Welcome, ladies and gentlemen, to the quarterfinals here. It's our second one. And man, we're getting into some of the good stuff extraordinarily early, these knockouts. BLG taking on HLE. 2 first seeds already about to duke it out. And the fact that they have to play each other in the quarterfinal is a result of BLG hello. a little bit in the Swiss stage. So neither one of these teams are happy about facing the number 1 seed of their main rivalry. I think there's a lot for BLG to prove here, try and figure out how they want to adapt to the meta, what style they want to come into this series with. But when you look back at last year, with the 3 members that are on Hanwha that used to be on Gen G, BLG are very familiar with this squad, so definitely going to want to prove themselves once more against those. And it's such a rivalry match as well because of the 3 members. I don't know what's going to happen in draft either, which we were trying to debate for the past like several hours coming in. The red side team, BLG, whether or not they ban Yone Aurora is massive, and we're going to get to see it here. Exactly, we're going to find out right now. And we were so excited about the story, I forgot to introduce Ok, tiến vào game đấu HLE đội xanh. BLG đội đỏ, không biết là do bốc thăm hay như nào. Cho mình là Kalista, hiện tại đội xanh ban Kalista rất là nhiều. Tại vì với meta hiện tại thì AD pick sớm rất là khó. Và bạn sẽ chịu áp lực đó là slot thứ 4 phải ban đi Kalista, thì Kalista là slot thứ 4 ở đội đỏ hiện tại đang là quá mạnh. Nhưng hiện tại mid top rừng luôn là được pick trước á, để phối đội hình đẹp nhất có thể. Tại vì hiện tại những chất tướng mọi người thấy cá sấu Zone nói chung là toàn những chất tướng ban mid top nên là cái mặt phối đội hình sẽ rất là khó, càng khó hơn khi tiến qua đến đó là phase 2. Mà cho mình cá sấu Kalista từ vị trí của BLG, Zone và Aurora, 2 chất tướng cực kỳ hot, hầu hết đều là sẽ bị ban đi ở đội đỏ. Ban cho mình là Skarner, còn mà họ hướng tới ở đây vẫn còn đó là Rambo, vẫn còn đó là chất tướng hôm qua đánh cái gì quên rồi, Oriana Norton. Ban cho mình là Jack. Dora là một cái chơi cũng thật sự là HLE cũng là một đội hướng tới Jack rất là nhiều. Vẫn còn đó là Ace, vẫn còn đó là Norton kết hợp với Oriana. Ban pick giống hết ngày hôm qua. Nhạ. Tỷ lệ thắng 100%. Một con Silas của Zeka được pick đầu tiên để đối đầu với cái này láo dữ rồi. Cho họ còn Rai Wukong, Nico Wukong, không Rai Wukong. Một đường tới Ari Wukong. Ari là đầu tiên trong BLG được thả ra Ari luôn. What the fuck, con này láo gì? Thế là sẽ hướng tới đội hình Ari Wukong rồi. Với đội hình này thì vẫn còn đó cho mình là Gna, nên là slot 3 sẽ là vị trí của Bin. Ari Wukong luôn. Ari V à? Ra V... vẫn còn V mà, chuyên đánh Vinh ác chứ. Sao bên phía BLE thả ra toàn con nhìn nó hot dữ vậy? Salad đối đầu với Ari V, một chất tướng rất là ok. Cảm thấy nếu là pick sau thì vẫn là pick Salad đối đầu với 2 con này. Ở đây vị trí của Peanut có lẽ sẽ là dụng chất tướng gì đây? Gna được pick, vậy sẽ là Sejuni hay chăng? Sejuni Maokai sẽ là hợp với Peanut nhất. Nếu mà có thể hơn thì có lẽ sẽ là con Norton, nhưng mà Norton cảm thấy pick ở đây rất là phiền. Tại vì Bin hoàn toàn có thể dùng chất tướng như kiểu là cái chân T. Norton rất là khó trong những kèo đầu đó, nên an toàn nhất sẽ là Maokai, Sejuni hay là Ezreal. Tại vì phần 100% BLG sẽ pick top ở slot thứ 3 rồi, hoàn toàn có thể pick AD ở đây, một con Ezreal xong ban Ace chẳng hạn. Poppy tại vị trí của Peanut. Vậy thì sẽ là cây chân T hay không? Một con cực kỳ counter 3 con bên phía đối phương. Nói chung cây chân T đi với Gna hơi khó. Cảm thấy đội hình Salad Gna nhìn nó phiền thật. Kiểu Bin thật sự là không dám tự tin pick Gna, mặc dù mình đánh Gna rất là hay để đối phương pick trước. Rambo RDV thật sự là quá all-in và kèo đấu đi đường. Đối phương mà đổi đường phát là đúng khó. Thực ra thì Rambo với V rất là mạnh á, nhưng mà thấy con Ari với Rambo nó cứ sao á. Đây là một con đấu sĩ thì nó sẽ hợp đội hình hơn. Mà không sao, nếu mà để những kèo đấu đi đường này rất là ok. Tại vì đội hình đối phương hoàn toàn có thể pick Rambo. Kiểu nó không có quá nhiều chiêu thức có thể giết con Rambo á. Kiểu con Salad với con Poppy mỗi tướng nó không có khả năng giết người quá nhiều. Ban cho mình là Saya, ngăn chặn Saya Rakan đến phía đối phương. Slot 4 đang là một vị trí rất là quan trọng từ vị trí của BLG. Họ có quá nhiều utility, có quá nhiều đa dụng rồi, cần một người chơi cực kỳ gánh team. Nếu muốn pick AD gánh team thì chắc chắn là phải để slot sau.
nên pick cho mình đó là những chất tướng như kiểu là support trước, như kiểu là reo chẳng hạn. Mà thật sự là bên họ có puppy pick reo được không vậy? Có lẽ phải pick reo chứ. Reo ra cản 6 từ 6 nghĩ vậy nên ban pick cho những con như vậy. Cái này thì ban Kaisa sợ rằng 6 từ 4 đúng không? Có Kaisa. Trying to like take an Ezreal for themselves, but with the Kaisa ban and already the Zygon, it nearly is inviting BLG to take the Ezreal. So maybe they have Zone của Peanut cũng bị ban đi. Họ muốn slot 4 pick reo rồi. Phía hai này ban pick ác chứ. Cảm thấy nó nhìn ban pick đúng ác luôn á. Pick Poppy ở đây vừa flex được support, vừa flex được rừng. Nhưng mà có lẽ sẽ là Poppy support rồi. Poppy dần đối đầu với Rumble hơi lọ. Kèo nó này bắt đầu phải canh con Rumble. Kết hợp với Gna. Mình pick Gna mà mình không đánh cho Gna thì không biết pick để làm gì. Nó lại sẽ là pick như kiểu Maokai hoặc Norton chẳng hạn. Để đánh lên cái trên. Sẽ là tạo áp lực lớn nhất cho con Rumble nhất. Ban cho mình là Ace. Nếu nói thì ban Sezoni kiểu này thì có lẽ là một pick reo ở đây rồi. Đối phương thì ban toàn những con AD Black pick ở đây hợp lý, xong rồi pick AD một con rất là mạnh, Ezreal gì đây, Ezreal Rakan à, Eddie Poppy Maokai nó, Eddie Norton. Nói chung là nó nhìn ban pick bên phía HLE kiểu đúng là kiểu gọi là liên minh hạ đỉnh cao ấy. Nhìn ban pick nó không lỏ trong qua, thực sự hôm qua thì không biết là bên phía đỉnh có đang làm cái gì nữa. Ban rất nhiều AD rồi. Kaisa và Ace là hai chất tướng đi với Ezreal tốt nhất. Bây giờ pick Ezreal của này liệu có con gì ta? Ezreal bỏ quyết định là Poppy đi rừng. Vậy thì Doran sẽ gặp khó khăn, tại vì không có quá nhiều sự trợ giúp từ mid rừng. Poppy và Salad thì cào này chỉ có đầu game giúp được thôi. Cho đến cái giai đoạn mà đối phương tầm vòng rừng 2, level 5, level 6 là cực kỳ khó giúp. Need for tool, hợp lý. Một đội hình cực kỳ all-in và khả năng đi đường. Cái cách phối đội hình bên phía HLE nó rất là tham, nó rất là đẹp, nhưng mà rất là tham. Một đội hình gần như là phối đội hình cực kỳ đẹp bên phía HLE, nhưng mà có những cái động thái đó là đi rừng. Các bạn cái kèo Gna được biết được Rumble này là kèo cực kỳ PK ấy, nhưng mà mid rừng thật sự không quá bổ nhiệm cho cái kèo này. Phía BLG có lẽ sẽ gặp vấn đề khó khăn hơn. Nói chung đầu game họ sẽ có lợi thế á. Mà làm thế nào để vận hành cái đội hình Rumble VRE này thì cũng rất là khó, không phải dễ dàng. Đánh giá cao hơn có lẽ là từ yên chí của HLE. Nếu mà Doran làm tốt, thực sự Doran trong kèo này họ cũng phải biết làm tốt thì kèo mình đúng khó luôn. Nói thì cái mindset của hai bên rất là rõ ràng. Một bên thì củng cố khả năng đi đường các kiểu các thứ, Mid Fortune, Rel, Ari, Rumble này nọ. Một bên thì pick đội hình phối cực kỳ đẹp, xong rồi đánh theo shop đường mà gọi là shop đường giữa game á, kiểu level vòng rừng 2 đổ đi thì bắt đầu số áp chứ không phải là shop ở vòng rừng 1. Bởi vì con Gna shop vòng rừng 1 nó không quá mạnh. Đó là cái mindset của ban pick của hai bên. Kiểu HLE cảm thấy cái mindset nó sẽ tốt hơn và sẽ có phần trăm nó thắng, là kiểu cảm thấy nó tốt hơn ấy. Kiểu sao vẫn tin rằng là hiện tại là phối đội hình tốt hơn, xong rồi thực hiện swap đường thì nó sẽ dễ dàng vận hành hơn. Là cái đội hình bên phía BLG cảm thấy rất là khó vận hành luôn đấy. Nhưng mà Bin Rumble thì nó khác. Bin là một người chơi, nói chung là kiểu cái con Rumble của Bin nó rất là khác ấy. Kiểu có những thế mọi người luôn luôn đẩy đường xong rồi mọi người đi ram ấy, nhưng mà không, luôn luôn là những cái tình huống giữ đính. Các đoạn giữa game một đồ á, các đoạn đấy mọi người tầm bị rất xảy ra là quy phát vào đính mọi người đẩy đường à. Cảm thế thì những cái thằng đi đường với bạn nó rất là dễ farm, trong khi lúc đấy con Rumble rất là mạnh và chỉ cần nó băng lính. Đối phương cực kỳ khó khăn luôn. Rồi Bin ở đây bị trích lò, bị quy và có lẽ phải mất tốc biến rồi. Không mà tưởng vị trí của Peanut. Nhưng mà vẫn bố băng trụ, Salat hồi lại rồi. Doran là người ta 3 hit trụ à? Nhìn nó khó. Mà Doran nằm xuống mạng cho vị trí của này, cái tốc biến của mình đi lại ở đây vẫn còn tốc biến thì có thể né được. Ezreal của Ezreal bị cancel back về rồi. Bây giờ Doran vẫn chạy lên cánh trên à? Ezreal má game đấu loạn dữ rồi. Ezreal bị back về, vẫn chạy lên cánh trên. Bin chạy thẳng xuống cánh dưới luôn.
for a better angle on the initial E. I think they kill Bin. Nếu đó Yeah, but now I'm kind of curious as to what the hell. muốn tới cánh trên để có thể ngăn chặn khả năng được đường đến phía đối phương. Viper ở đây có lẽ sẽ gặp khó khăn khi không có cho mình phải tốc biến. Doran's returned. Và Doran ở đây bắt đầu W về tạo cho mình nước giáp. Tele trực tiếp tới vị trí của Doran, xử lý rất là nhanh nhưng mà có lẽ vẫn sẽ là thiệt thòi hơn vị trí Doran. Không có Tele trong kèo đối đầu này. Has an 11 KDA or something around there, and he is extremely good at this champion. I mean, this was the champion that he Màu started tối making quá, name on màu tối with quá the đợi xíu murder chị. book that he loves to pick up nice and early, but we'll have to see if he's going to return swiftly to try and pick that one up. But we've got back to standard lanes now, and honestly, I think that's a big win for BLG. Not only do you get Knight off to a great start, you actually get the matchup you were looking for as well. And I think especially with the light having no flash, it's going to be a top lane that they can push in fairly free. Này em chói quá. I do think Chỉnh we're lại going to xíu. see a swap back fairly quickly as soon as they can get the right recall timings. But for the current time being, BLG has great lanes. Yeah, plus the TP advantage for Bane is going to help out massively as well. He can pick up an early advantage for himself off of the resets. For BLG, this is kind of the best start you could hope for. It's just now. Hai người chơi đều hướng tới cánh dưới. Cái kèo này thì bình thường con Gna sẽ đẩy, nhưng mà timing sâu đó, timing wave thứ tư thì sẽ con Rumble nó sẽ đẩy lại. Nếu mà con Gna đẩy quá nhanh, hiện tại đang dẫn tới tình huống đó rồi. Rumble sắp có level 3, Gna bắt đầu phá to. Cả đó Mi Fortune Ezreal back về mua cho mình cái lễ hái. They might be swapping down. The original point of the lane swap where you'd have the three-wave stack into an early dive is gone. And actually, they're just going to take that call by and immediately run back up top lane. So they had the tempo here to do whatever they want. You can see MF running out back to top lane, but On is going to have a move on Rel with Flash, and he's going to be a solo support on the map here. Yep, Zeka clears out the mid lane though, so there is at least some tempo available there. Something that BLG have always played really well around though is being able to get first move on the map. So looking forward to seeing what they can actually utilize with it as Elk does make his way back up towards that top side. Teleport back in from Zeka in the mid lane. Of course, Knight previously doing that. And Zeka very, very good. Cho nó thì việc là đánh kiểu vậy, không cần không có tele rất là khó để có thể giúp cho một đánh cua. Vì nó cũng rất là hiệu quả. Cho mình 6 bái trong cánh dưới nhưng mà lại chạy lên cánh trên chứ không phải là xuống dưới nhìn con cua một xíu, rất là mất thời gian. Mà khu vực này JK chạy được. Con cua trên thì có lẽ là hơi khó khăn cho BLG nếu muốn tranh chấp ở đây. Vẫn muốn tranh chấp á, điên. It does buy space for Knight in this mid lane and also kind of gives a lot of control what BLG are looking for. We heard Shun in the opening saying, I want to try and target the enemy jungler. I want to try and put Peanut behind. And I think a large portion of that is going to be trying to get these wards in towards the enemy jungle, which you can already Bị see Rumble quỳ cái mà lắc đầu dữ này. And a lot of that is how are Shun and Đó này, Doran không có tele. Doran cần phải... Trong hiện tại cảm thấy lợi thế bên phía BLG rất là nhiều á. Họ đi đường không có quá nhiều mất lợi thế. Tại vì Salap Poppy đầu game nó rất là mạnh. Nhưng mà không có quá nhiều lợi thế ở thời điểm tại. Hướng tới cho mình là giáp lửa từ vị trí của Peanut chứ không phải là cái Solari như bình thường. Giáp lửa khẳng phép à. Hiện tại thì cái này có lợi thế nhưng mà đối phương back về wave thứ 5 để Tham đánh sâu. Giả vờ đẩy đường xong không đẩy đường không? Cái thế này cái thế giả vờ đẩy đường xong không đẩy đường á. Giả vờ đẩy đường xong rồi slow put. Mình quy một cái xong rồi lái nhảy ra chỗ khác một cái đấy, xong rồi đối phương ở lại xong mình slow put. Nhưng mà đẩy hơi nhanh rồi, nhưng mà không vấn đề gì cả, JK vẫn ở lại. Thế là kiểu cũng ok á. Nhưng mà quay sau là quay quan trọng hơn, quay sau là quay xe JK cần về để có thể đánh sâu. Nếu mà để con Vi có sâu thì áp lực rất là lớn. Quay này là gây có lẽ cái này cần quy 7 con lính xong rồi ở lại. Ở đối phương về rồi, đối phương về rồi thì đơn giản là cái này làm tốt nhất thì sẽ là về mà thôi. Đẩy về cũng lựa chọn rất là hợp lý. Hai bên tempo tốt hơn có lẽ là vị trí của HLE, nhưng mà JK sẽ lỗ cho mình là một con xe. Tự kinh nghiệm có lẽ sẽ ảnh hưởng khá khi cái này sẽ có cho mình level 6. Nói chung JK chắc chắn vẫn sẽ có level 6 thôi. Nhưng cái vấn đề đó là tempo sâu, hai người đều bỏ cho mình bãi golem, bãi vòng rừng cuối cùng golem cũng như là cóc đều được bỏ đi để không tới cho mình con sâu. Mid Fortune đẩy đường má, đúng là liên minh thả đỉnh cao rồi. Nhưng mà có Rumble không? Có biết Rumble ra tới đây không? Kèo đó Gna với Rumble này, con Rumble hoàn toàn có thể tới đây và tele xuống dưới. Cua nào vậy mọi người? Cua trên à? Cua trên là hơi căng nha. Rồi cái này ra đây rồi, Peanut nếu mà ra đây gây áp lực thì sẽ bị áp lực ở đây. Rồi Bin độ mặt vào hoàn toàn có thể tele, không tele chạy bộ xuống dưới rồi. Tại vì hiện tại là có con cua trên ấy, nên là khả năng con cua xong mới tele được, mình tele sớm quá thì đúng không có thể quay lại đánh mình. Ok, hợp lý rồi.
Tại họ có thể TD xuống dưới. Đúng là liên minh huyền thoại đỉnh cao. Nhưng mà lợi thế cho Doran cũng là khá khá khi có cho mình một sách trụ. Hiện tại là bên phía HLE việc cần làm của họ đó là thắng đường và đổi lại đường. Thế hiện tại mà đi đường cầu này thì cái cặp bot của họ Ezreal với Alita gần như là không thể nào có cái cơ hội chơi game đối với con Fortune cả. Hiện tại vì đã level 6, nếu mà tiếp tục đi đường kiểu này thì những người chơi như kiểu là Doran cũng như là Zeka sẽ bị chịu áp lực rất là lớn. Tại vì con bò gần như bị shutdown hoàn toàn khu vực cánh trên rồi. Reo của On có tempo tốt hơn, di chuyển xuống cánh dưới đánh cho cánh của Rumble thì tại không có tele, rất là cần đồng đội đánh. Nhưng mà hiện tại là không có mắt nên là rất khó để như thế này, vẫn tiếp tục là đánh theo Fortune. Rumble thì chịu áp lực, mọi người đã áp lực sẽ là vị trí của Xuyên. Xin ăn từ trên xuống dưới. Bung mắt tím ra. Nói nhiều vấn đề bung mắt tím rồi, bung mắt tím kiểu này thì có lẽ sẽ bị bắt vào thôi, bị mở vào, không có W được tại vì đây là một con Poppy, Ron mắc lỗi On sẽ phải nằm xuống. Đối phương đánh nhau ở sông cực kỳ mạnh với chất tướng Poppy Silas. On trôn rồi. On thật sự là không biết đọc cái bọc mít rừng này, cái cào mít rừng này đánh nhau hơi khó. Vì đối phương là Poppy đi rừng mà. Phải đi live có đáng ác, kiểu mở luôn W về luôn á, trong khi có Poppy W, nhìn nó đúng ghê luôn. Đấy, ăn cho mình là con vì ăn cho mình con rồng. Có con mắt tím từ vị trí của HLE luôn, má nhìn nó phiền. Cái này kiểu này thật sự là ăn quá nhiều sắc trụ, 2 sắc trụ giữ này. Rồi cái này bắt buộc phải tốc biến rồi. Vì bên phía HLE đang có những tình huống thi đấu hiệu quả hơn. Mục tiêu là có cho bên phía BLG nhưng mà cảm thấy nó vẫn không đủ. Sâu các kiểu các thứ nhưng mà có những khó khăn nhất định. Cái này đi để kèo này ác. Cái kèo này con sát nó rất là khó đụng vào con Ari ấy. Kiểu dường bạn phải gánh á, nói chung là đánh sát đi thắng Ari, nói chung là 1v1 sống nghĩ đánh được á, không phải biết vì sao. Đầu game đánh được, tempo sâu 1 mạnh hơn, đấy là chất tướng Sadat. Nhưng mà kiểu sâu 1 và không đánh nhau thì rất là khó. Như kiểu game này không đánh nhau ở sâu, nhìn cái thế con Sadat đúng khó luôn. Bởi vì khi Ari nó level thì bắt đầu nó có đam, vậy thì kiểu level 8 chẳng hạn, thì lại là 4Q với 2W, lượng đam của nó sẽ rất là nhiều. Nhưng mà hiện tại là mất tốc biến rồi. Rồi thấy thì hiện tại mid rừng bên phía BLG như nói Vi và Ari khi đạt có level sẽ các kiểu các thứ hơn hẳn. Như Photo cũng đẩy đường Ezreal. Những chất tướng ở cánh hiện tại cần được áp lực đến phía BLG. Nhưng mà Tham hiện tại rất là khó áp lực nhé. Hiện tại là một sâu ở nên giữ chiếc cuối lại có thể đánh. Ari chuyển xuống khu vực đường dưới, má BLG đánh ghệ đấy. Ari xuống đường dưới và Rumble ra mid. Có lẽ sẽ đổi lại mà thôi. Đổi lại hay chăng? Không, Ari vẫn tiếp tục xuống đường dưới. Có cho mình là tên lây để tranh ép khu vực sâu. Kiểu liên minh hại đỉnh cao. Bỏ bắt về trong bụi. Is a little bit crazy to begin with. We have so much potential revenge in this matchup as well, with Doran, Peanut, and Delight getting eliminated by BLG last year in the quarterfinals, wanting to come back and beat them. Zeka being on BLG 3 years ago in the LPL. We really do want 5 games. We would love to see it. It's so rare that we actually get to see LCK #1 versus LPL #1 at Worlds. It's only happened 2 times in World's history, so it's surprisingly rare because one team might actually boom and be out early, or one team is so dominant. So the fact that this is close is encouraging to me because I want 5 close games. And that's my favorite thing about this Worlds is that it's up in the air as to which team is the best. Tầm vàng lợi thế, nhưng mà hiện tại con Ari bị đẩy. Đánh nhau ở đây thì chắc thắng được, đội hình đối phương có bò có Poppy cực kỳ khó chịu. Nhưng mà con Ezreal của đối phương với việc do đi đường với Fortune hết mana rồi, nhưng mà có 3 bánh bích quy tele ra có cho mình đồ lớn tới vị trí của Zeka. Thì từ Gna này cũng có tele cũng có đồ lớn luôn. Liên minh thả đỉnh cao. Nhưng mà Doran không có một lượng độ thuốc mở combo vào tốc biến né combo từ vị trí của On. Viper ở đây bị êm vào nhưng mà Viper né được. Đây là khó rồi. Mà cái này Thảo nói nhiều rồi, đó là cái vấn đề của con Ezreal và con Vi ấy. Trước có nói có một lần rồi, đó là Ezreal mà đánh ghê thì có thể counter được cái R của con Vi ấy. Hay rồi mọi người thấy đó là K9 cũng như là Xuyên ôn in quá nhiều vào vị trí của Viper. Xong rồi bị con Ezreal nó outplay. Xong rồi lãng phí rất là nhiều chiêu thức luôn.
Giờ thì đội hình bên phía HLE đánh dễ hơn hẳn luôn đấy. Kiểu con bò với con Poppy trong teamfight nó sẽ mạnh hơn con Reo với con Vi rất là nhiều luôn đấy. Kiểu mạnh hơn cực nhiều. And it might just end up being a Zeka diff. He wasn't up in CS, but he's first to kill in all these fights. Hey mọi người, em có đại điều với cái con Vi là cái cơ chế nó bị kiểu đứng cạnh tường. Xong rồi đối phương R vào, R sát nút rồi mình E đi. Đó, mọi người thấy không? Kiểu nếu mà không E đi kiểu đấy thì cái này nó sẽ đủ tầm với cái E. Thì E qua tường thì nó sẽ mắc ping hơn. E qua tường thì nó càng xa. Nhưng mà kiểu đơn là E kiểu đấy thì cũng được rồi. Game này khó cho BLG pick cái đội hình như này thua ở sâu 2 end game rồi. Này đánh. Mình không ulti ấy, thật ra ulti vào một con các bạn là cần Ari E trúng á thì mới đủ đam chứ. Ari không E trúng thì con Rumble R cái gì cũng không đủ đam à. And just make it impossible for BLG to really play their style of game that they want to. And the last thing there is the big spikes, the big one item spikes for BLG actually weren't there. We didn't have nice. Nhưng BLG pha đấy chọn mục tiêu đúng thế, tại vì họ ôm cánh trái mà, đánh những thằng bên trái là đúng rồi. Này đang đứng góc cực kỳ khó chịu. Nhưng mà cảm thấy cái teamfight vừa rồi BLG quá khó đánh á, cảm thấy không có cách nào thắng được nữa. Thắng đâu? Infotun R kết hợp với VR. I want to see how BLG adapt though coming into their next fights, because clearly going on Viper was not the call there. He is so much. Tôi cảm thấy rồi bên phía HLE pha vào rồi chơi hơn hẳn, kiểu nó rất là trâu, xài lát Poppy với bò, Adriana toàn tự chơi được. Bên phía BLG phải phối hợp này phối hợp kia. Cảm thấy hiện tại dù Duran có chết thì cũng là end game rồi. Không chết luôn. Vẫn chết. Cái này khó rồi bên phía BLG, mai thắng rồi. Nice gank. It will end up giving them gold, but not much else. They just burned two ultimates with the Hextech soul open, so it was generally speaking. Tự phong độ của hai bên cực kỳ tốt đấy. Nhưng mà cảm thấy bên phía HLE nó vẫn kiểu cái mindset nó vẫn tốt hơn hẳn. Kiểu cảm thấy vẫn là cái kiểu gọi là thích đội hình phối hợp đẹp hơn. Xong rồi mình cái thứ kiểu đổi đường mấy thứ nó dễ vận hành hơn đấy. Life Esports aren't going to be too worried. Probably being able to pick up this Drake with all that positional advantage that they get, they're going to be very happy with. 1 second, and in fact, up right now is the Herald, so they can head over to Shelly and see whether she. Thật sự thì Tham không thích con Vi này nó bị rác ấy. Đội hình đối phương thì cứ bỏ Poppy, Gna, Salad, VP. Kiểu đối phương có pháp sư thì ok mình đánh Vi hợp lý. Kiểu hiện tại bên phía HLE cái mindset của họ luôn là đánh theo mid và top của họ. Nên là mình pick những chất tướng mà có thể gọi là counter, thuộc hàng counter những con Gna như kiểu con Salad này chẳng hạn. Thì nó sẽ hợp lý hơn là pick một con Vi. That cull is still doing okay when it comes to money. However, everybody else, it's all just HLE favored, especially that 600 gold. Tại vì BLG cảm thấy chơi tới đây thôi, vui thế đủ rồi. Kiểu cái này nhìn bám mid cũng đánh được mà, nhưng mà fail một cái cảm thấy nó bị áp lực ấy. Paso 2 nên đánh kiểu gì, kiểu Thọ vẫn chưa nghĩ là cái cách BLG thắng Paso 2 nữa. Cái HLE thì nó đơn giản quá rồi. Toán chất tướng như rồng như hổ, sai lát Poppy với con bò Gna. Kiểu tướng người ta toàn tier 1, tier 2, tier 1, tier 0 ấy. Mình thì toàn tier mấy không. Kiểu muốn nói sai chỗ nào cũng khó. Đây thì khó rồi. Gna để đường, Slash để đường. Đánh teamfight đánh không lại. Success not being linear because he peaked so hard at the 2022 World Championship winning Worlds and then was not nearly as good as people expected him to be the next year in the LCK but has continued to work on his game. Ra Big V xong rồi Rumble kiểu xong rồi cưng sâu 2 nó rất là lỏ. Kiểu Rumble thì nên cưng sâu 1 sâu 2 luôn. V thì không nên đấy. Nên là nó bị lỏ cái đấy xong nghĩ về. Đi Photon với Real thì không có quá nhiều lợi thế trước bò với FW. Có lợi thế nhưng không nhiều. Cũng có thể farm được.
They do lose the wave on bot lane though, because that's where Zeka was starting to shift over to. So I think that's why we saw BLG back away. Obviously, Hamad escaped quite a bit, but they're still losing small bits on the map. But you can still see both these squads immediately want to find any little advantage that they can. The double TP invested and try and make something happen. And I actually really want to credit BLG in this moment because it was such a disaster at the second grub fight. The game is actually in a very stable state at the moment. Only down 900 gold, tied in Drakes. They've hit the item power spikes. They find little looks for these plays, and it's still going to be absolutely anyone's game. They also managed to get the void mines, right? So they do Cái have này thì cảm thấy gần như là không có chơi game được nữa rồi. failure Ai there as chơi far game. as the team fight. They still managed to get the objective that they were looking for. So now that we're back onto even footing, and especially with the fact that the tempo BLG có lật được không ấy? Hiện tại thì mai lần rồi. Còn cái đội hình nó chỉ đến tận đó thôi. Không có chơi game được. Another one of those moments if they want to get themselves to a solid advantage, despite the fact that the gold is still in around the 1,000 advantage mark. You can see how BLG are trying to play this though, constantly shifting on down towards this bottom side and faking that pressure around mid lane because he's hiding. Mình cảm thấy bên phía HLE nó chơi cảm thấy nó nhiều tướng hơn bên phía BLG. Cảm thấy BLG toàn những chất tướng tủ của họ. With Fortune Real, Viari với Rumble. Bên phía HLE thì kiểu chất tướng nó quảng hơn. Not for things like Dragon in a minute's time, but certainly at Baron in 2.5. Elk is going to find Delight here. I was wondering whether Delight knew that that ward was there, because he was playing like he definitely did. Not going to be able to clear that one out. Still, the Vào đánh giải thế này cũng overthinking thế hả? Sao người ta nói đúng sẽ lại thành overthinking? What the fuck? Now we're back to some normalcy. It's not this weird Australian lanes that we were, presented with earlier in the game. It's now 80 carries in the mid lane, and we are just setting up our side lanes to see who can make things happen. Shun once again in that top side. Doran doesn't want to fall for this twice. 40 seconds until the next Drake spawn. Feels safe in the top lane. Shun was going for the look. That Scryer's Bloom caught him a second ago, so they definitely know that it's there, and they're going to be able to now get a little bit of early vision on the Drake, unless Doran walks in a bit too far, but he should be completely fine. Yeah, knows exactly what's going on. Now just hide under the safety of his turret, but with On and Shun in the area, Shun making his way over. Yeah, with Knight, they should be able to crash. HLE năm nay nhìn bích tự hình cái này nhìn nó hơi mạnh á. Tại vì năm trước con cũng là Salad Achok kết hợp với Virgo, đội hình thì thật sự là nó không có mạnh và cần có lợi thế. Nhưng mà hiện tại năm nay thì Peanut nó khác. Toàn chất tướng cứ Salad, Maokai, Sejoni với Poppy kiểu này. Khó tại vì nhìn nó đúng. Nhưng mà kiểu con này nó cũng có vấn đề riêng của con đấy á. Nhưng mà cảm thấy bên phía BLG nó không có phối đội hình đẹp để căn tường con Salad á. Ari cũng Ari thì Ari cũng công kiểu Ari Kindred á, chất tướng mà họ đánh rất là nhiều. Nhưng họ không dám pick. Vì họ hoàn toàn có thể là Ari Rumble xong rồi Slot 3 Kindred. Team họ đâu có chơi đâu. Phát không bật OBS bên này để nghe tiếng donate. Nó chết rồi. Chỉnh được stream chưa SofM. Vương Cường với em béo nãy không có để ý á. Này cô coi với anh được. Chỉ muốn hỏi là mấy còn cắt giật cô thôi. Mấy bạn donate từ nãy giờ bật lên nó đi đây lại luôn. Màu lỏ dữ vậy SofM. Chỉnh cái tương phản contrast lại xíu anh Duy. Run back here. I feel like that was so masterfully done so far by BLG to be able to kill Peanut on the backside and then escape. Phở pha gì vậy? Biết chết rồi. Mà sẽ có thể ảnh hưởng game đâu này. This team was down 2,000 gold 7 minutes ago, but their macro has been so immaculate that they've made it into a slight gold lead. And I think this is why picks like the Ari, like the LeBlanc that we saw for Knight are so vital to this squad. It gives them that opportunity to try and play through side lanes, allows On to start rotating around the map, and especially for a player like Knight, there is so much pressure on him coming through from the LPL. This is Sẽ là chinh phục với khiên đô đàn với hợp ngọn gió thứ hai. Đây có lẽ là con Salad bảng học chuẩn chỉ nhất đấy. Chứ con Salad của gì nhỉ? Của Scout nó Salad chinh phục xong rồi cầm cảm hứng xong rồi lên nhận đô đàn, nó mới chả biết đi đường kiểu gì đâu đấy. Cái đấy đi đường với Soulbreaker đúng không? Soulbreaker đánh còn đánh rồng nữa, chẳng con đi lên nó còn đè mạnh hơn con Ari luôn. Em đấy là kiểu support 3 phút nó chạy ra cứu chứ không thì cũng chả biết đánh kiểu gì. Thế đi đường một hồi sang support chạy ra ấy.
that have won. We'll take rookie, although you probably won't give him back. cái đấy thì vẫn thắng. BLG now pushing down towards this bottom side. Nhưng mà không nên cái đấy là không nên học theo á. Kiểu vẫn là khiên Doran chinh phục. Còn khiên Doran sốc điện thì cái bản là khiên Doran là mình đi đường rất là mạnh. Nhưng mà kiểu mình không có cái nhẫn Doran nữa. Mình cầm sốc điện, cái bảng ngọc sốc điện nó thật sự là phù hợp với con Salat thôi. Đi kiểu bằng ngọc mapping để đi đường á, không có scale á. Bước chân, what the fuck, cái Salat cầm bước chân chị. Cần cái chinh phục để những cái tham minh cánh này. Ví dụ bạn lên được cái tham minh này, tham minh 2 đồ dày từ cân này, cánh của bạn ít ra là có áp lực. Ít ra là có đam chẳng hạn. Đam nó sẽ to hơn sốc điện ở tham minh này rất là nhiều luôn. Thì bộ chiêu của nó hiện tại hầu hết đều là 5 giây với 6 giây không à. SofM đánh giải gặp thế này như BLG thì nói game này cao win DC rồi game mới đi hay nói cố lên can win. Thì bảo khó thôi, có vấn đề gì đâu. Ở game này khó. Thì nói chung là kiểu mình đánh giải mình kêu những cái mình tự đoán là game này khó thì kiểu mình sẽ cần những cái pha phối hợp kiểu map play hơn đấy. Kiểu những cái pha đặt cược ấy, kiểu gọi là dùng từ đặt cược ấy. Kiểu phối hợp chuẩn chỉ như kiểu là tốc biến RV này kết hợp với tốc biến Mifortune này, kiểu Mifortune tốc biến lên R để dồn đam vào một thằng nào đó chẳng hạn. Ý là ví dụ thôi nhá, chứ cái game này thì đơn giản là vì nó chỉ R con slot thôi. R với thằng gần để cho con Mifortune nó R. Này tại slot thao lên đồng hồ, đồ quá chuẩn rồi. Đồ 2 động cơ, đồ 3 đồng hồ, đồ 4 mũ phù thủy hoặc là chắc là mũ phù thủy tại vì game đấu này đồng đội không có AP. Nhìn thế hận cứ hơn 560 tiền này thì cũng chẳng biết là ý là cái thật đánh được. Thật ra là đánh cũng được ấy. Mà không đánh được không, mai đánh được. Đánh được ấy. Nếu mà con SVU này không phải là Viper ấy. Kiểu nhìn con V này nhìn mọi người theo 183 chỉ số lính 2 đồ rưỡi rồi. Tí vô R đó là outplay nữa thì đánh cái gì. Cái pha team fight rất là quan trọng, nó outplay mình thì kiểu mình rời rớ luôn á. HLE nhìn kiểu nó mạnh dữ rồi. Rồi chắc chắn là trong top 2 rồi gì đấy. HLE là không cùng bảng với Genji đúng không mọi người? Có cùng bảng với Genji không? HLE cùng bảng với ai? HLE không cùng bảng với Genji ấy, thế thì một chung kết chắc rồi có gì đó. Cái bô cái bình cái bô cái mình thì phong độ của Xiaohu cũng như là top họ rất là tốt. Nhưng mà so sánh với HLE kiểu nó để làm gì ấy. His 2-item spike. And that means that this control of the mid lane that we've been talking about this entire game long might just swing in favor of the Ezreal that's already just poking 503. Nhưng mà đội hình thì lại nó rất là khó khăn, mọi người thấy những pha kiểm soát bản đồ 4-4 đánh không lại luôn. Đối phương đi vào nhà mình như free. Đối phương cắm mắt xong lên top farm, mình thì đơn giản là đứng đây đợi quay lính vô, không thể nào lên top được. And then likely finish the execute. So even just those item spikes coming through allow HLE to get a little bit of map pressure back. And the fact as well that you've drawn so many members of BLG to mid lane means ở đây cái kiểu cái ở vòng ngoài nó không có đánh giá được nhiều á. Những cái vòng trong nó quan trọng hơn. Hiện tại Weibo Gaming mặc dù thể tốt nhưng mà không đủ. Chắc chắn là không đủ, họ thắng được một cuộc lính hơi cute, kiểu lính phòng. Nói rồi đó là đánh tuyển thủ đánh rất là hay nhưng mà Pampic nó what the fuck. HLE thì kiểu nó đầy đủ hơn hẳn. HLE nhìn nó chắc chắn là vào chung kết chắc rồi. Thì xem là trận đấu Genji thể hiện như thế nào. Genji với T1, hai đội có lẽ là những đội mạnh khác. Từ tầm này trông chạy vào còn top spot còn BLG. Rồi Eparon nộ tốt, tầm này đánh kiểu gì đây? Để xem bên phía BLG đánh kiểu gì. Biết đánh kiểu gì luôn. Họ cũng chưa biết thôi ạ. Chọn vị trí đẹp nhưng mà chắc chắn nó sẽ bị lao vào, bắt buộc phải lao vào sớm, combo lỗi từ vị trí của Delay, Viper bị lấy làm máu khá, không có chơi game được, chả thắng vô được cả, chả biết vô kiểu gì luôn á. Đứa nhìn nhau, xong rồi đối phương thì cứ đứng chụp với nhau rồi.
great vision from Hanwha. That wards that were already set up on this bottom side, spotting that the Shun was going over the Tức là wall. kiểu cách vận hành game của HLE nhìn là thể kiểu nó game nó cũng có cái đội hình nó có lợi thế phát là game nó khó. I love the shot from Peanut too. Direct hit on Divide. No actual chance for a Drake steal. I'd say there is even a little bit of fortune from BLG when Delight's headbutt knocked Knight away from Zeka's Silas chains, because they might have been able to get his flash or maybe even kill him. So BLG was definitely not set up on that play as early as they would have wanted to be, and HLE being one Drake away from Soul Point puts him in the favorable position in the match. Yep, I'm very happy that we're seeing Peanut on this Poppy as well, because it's been one of his best champions for a really long time. I think him and Owner have been the best Poppy players from the LCK over the last 3 years or thereabouts. I think Owner has had some of the better recent games. Nhưng mà nhìn dưới thì cũng phải xem mọi người thể hiện như thế nào á. Hiện tại cảm thấy HLE nó đang mindset của nó, các kiểu các chất tướng của nó hơi mạnh. Kiểu nhìn game này cũng chả biết phải bình luận cái gì nữa. He's just dashing around, making sure the enemy jungler cannot get into this Baron pit. And I think with just one pick, they'll be able to take this Baron after one ultimate takes them a dragon. Will we get another team fight? The answer might be no unless BLG Ván sau bàn hết AD có chiêu chạy đè Viper ra hấp riêng. Cảm ơn Đào Hoàng 95 nhé các bạn. Trời má đánh cái gì? What the fuck? Zeka. And now I think that disengage that I was calling for 20 minutes ago is going to happen. What a brawl around this Baron! It's a phenomenal pick from Hanwha, hopping over the wall, getting Knight, but BLG thought they saw their window of opportunity to come back. But dodging and ducking and diving away, Hanwha bring it back. And just Peanut. That's this entire sequence to me. It's just Peanut. He starts the Baron a little bit. Knight then wants to check because he's suspicious. Flash, stun, one shot. But then, as the entire fight continues to play out, Zeka's zoning the Vi out. There's a slow contest by BLG, and you'll have to watch for Peanut's ejection to save HLE at the end. And again, it's Hanwha playing off of these small pockets of vision that they've managed to set up. They've been doing a great job of getting early to these objectives, sticking a ward over a wall, getting into a position at a dragon, and it's been catching people out. And as this fight went on tries to go for the play, but again, you call it jab. Peanut's ultimates have been absolutely spectacular, and it is destroying BLG in this game. Absolutely ridiculous stuff. Of course, just a bit of a reminder, we have some proof that Peanut's pretty good at this champion, as he's 28-9 on Poppy just over his entire career. Not quite his Maokai stats, but Maokai's less interesting. This Poppy's really cool. Let's see how the siege goes. Yeah, now they need to use this Baron to actually blow the game open, because they found these small picks, but BLG has been able to secure so many minions and just pass a goal that there's actually not a big lead here. They even cleared that wave pretty easily. 1/3 of the mid turret being down at 30 minutes. And good reaction there from Peanut, but he's not going to be able to react to the charm. They managed to lock him down to the bullet time, getting a fair bit of value, but the pulverize is huge. Delight knocks up 3, and the rest of HLE will knock the rest down. Bin is told to leave. Viper chasing him out at night, and his top laner are the only ones left alive unless Viper has something to say about it. He gets underneath his turret and gets out. But man, that was looking like it was going to be BLG, and Delight says no. Delight's Alistair is different. That was such an insane engage to turn that one around. It's not great for HLE in the net, because they still lost the push in the mid lane. That was a 2-for-3 fight. Này nó nhìn Viper kiểu nó e phải quy trái. Sao tôi e sang bên phải, e phải thằng nào xong rồi kia bên trái. Nên thì cái pha này đơn giản. That he can look to play around, and they do get the pick, but everything was invested there. Bin is not in position. They go for this ultimate, but Zeka has the aerial to get out. Thì lại ác. Quy trượt hit đầu tiên nên là hơi lọ. Vì chúng ai bên phải. Thế bình thường mà ta. And you can see there are certainly some dejected faces on the side of BLG after that one, but they are still within 1,000 gold. There is nothing in this at all, but it's now Ocean Soul on the table for HLE, and BLG do not want them to get it.
10,000 damage goes fast on that Drake. BLG has to rush this play. Yep, Zeka on a flank angle now, clearing out vision RBLG. They are in the fog of war for the moment, but can they actually get here in time is shown. Nowhere near the pit, and Peanut's going to be able to lock that one down. Now Zeka dives into the backline. Knight out of there with the Spirit Rush, but so is Zeka. They're able to take down the Horse Lady before the fight even really starts, and there is another one. Two shots taken down. The Rumble gets one, but it's Viper that's laying down the Mystic shots. He gets a double, but who cares? It's an ace for HLE. BLG can't set up, and Hanwha are giving them a big old hug with all these melee champions. What year is BLG it? Is it 2022 again? Like, I don't... Zeka hasn't been doing this all year. Zeka Silas always arrives. You can't short sell Viper though. Oh, yeah. 606, 330 CS at 32 minutes on this Ezreal. The Baron buff is down. I don't think they can end it here, but my God, did they break this game open. Certainly did. They break the base open as well. Mid lane outer turret will finally go down, but the inhibitor on the bottom side of the map as well. This does feel like a real gut punch from HLE for the first time this game. And the last time we saw BLG go up against Doran, Peanut and Delight, they beat game 1, they took game 2. It was Genji having to find success to come back into that game to push it to game 5, but here, Hanwha do not let up. And you can just see that BLG is scattered with their approach. Shunsvai is trying to steal along the backside. When he doesn't get it, Zeka just buys an insane amount of time. And he's just so incredibly mobile with that Ahri ultimate. He doesn't even have to use his arm guard at all the entire time. The misfortune is hopelessly useless with how much mobility HLE has and the ability to disrupt the ultimate. It is impressive to watch. Yeah, the way Zeka just goes in, draws 3 people's attention, and then sacrifices half of his health bar and goes out again, right? And they can make that re-engage happen over and over again with BLG out of position. And this man first picked it. Yeah. He just blind picked the Silas is like, Silas give me was it, the I'm gonna first- take over. This is good. He was the first tech champion to be introduced into League of Legends, I think. Like, you see good ultimates, you pick Silas. You know, you need the door open for the... No, I guess not. That's not the way. It's going to be a threat for the rest of the series if you're willing to just lock it like that and have it pay off. The other crazy thing is that HLE blue side banning the Skarner, but it's because Peanut wanted to play Poppy, right? He's like, if I see the right angle, I'm going to hit him with the jungle Poppy. So both of those draft gambits have been paying off big time for HLE here in game 1. And it's not only that, it's the fact that it's a flex pick as well. You can move that towards the bottom lane if you see an adjustment in the draft. So even now going into game 2, you're not getting free information necessarily if that flex is going to come through. But now Baron back up on the table once again. And BLG looking to try and set up their 6,000 gold behind. And it's an Ocean Soul as well as Peanut. He comes out. There's another 2-man bolt. There goes Knight. He just doesn't get to play the game here in game number 1. The bullet time actually getting some value, but they just sidestep it. Bin not allowed in, not allowed to do anything at all. That equalizer is still up and available from the death chamber as Doran somehow almost surviving. It is going to be the Gnar falling, but it's HLE that'll march towards the Nexus and look to close game 1. The ace may not be clean, but the fight sure is from Hanwha. Beautiful flank, beautiful stuff, and a beautiful game 1. Đánh kiểu này chắc thả Yon Aurora ban Scanner na thôi. Nào hàng 95 nhá. Đi nhiều cách phải, đâu phải... And HLE remembers what happened last year. They popped the Genji emote at the end as they're killing the BLG Nexus. Tôi vì pick Ari nên hướng tới con Gna nhiều hơn đấy. Game đấu mà dám thả Ari Gna cho bên phía BLG. Kiểu cái vấn đề nó nằm ở chỗ đó. Không Rumble thì đánh với Gna được, nhưng mà kiểu có đạn nhưng mà kiểu không biết là pick Gna ở đấy, họ không biết là bên phía Doran đánh gì nữa. Doran sẽ đánh cái gì? Camille à? Cái thân thế. Gãy Dung đã gửi 5.000 đậu. Nhìn xạ thủ nhà người ta đánh con Svan mà thèm. Cảm ơn Dung nhá, cảm ơn bạn. Perfect Salad. Ý là Perfect Salad đâu phải vấn đề, nó chỉ đơn giản là cái như là bạn phải phối đội hình sao cho nó nhìn nó hợp lý xíu chứ. Nhìn cái đội hình kiểu nhìn bằng cách bên phía HLE nó ban pick mấy thứ nhìn nó mindset rất là rõ ràng. Tao làm gì trong game, tao sẽ làm như thế nào hướng tới cái gì.
Raptor ấy, Raptor cái đấy nó bị lỏ ấy. Như chả có tí logic gì. Cái game này logic nó chỉ là một phần thôi à. Kiểu mình phải hướng dẫn, kiểu gọi là mình sẽ gọi là dẫn lối chơi những chất tướng như thế nào. Vấn đề của huấn luyện viên nó chỉ đơn giản là dẫn tướng, mày nên chơi con đấu sĩ, mày nên chơi con pháp sư, mày nên chơi nhiều hơn để biết là team fan nó đánh như thế nào, đi đường nó đánh như thế nào. Còn cái bam pick nó chỉ là một phần thôi. Đâu có liên quan lắm đâu. Nhìn hát đây của cái mindset nó chắn là trong chung kết được, có gì đó má nhìn. Coi game 2 có lẽ chọn đội xanh. Tôi nghĩ vấn đề nói chung là nó hơi rời rạc á. Bao giờ Việt Nam mình lấy được vậy? Khó. Cái nói thì đơn giản thôi mà, nó thật sự nó phức tạp hơn bạn nghĩ. Hướng tới làm sao mà được. Để bây giờ là vị trí rừng đi, vị trí rừng thì so với Peanut thì chắc chắn là bên Việt Nam mình kiểu phải đánh rất là nhiều năm để hướng tới được những người như Peanut. Rồi tới vị trí support nói chung là support thì nó không phải vấn đề lớn. Cái support thì bên phía LCK hay LPL nó cũng rất là nhiều người nó có thể đánh được ra những trường hợp đấy. Thì Việt Nam mình thì kiểu nó đến gọi là trình độ support như bên đấy thì nó rất là khó, tại vì cái môi trường nó kiểu phải đánh trong một cái môi trường nó rất là nhiều thì mới được những support như người ta. AD có lẽ là vị trí đạt tới level người ta dễ nhất. Vị trí AD mid với top thì kiểu ít ra là gần nhất ấy. Thì top thì bên mình có kia ra. Mid với AD thì kiểu thì cảm thấy liên quan tới rừng với support nhiều hơn, chứ thật sự mid với AD với top kiểu nó kiểu level gần bằng thì cũng được, không có vấn đề quá nhiều. Thứ hai cửa không, nó nhìn Bambic đó chứ. Bambic kiểu nó thể hiện được nó là đội của bạn nó đang trên những cái gì, nó hướng tới những cái gì và mindset của nó là cái gì. Kiểu nhìn Bambic game 1 thì cảm thấy bên phía BLG nó hơi ngợp. Nhưng mà cũng công nhận là bên phía FPL thường hầu hết sẽ là Bambic kiểu đấy thật. Bambic kiểu thế thì trong đấu tập thì nó rất là dễ thắng. Cái đấy cũng là một phần nhé, nhưng cũng khó nói. Dễ nhất mà xạ thủ quốc dân đồng đội cô tin tưởng cho gánh mà phải ban scanner để đánh carry. Nhưng cái này đâu liên quan gì đâu. Cái là vấn đề của team người ta thì là vấn đề của team người ta chứ nó không có liên quan.
the first one after our shenanigans in the level 1. The bullet time, getting a fair bit of value, but the pulverize is huge! Delight knocks off 3, and the rest of HLE will knock the rest down. Bin is told to leave, Viper chasing him out at night. What a masterclass from HLE in this first game. Even though I feel like both teams really showed up, and I think we were saying a lot specifically comparatively to the first games yesterday. You know, we saw both teams come into play with a relatively high level, but I am honestly taken aback by how clean HLE played that out. It's great. So not only did HLE play, I think, as a team very cleanly, it's particularly, and even though this is just game 1, for Peanut a really big moment, because that man, again, had some of his roughest games against BLG, and in this first game, he ran the Rift. Yeah. I mean, it looked like the LPL #1 seed versus the LCK #1 seed, right? And I mean that in the best possible way. These guys were playing incredibly well. Well, just game 1. We went over the game 1 stuff earlier. We did. Do you want to take a look at some of Peanut's moves? I know, Azale, I think you got a clip from the Illustrator. Yeah, absolutely. We can take a look at this. I just thought that Peanut played this grub fight really, really well, and it decided a lot of the early game. I just want you to really keep your eyes, obviously. Pha này là pha quan trọng nhất của game đấu này rồi, pha solo 2. Cách BLG làm tốt hơn thì cũng hơi khó thật đội của họ. AD của họ không có quá nhiều mana. AD thì có 70 Q. R vào vị trí của AD. And then notice how we're going to see Peanut move up, and instead of actually trying to run back and peel the Vi himself, he's going to find the bigger target in Knight. And immediately as Knight goes forward, you can actually see him jump right onto Knight, knocks him away, and then he's going to put Peanut đánh kiểu đúng là người có cái áp lực to lớn nhất vào vị trí của Viper ấy. Nhưng mà Viper có thanh tẩy nên là Sọc nghĩ con Ari nó không áp lực được mấy đâu. Ra thì cái teamfight này cảm thấy bên phía HLE win chặt à. Chứ như là kiểu bên phía BLG Sọc vẫn chưa nghĩ là cái khung cảnh đánh teamfight của họ như thế nào để có thể thắng pha đấy luôn đấy. Kiểu nó không có. Nên rờ thanh xong rồi kết hợp với rờ với Fortune mình sẽ đẹp hơn. Vì cái rờ với kết hợp với rờ với Fortune là thằng kiểu một là con Gna chết hay là con Sát chết chắc rồi. Xong rồi lúc đấy vị AD của mình nó sẽ ăn mạng không rồi reset rờ này nọ. AD thì thật sự là không phải là mối quan trọng trong cái thể đó. Giết được thì vẫn là tốt, nhưng mà This was the first time we saw him absolutely beast a team fight, but it certainly wasn't the last. Yeah, in terms of milestones, now 10th in terms of assists at Worlds passing. He passed Gorilla. Yeah. His old teammate, one of his fellow Rocks Tigers. And Azil and I were actually talking about this with the way that the drafts, I think, shaped up. Whichever team got a mid-game lead and got first objectives was always gonna have a good time. And it was Humble Life every single time. Yeah, and the way they Tí không, hai lại lôi Veiga hay mau ra hà ra nhốt Viper mặt cười. And we'll talk about the rest of the draft a little bit, but like look at that Poppy ult. Like he's constantly removing key targets from team fights. A question for you about the draft. If you cannot blow the enemy Ezreal's summoners almost the whole game, is that a compositional error or a gameplay error or both? I think it was a little bit of both. I think that Viper played really well, and I also think they probably should have banned out the Ezreal or taken it away, right? The MF, I think, is way less dynamic. You know, when Viper's positioning like that, it's so difficult to get back to him, and they knew that, sure, the Vibe might be able to get them, but we're never going to allow the follow-up, so he's never going to have that threat. I think the bigger deal, though, was BLG was always late to the objectives. They're never the ones first there. They don't have vision. They're trying to force their way in. And all HLE needed to do was get a rejection from Poppy or put a little pressure on the corridor they're trying to walk through and secure the objective. It happened time after time after time until it was too late for BLG to do anything. Yeah, and it got to the point where they did try to engage a fight, but as we see in our Hyper X Reflex replay, you have so many champions on the side of HLE that can respond, right? Because we see in this clip, watch Delight, because here, BLG go in, they think, okay, we've got Peanut, right? On goes in, sets up for the MF ult, but here we go. Delight immediately gets into the backline with this Alistar. And then the follow-up from Viper is immediate, and that gives Delight now two of the, in my opinion, best individual engage plays. The previous one against Hanwha, or against Gen G rather. The Rel one also mind-bogglingly good. And I want to return to this draft a bit because some things that came across, we had the Sylas first pick called out from Zeka. He's like, this is my champ.
first picking it on blue side, we have the Knight Ahri in response, like the Ahri Vi, great combination, has worked super well for BLG. Bin Rumble, not something he particularly likes to play, despite having a win rate a really good win rate on it. He just played it last year at Internationals for the first time. But the big thing then is that they had the chance to pick the Ezreal, like you said, Azael, but they decided to take away the Rel. Delight still had an insane performance on the Alistar. We can see BLG returning to the stage. They have selected blue side for game number 2. It's going to be exciting. I mean, two of these mid laners on their most iconic champions here in mid lane, battling it out. You know, Zeka throwing down the gauntlet. We got to see the response from the Knight Ahri. Like, look at these records. It's insane. Especially Knight on Ahri. 51 and 11. I feel like we were kind of, I don't know. I expected more when I saw that they locked in their respective best champions or some off, right? But Zeka really took over. I mean, of course, it was the game state as well, but in the setup for Knight, you know, we want to see more. He's going to have to be able to put his footprints, what do I mean, his stamp on this best of 5. And for me, back in 2022 it was all about the solo kills, but with the lane swaps, that's no longer an option, right? So much volatility is taken out, and I think that's the bloodiness that you were looking for, and I was hoping for it as well. Yeah, let's see how it progresses here. It's awesome here in the Adidas Arena. It almost feels like they're cheering for your animal. Kaisa nên build kiểu nào vậy anh? Chán nhỉ. Nhưng thì cứ coi người ta đánh bụi thôi. Tìm một game nào đấy ai để bạn tin tưởng đánh cho người bùi theo nó dư giảm à? I would like the red side team to win twice. Okay. Just, you know, if we're being picky, you just want to have sides also. Yeah, I don't want the sides to decide everything. I also want to see Yone and Aurora Con bản của over Thọc là HLE just to mix things up. Hiện tại thì cái meta hiện tại pháp sư đánh rất là ít, nên là cái thế bản nó rất là ít đấy. Bàn Poppy, nếu Poppy vào rồi hơi phiền thật. Chuyển qua đội xanh, bàn mà tướng tủ bên phía đối phương không quá khó hiểu khi tiếp tục là bàn mà Salad đâu. Salad đang quá phiền ở đây, tại vì BLG hầu hết sẽ là ưu tiên hơn cho mình, đó là Nico cũng như đó là Ahri. Gặp Salad rất là phiền. Bàn cho mình là Aurora, mặc dù Bin không có đánh. Bàn zone này không, BLG chưa đánh nhưng mà thật sự phải nên tôn trọng cái con zone này đó. Và ta có thể dùng Smolder để có thể đối đầu. Đây là một kèo đấu ok. Mà nên hay không? Ta đang bổ chẳng hạn. Ép đối phương đánh zone này, mình đánh Smolder, đối phương đánh không bàn zone này. Vậy thì sẽ là cúp Rumble, đánh Rumble Smolder kết hợp với Maokai Sezoni. Đây là bàn Vi nên mà hướng tới Smolder. Đây là bàn gì đây? Caretta. Bàn vào rắc của vị trí Dora. Hạn chế khả năng swap đường đó. Thì đồng người rắc nhiều, nhưng mà hiện tại là shot một hầu hết sẽ là vị trí của Zone. HLE gần như đã muốn thả Zone rồi. Ban Vi không? Đánh Smolder không ban Vi thì thật sự là hơi ảo. Thật sự không ban cũng được. Cái con Vi có thật sự là counter Smolder nặng không? Nhưng mà mình đánh Rumble Smolder mà cần ban Vi chứ. Ban Vi luôn. Đó, nhìn mindset của họ rất là rõ ràng, chắc chắn là họ hướng tới cái gì rồi. Đấy. Rumble Maokai hay là Rumble Smolder luôn không? Sau đó ba thật sự là Maokai với Sezoni hai con đi với nhau à? Nhưng mà Maokai vẫn là lựa chọn an toàn hơn. Rumble Maokai. Có Caretta rồi nha, hôm này có Caretta nên là Fanbit có thể đổi. Nhưng mà thật sự là con Rumble với con Smolder nó nên đi với nhau. Thật ra thì cần nên sát thương phép á, kiểu mình pick con này mình cần sát thương phép nên là cần con Rumble. Họ hoàn toàn có thể đổi. Hôm này có Skarner thì sẽ là Skarner Rumble rồi. Hay đánh Kaisa. Nhưng mà sát thương phép ở đây chỉ có thể không, họ đổi cái này thì có lẽ sẽ là họ đánh Ahri à? Skarner Gna kiểu này thì sẽ hướng tới chết tướng AP. Tướng phép đây, Zeka đánh chất tướng phép thì có lẽ sẽ là Akali ấy, Akali Ahri, Azir và còn đó. Còn Skarner không có để ý. Pick cho mình là Sezoni trong kèo đối đầu Skarner, kèo này cực kỳ lỏ cho con Sezoni đó. Chất tướng tanh đối đầu với con Skarner là một chất tướng không thể nào tệ hơn được. Chất tướng đấu sĩ để đối đầu với Skarner. Zone này Sezoni Rumble. Ổn, thương ổn. Bắt đầu phải đánh Sezoni 2 đam rồi. Mà BLG không dám Bala pick Gna mà đối phương cứ Bala pick Gna thôi.
Có hai con này, Akali với con Asia thì nghĩ hợp lý ấy. Chứ thật sự nói không có mấy con khác, có thực sự có khác Ari nữa. Đừng đánh Akali sao? Akali là fake lắm mọi người. Ari thôi, Ari Asia thôi. Asia đi với Zone hơi lỏng, nên là có lẽ sẽ là Ari. Ari không ban Kalista, BLG khó khăn khi phải đối đầu với áp lực Kalista sau thứ tư. Còn Kalista đang quá mạnh ở sau thứ tư. HLE chắc chắn nó sẽ ban AC, AC là ban chắc chắn ban AC. Mindset nó kiểu ban AC để mình hướng tới SDU với Kalista. Có Kalista với Kalista, có SDU hướng tới SDU á. BLG thì có lẽ ban và support ban kiểu Poppy. Như HLE thì slot thứ tư ban con gì ra, ban Mifortune, kiểu ban mình không chơi thì phải. Hay là ban con Real khi bảo họ ban Poppy. Họ ban Kalista về thì mình hướng tới Ezreal, về thì ban Mifortune này. Mifortune không hay là ban Real? Rồi Real Rakan. Real Rakan. Nói chung là mấy con này nó cứ xem nhau, cảm thấy không ban cũng được, không có vấn đề gì nhiều. Ban Real. Hướng tới Ezreal rồi. Còn Ezreal có Real phiền lắm. Kiểu mấy con mở nó rất là dễ bị lấy spell, kiểu Ezreal nó rất là cần spell thì có thể đánh nhau, nhưng mà con Real là cái spell của bạn cứ hồi là mất rồi. Nhưng mà đội hình này cảm thấy không cần phải hướng tới Ezreal á, Ezreal đang là quá tham. Mà thả cay xa rồi. Cay xa ở đây có ai biết gì đâu, không có AC, không có Kalista, chỉ có Mifortune mà thôi. Một thế số góc được ổn. Cay xa nhưng mà hiện tại là có Sayarakan, để đâu với cay xa nha. Cay xa Rakan nữa còn gì nữa. Không gặp bò. Không gặp bò hay là gặp Nautilus. Chắc là Nautilus hả? Trường hợp này là Nautilus chắc phải đánh bò lỏ lắm. Nautilus cảm thấy nó cũng hơi là lỏ. Nautilus bỏ với cái con bò á, con bò đánh T5 dễ hơn hẳn đấy. Con Nautilus nó bị lỏ. Rồi đội hình coi cái cào mid rừng thế nào, thật sự là không muốn kiểu cái con Sentinel nhìn đâu phải con Sentinel thế nào, kiểu pick sau chả ai muốn đánh đi với Sentinel luôn, nó bị phiền. Bên phía HLE thì đi đường bình thường xong rồi swap giữa đường, swap lên giữa game thì sẽ là vận hành tốt nhất rồi. Đội hình của họ sẽ gặp khó khăn, nói chung không gặp khó khăn gì cả. Nói chung là cua đầu tiên không ăn được, nhưng mà con cua đầu tiên hiện tại nó bị giảm kinh nghiệm quá nhiều ra, ai hướng tới con cua đầu tiên cả, kiểu nó không phải là vấn đề lớn á. Đã ăn 6 bãi mà chạy ra mid, hướng tới con cua đối diện. Dù con Nautilus đi đường đầu game nó mạnh hơn, con bò đi đường đầu game yếu lắm, nhưng mà kiểu chất tướng con bò nó cái đoạn level 6 nó đúng mạnh hơn. I'm gonna play that Ari thing that you lost with in the last game. If he pulls that off, I don't know how BLG will recover. And up against probably the most coveted pick in the tournament. Nhưng có lẽ mid game này có lẽ sẽ là tốt hơn cho phía của BLG rồi. Nếu mà game 1 nó là như thế này thì có lẽ sẽ được, nhưng mà nói chung cảm thấy bên phía BLG đánh tốt hơn đó. Họ chỉ bị lỏ một chỗ đó là con Scanner. Con Scanner này nó hơi phiền, nhưng mà rất là ổn rồi. Có cho mình Sarakan đối đầu với cây xa bò. Đầu game họ rất là lợi thế, rất là hợp với đánh của họ, mid rừng các tướng phối hợp rất là tốt, đầu game còn có lợi thế nữa. Nếu mà BLG tôi nghĩ là đội hình này làm được. That both teams are able to exert. And it was the lack of control in team fights from Billy that really stood out. So often you got that first Void Grub fight, complete whiff on a combo. Then you get into the later portion of the game, Peanut doing a phenomenal job of disrupting that combo with those Poppy ultimates. This is another composition that relies on teamwork, that relies on your team being together, and we're going to have to see if BLG can pull it off. Fan DAX đã gửi 10.000 đồng. Sao BLG không power pick scanner vậy? Mình tưởng scanner ngon hơn luôn. Hay do Sun chơi con đó không tốt? Cảm ơn Fan DAX. Trong scanner với Zone Thảo nghĩ hai con xem nhau à? Đâu có vấn đề gì đâu. HLE do have one less on the map, so a little bit of extra control. But remember, ladies and gentlemen, log in to your Riot Games account on lolesports.com and watch Worlds live to earn exclusive Worlds emotes, icons, and capsules. As thankfully,
No one is going to die in that little skirmish in the mid lane. So HLE now just going to back away, clearing out some vision, having a look towards any lane swap shenanigans, and it looks like we have an affirmative on that one. Yeah, absolutely. Yet another lane swap. The Alistair team, I think, pretty happy about this. HLE. Đổi đường từ vị trí của HLE hợp lý. Đời này đầu game rất là khó để có thể tiến hành vòng rừng. Các bạn là Rumble đẩy đường, Sarakan đẩy đường, không phải Sarakan auto đẩy đường, nên là con Sezonizone nó sẽ hướng tới cánh trên, đánh vào con cua trên. Cho con Rumble đầu game có thể bị na đẩy ấy, nhưng Công mà danh đã gửi Châu đánh 5.000 được. đậu. Cua đánh Xin được. Duy, thủ dâm và phạm tà dâm làm mất nhiều công đức qua anh em ạ. Bị nhiều người khinh thường, công việc bị chèn ép. Mình tìm hiểu và để ý nhiều thì thủ phạm là tà dâm mọi người ạ. Giờ đang cố bỏ đây, mong anh em không phạm vào. Bây giờ làm cái này thật sự là không sợ bị tên lên sớm rồi. Thế đây cái này chắc chắn là bị không, đây là Gna với Kai'Sa nó không có áp lực bằng chất tới như gọi là rắc. Không băng trụ, cũng băng này hơi khó băng trụ chứ, Kai'Sa với Gna với Scanner. Nhưng mà chắc phải băng trụ chứ, kiểu băng trụ 2 lần hoặc 3 lần chẳng hạn. Tại vì bố chỉ có một mình Rumble đấy thôi. Thì nó sẽ là người thanh trụ trước, E và cái vào tường là xong. Rồi E phát bị né rồi, Peanut xử lý lỗi. Đấy là nên quyết đoán hơn, băng trụ fail rồi. Quá lỗ anh cho HLE. Má bây giờ game 2 đánh ác đấy. Thế bú dưới. Các bạn tổng nghĩ HLE không nên đổi đường á, tại vì chất tướng của họ đổi đường đâu ngon đâu. Gna với con Kai'Sa xong rồi bỏ sang các đường toàn mấy con yếu. Đổi đường cái này lỗ vãi. Làm sao Gna vẫn ở trong trụ khi có cho mình level 3. Nhưng mà không vào đường trên, Bin đang làm bố không vào đường trên level 4. Kai'Sa chỉ có cho mình một xíu máu mà thôi. Rất là khó khăn cho phía HLE. Đường trên, cánh đường trên như cánh dưới đều gặp khó khăn. Một đường giữa thì họ có cho mình lợi thế. Với chiếc của Zeka trong cái cả đấu zone này. Nhưng thì đổi đường các bạn là BLG xử lý tốt á, cũng không phải là do bên phía HLE đánh gì nữa. Ở BLG đầu game lao thẳng vào bãi sói đối phương luôn mà, xong rồi chuẩn bị đổi đường rất là tốt. Nhưng mà không có sự chuẩn bị rất là khó. Hiện tại cái thế trận của bên phía BLG được đánh giá tốt hơn hẳn. Mới có thể thấy cánh dưới rất là khó chơi, cánh dưới bị đóng băng, cánh trên thì cũng bị đóng băng. Không có camera ở cánh trên, nhưng mà mọi người có thể để ý đó là mọi người ở ý cái kèo cánh trên kìa. Viper hết máu, back về hết mana. Rumble hướng tới này, đây, cái lính đường trên, cái lính bị đóng băng thật sự là không quá tốt ở vị trí của Bin. À không, vẫn được. Lính đánh dài chết rồi, con lính đánh dài chết. Lính đánh dài thì tất là hai con deal giữ lại được sẽ đẹp hơn, nhưng không phải là vấn đề. Thế trận của bên phía BLG đang là nhỉnh hơn hẳn rồi, 2 sách trụ mà chỉ ảo chỉnh đánh cái gì đấy. Mà nói thế thôi chứ hiện tại là BLG có lợi thế cánh trên với cánh dưới. Cái việc họ cần làm nó chuẩn bị tốt tempo rồi mất sợ. Dùng chiêu đi bro. Cái thế của họ sẽ tốt hơn ở timing sâu. Họ cần chuẩn bị tempo tốt hơn cho timing sâu. Vì double tốt nhưng mà pha này Venus có thể ở đây Bin sẽ gặp khó khăn nếu bị E về. Có cho mình giáp cốt rồi, lượng đam có lẽ sẽ là không đủ khi đây là một con Gna. Nhưng mà sẽ bị ảnh hưởng tới tempo của anh ấy. Finn đang ở gần, Bin bị ganh vào đủ đam được hay không? E được về rồi, nhưng mà có lẽ Doran có lẽ sẽ bị mất tốc biến luôn đấy chứ. Không chết vị trí của Bin. Xử lý rất là tốt, 2 đánh 2 ở đây. Để đường bro. Ăn cóc gì nữa? Thế ra để đường đấy. Back về luôn đấy. Back về luôn nữa. Đánh lại mà, hai đánh lại mà. Sao back về? Đánh như cả nó đang thua á. Là sao? Ăn nó con cóc để có level 5 à? Ăn con cóc có level 5. Xong rồi mới thành đánh nhau. Ý là đâu cần level 5 đâu, 2 đánh vẫn lại mà. Ở dưới thì có combo. Doran chôn rồi tốc biến E nhảy vào, W bị Bin né đi. Quá Oni, Doran chịu WQ hụt hết rồi. Cái này thì cũng khó cho Doran thật, đổi đường nó hơi bị lỏ á, nên là gặp vấn đề lớn. Kèo này lại cũng kèo khó nữa. Cái thế này là thế gì đây? Cái thế ăn cho mình một hồi phục xong rồi ăn sâu thì sao? À không, Bin đã xuất hiện ở cánh dưới rồi, vậy thì Bin có thể về. Không, Bin về làm gì, Bin chặn đường luôn đó. Sẽ đuối, đánh giải ai chặn đường cái đấy. À không,
Có. Pino will get spotted out on this dragon as well. Hai người thì được nha chứ một người khó. Might go for the replay dive. Rồi. Oh, the equalizer goes Rồi. down. Doran gets flashed on as well. There's the permafrost and he's just dead again. Rồi. Mà cua với sâu trên thôi. Mà HLE đánh cái cánh giờ là yếu quá. Các bạn là vấn đề đó là HLE, cái Barrick này đó là HLE đánh con Gna không hay. Xong rồi Peanut đánh chất tướng Scanner nó thì nó support nhiều hơn, nó là chất tướng carry. Cái này thì cần con Scanner carry nhiều hơn. 2.000 bảng lợi thế Rumble đi đang tempo đang quá mạnh rồi. À, vừa ăn sâu vừa ăn cua. Khu vực đường dưới thậm chí là ra phá đối phương lên thì nhưng hơi trôn thì ra phá đối phương xong kiểu gì mất tốc biến luôn rồi. What the fuck? Giờ mà không. Đối phương xử lý fail cái này tới. Mà BLG đang áp đảo mọi mặt trận. Don't want to give him space for that ultimate as now Zeka does get position, but the Void Grub's going over to BLG. They have a stranglehold now on this game. Ăn xong cái này level 6. Level 6 hiện tại lên top hơn không mọi người? Có lẽ là lên phân nữa. Giờ lên kiểu đứng trong bụi bách về, đứng trong bụi bao bách về sẽ là hợp lý nhất. Chứ bây giờ lên rất là bách về farm nó hơi lỏ. Một đảo bách về luôn hay là lên trên nhìn xíu nó bách về á, chứ đừng có bách về farm á. Bạn nên gọi là về nhà xong rồi ra farm chứ đừng có ăn xong hết mục tiêu là tại farm. Nhưng ở thế cái tại là cái thế là cánh dưới này nên chạy xuống cánh dưới, chạy xuống cánh dưới xong rồi tác động cái xong chạy lên cánh trên lại. Cánh trên cái biên tự chơi. Solar gì luôn rồi, nó như bố luôn. Elkanon just holding this wave here. You can see it's not a great lane state. Khó ra hẳn lời. Keep your eyes on what Zeka's doing though. Constantly just moving up towards this top side, threatening potential dive with Peanut, or at least a play up on that top side with Peanut there. But at the moment, Ben is respecting it. Công danh đã gửi 5.000 đậu. Dì ơi, ông có thấy bên HLE không mạnh bằng BLG không, nhìn cứ đuối xảo Á. Ván trước hồ hay thế mà có hơn được nhiều tiền đâu. Nên tôi sợ hồ đi quá. Mình nói chuyện phải có logic á. Nói chuyện không có logic không chả biết phải thật đấy sao. Từ nơi cánh dưới hướng tới con rồng hay chăng? Bin tự chơi cánh trên 2 spell rồi. Đây là cái đội hình một HLE hơn tiền kiểu gì? 3 lên đến thua đường nhưng mà phố đội hình đẹp nó yên nó phân tích từ đầu rồi. Thế là cái game một họ đánh hay như thế xong rồi cơ họ đánh gà không hơn tiền, what the fuck? Bây giờ logic nó không có đúng không? Rồi Viper ở đây bị mất spell, mất rồi hay không? Mất thành tẩy mà thôi. Thì nói BLG chủ động hơn HLE ấy. Nhưng BLG chủ động hơn HLE là đúng không? Ban pick của họ hướng tới điều đó thì chả thế. Chứ bạn có pick Gna xong rồi bạn kêu sao không đánh chủ động cũng khó. Bạn pick cay xa với bò bạn kêu không đánh chủ động cũng khó. Then use all these ultimates when they come back up to target Viper. And again, lack of damage on Home Wall Life when this Kai'Sa is taken off the board. And BLG was so good at playing 2.000 tiền lợi thế, vì đất gần như là nhưng hiện tại con Gna bị sát đao hoàn toàn trong kèo Rumble này rồi. Hiện tại là những vị trí khác, Zeka thì cái vị trí này rất là khó để tác động nên là liên tục tác động ở vị trí của Viper sẽ là hợp lý. Đánh đúng tempo, chuẩn bị cho mình là sâu 2. Sâu 2 ở cái ngưỡng hiện tại thì gần như là endgame. Nếu mà sâu 2 bên phía HLE không đánh thì ví dụ là đi với con Rumble này, hai thằng băng trụ Gna xong rồi thả sâu gần như là xong. This power that they have across the entire map to grow their lead. You can see Doran not a whole lot of money. As we can see here, Ben just extracting all of it from his pockets. And he is very, very powerful right now. Charm going to connect that on tonight. Not exactly consequential at this point in time. It is a very early reset. Up lên 2k xem cho đã SofM ca. Cảm ơn đêm nhé các bạn. Đổi đường vị trí của HLE 30 giây nữa rộng Tham Minh sẽ ra. Ở đây đang có một động thái rất là ôn in vào con sâu này. Việc làm tốt của họ có thể đó là cũng chả biết phải làm gì, đánh đâu lại đâu. Nên đâu cần Rumble ra đây đâu, 4v4 đánh cũng không lại rồi. Số tiền Sadaka thì tại rất là mạnh. Rồi cũng là khá khá. I think it's so hard to contest this. They did just get Malignance onto the Ahri though, so that might be the item that gives them confidence. But with Locket on the Sejuani,
BLG is so strong right now. Yep, teleport immediately coming back. The rumble on the Ôm bottom side gánh of the trên. field is giving HLE some Cần đẩy, sort cần đẩy. of confidence here. Rồi on. As On's On gonna bị get combo tagged, on and chứ the có gì không. Polaris Không có thể cần nhưng mà vẫn chạy được. not quite able to grab and does head over towards Shun now. Pretty tanky. Rồi on mở lại vị trí của Viper không có thành tẩy R kết hợp mà. Viper đánh ác này. Rồi Oran cũng tay lên xuống dưới luôn. End game này. Đã là sâu 2 end game. Nhưng bên phía HLE cái vấn đề của họ đó là cái swap đầu game họ nghĩ không nên swap kiểu đấy. Nhưng mà đâu có lợi thế swap đâu. Cái xa với Gna cảm thấy không đủ áp lực vào con double. An easy setup by BLG. Rumble was ready to teleport. He was always going to be stronger. On rồi xử lý ác. And they thought that maybe they had a chance trying to fight that, but BLG, they had already burnt that cleanse. Immediately turn on towards Viper, and they thought that they might have had this push coming up river with the Ahri that they could look for a play, but you can see where Yone is. He already cuts off the Ahri coming through, so now they turn on towards Shun, who's completely fine, but On sees his moment as they step forward, we're back into it. Yeah, another battle here as Doran getting burnt down. Elk not going to be diving a turret anytime soon. Not wanting to put that feather storm. Là bên phía BLG cánh dưới quay lính của họ rất là lỏ nên là họ quyết định đó là cùng nhau để cánh trên. El và Bin ở đây quay lính đẩy vô người bắt đầu có việc xuất hiện vị trí của Sejuni cũng như là Rakan. Họ sẽ gây áp lực. Hơi khó rồi, bỏ level 6. Nói chung là hết là nguyên đấy, làm gì có chiếc cuối đâu mà gây áp lực cái đấy. Nên back về xuống dưới. Nhưng quay lính xuống dưới hơi lỏ nhưng mà vẫn phải xuống. Tôi hiện tại xuống với cả xuống trước 20 giây cũng chả để làm gì ấy. Tại vì kiểu gì quay lính mình cũng lỗ mà. Tại là cái thế eo xuống dưới à? Thế gì đây? Eo xuống dưới. Ok, eo xuống dưới. Vì ở trên. Thế HLE gặp khó khăn. Cảm thấy không có chơi game được. Nhưng mà có nhận là bên phía BLG bằng thủ game 1 nó hơi ngập. Nhưng mà game 2 nó khác hẳn. HLE thì vẫn giữ nguyên cái mindset của mình. Nhưng mà cảm thấy đầu tiên là đổi đường lò. Xong rồi Gna đánh cảm thấy không quá hay. Rồi kiểu pick rất là tham, kiểu học nói game đầu tiên họ pick rất là tham. Nếu mà BLG không ban pick như cái game đầu tiên thì nó sẽ khác. Nhưng mà mấy cái game đấu này mình coi thì mình học được nhiều. Ví dụ Sọc nghĩ nên thả thả zone ríu. Xong rồi nên lấy Smolder để đối với zone ấy. Đánh Smolder Maokai Rumble thì họ sẽ dễ đánh hơn. And the disappointing thing is this big like draft gambit, this story of giving Yone for this Ahri counter. Mấy game hôm qua cũng học được không? Không thì game nào cũng học được nhưng mà học được ít hay nhiều. Đâu game nào không học được đâu. And that has snowballed throughout the map, and HLE has made several really risky kind of panic plays to try and correct that differential, but it's just made things worse. Cường luôn. Tầm này sợ sẽ thì la combo vào một con Sejuni có cho mình Solari, Odin vào Zeka, Marakan với Zone. Nhìn nó chỉ. Cô có Esvean cô đỡ nổi mấy con mở rồi. Katinat tất cả bạn. Thôi cái meta này liên quan tới đó là chất tướng bể tướng của mình, trong cái bể tướng của BLG đánh thì kiểu trong bể tướng của họ đánh á thì họ phối hợp với nhau kiểu gì thôi. Kiểu phối cái này có lẽ là tốt nhất cho với họ rồi. Zone, Rumble, Sejuni, Salakan. Nhưng mà cảm thấy nếu mà không có con Zone này mà lại có Rumble thì họ nên đánh Gna. Có Ahri Gna, Salat Gna. Đấy dễ phối hơn hẳn đấy. Nhưng một nhìn phối đội hình nó hơi lạ. Nhưng mà HLE thì game này kiểu bị ngập á. Nhưng mà chắc liên quan tới pha đổi đường thôi. Pha đổi đường đấy giống kiểu không ai được chơi game luôn đấy. Cánh Gna với cánh Kaisa đều lỗ nặng. Kiểu không được chơi game luôn. Một hả? Trụ một tầm đồ mất rồi, what the fuck? Trụ một tầm đồ mất rồi. Trừ 6 dễ rồi. On the map. You can see zero grub, zero dragons, zero anything that HLE have been able to get for themselves. Nakan xuống cánh dưới, backup xuống cánh dưới. Sejuni ăn mục tiêu chắc chắn là free rồi. Cái việc là khả năng kiểm soát bản đồ, nói chung là hiện tại là kiểm soát bản đồ hết rồi á, nên là đối phương làm gì mình cũng biết. Đánh rất là dễ. Ngay cả ở đây bị FR luôn. Tôi xuống dưới ôm hết xuống dưới để có thể gây áp lực.
Đánh rất là tốt. Giữ hết về trụ 2 luôn. They're threatening Doran off the top turret once again, so that's then pulling resources up from HLE. The most impressive thing for me by BLG this game is the way that their aggression is measured. Yeah. They're still deathless, but they've controlled every objective, and as I say that, they pull off another big play. Yeah, that is going to be just a blade caller to keep Peanut in his tracks, and they're not able to do anything. Of course, getting the Feather Storm, a big deal if there is going to be a potential fight that HLE are in any position to win, but I don't know whether there's going to be any of those. But I think this tempered play is coming a lot through Shun. Question marks why he was brought back into the team. Bị delay. Oh, the equalizer does go down, but Zekker is here to try and defend Doran still. Nó chạy luôn thì sao? Tốc biến, Bin sẽ phải nằm xuống. Có Bin nhìn dạo đánh ra mấy cái khó có thể chết chay vậy. Giờ cố gắng để clear quay lính, không. Ơi, không thanh tẩy cái thiếu đốt à? Cần thanh tẩy cái thiếu đốt à? Mà vì hai này xử lý ác, tanh trụ 2 rồi còn bò luôn ạ. Đây, liệu có một pha Viper hoặc Viper đánh chết kiểu gì họ không biết đâu. Trụ 2 mất luôn, nó 6 sau lấy trụ đúng lại luôn. Anh để thiếu đốt pha bao giờ sống được không? Chả biết sống đâu nữa. HLE did this game was still gold negative. And the fact that Bin is a level up 1,000 gold, you can see just how much damage he does, and he does a really good job of getting away from this position. The ultimate onto Doran is in a great spot. The scrap shield is perfect, but this is what we're talking about. When you have an Ahri, she lacks that crucial damage. So the fact that Bin is able to turn on towards cái pha này dùng nước deep mọi người. Cái hiệu ứng dùng nước nó quá lỗi ấy. Nó hai đánh nhau một pha team fight mà dùng nước hồi máu tới tận 3 lần luôn. Cộng 39 xong rồi cộng 5 mấy rồi. Yeah, insult to injury as well. Zeka gets the dash interrupted. And then Viper dies to rumble as well. Cái còn là con dùng nước bé nó bị lỗi. Giờ chỉ số kiểu gì mà hồi máu trong giao tranh luôn ạ. Không thì bên phía bây giờ còn làm game thế trận này thuộc nghiêng với họ hẳn rồi. Thì họ làm nó là không được mắc lỗi quá nhiều để gọi là đè nặng lên những cái áp lực từ bên phía HLE, không cho HLE chơi game. Không bao gì ấy. Láo này. Trời ơi, đã là combo ra cái kết ở bên này rồi. Nó ác. Collects another kill, 5-0-1 on this Yone. What are you supposed to do as Hanwha? The objective isn't even up, and your entire bottom side jungle has just been taken over by BLG. Their team fighting is really coming alive with this style of competition. Sâu tới trụ 2, nhường cho tao nó xa với chỗ này luôn. It can never be fair with this level of income inequality. I think we've learned that from society, but it's definitely present in this game. And the funny thing was, this is a very reminiscent of this Worlds last year when BLG played up against Gen G. Game 2 was very heavily BLG favor, but they want to change it here. Không lỗi mấy ông LCK lại bỏ rồng cắm mặt farm phút 30 ra đánh sao. Bây giờ phải chôn đấy hết tiêu cuối rồi đánh tôi chôn vãi. Kiểu đánh nó không có hạt có rồi, rồi này bị GG rồi. Công danh đã gửi 5.000 đậu. Không phải đổ lỗi do hoàn cảnh đâu các ông ạ. Một người có số phú quý và công danh chói sáng phạm vào tà dâm thì phước dần mất. Người nào vẫn còn mạnh thì do phước họ cao thôi. Giống như cho hút nước ở một cái ao thì một ngày là hết, nhưng cũng là hút nước trong sông thì sẽ hết nhưng 30-40 năm. Rồi các bạn, tôi lại qua Wizard nhé, xóa. Bây giờ trôn lại hết spell, không các kiểu các thứ, đánh tempo lỏ đấy. Tempo rồng 3 rồi nhưng mà vẫn đánh cho mình trụ 2.
they can, but it was the charm actually from Zeka that gets Elk down low enough for Viper to execute in the first place. Tôi đấy không thấy lệ lên á. Tại vì bên cái Wizard nó kiểu bật lên thì nó có cái top gì ấy, nó phiền. Nhưng cái Wizard nó bị thế, nó phải biết fix sao. Đấy là xuống nó không đúng. Amron rồi. Rất nhanh dữ. Tự tin đâu ra cái con Ali với con Joe này vậy. Kiểu chất tướng Ali đi đường với ra này được á. Nhưng mà ra cánh đánh lại chất tướng Ali kiểu ra cánh nó lỏ lắm. Con Ali này kiểu nếu mà cánh bạn ấy được thì bạn rất là có lợi thế, nhưng mà cánh con Ali yếu lắm. Kiểu nó không có đam á. Mà 2-2 mạnh, 1-1 thì rất là yếu, 2-2 thì lại mạnh. Mà 2-2 đánh thắng Sezoli bây giờ này thì khó. Cảm thấy đối phương đánh cái này thì nên biết con khác. Lỏ. And so they still lose that. However, Humalive back on the map now. Zeka TP'd in after killing a turret. Don't know about that one. On the equalizer now, but the Spirit Rush is up and available, and he's able to dash his way out. That teleport almost was his death, and at least he survives his own teleport. It will buy a little bit of time for Hanwha on this Red Bull Barn power play, but realistically, it's only just buying them time. They don't get anything off of this. All the turrets will still remain standing, but it does at least keep BLG from knocking open the base any more than it already has. I think now we can have a conversation about the psychology of an absolutely like boom game, which is what this is, right? HLE Lúc đầu BLG tôi gây đánh rồi lại cho xin vào, nếu thứ hai ván thì có tôi gây vào đánh không? Hiện tại thì quay khó vào á. Quay vào thì cái ban mic nó sẽ khác hẳn mà. Ban mic bạn chuẩn bị từ ngày hôm qua các kiểu các thứ nó sẽ khó. Chuẩn bị ban mic cho một đứa xong rồi nếu mà có chuẩn bị cho hai đứa thì nó cũng khó. Này có đỉnh cao lên bên Hải không á? Trong trận này thì đổi đường xong thì kiểu bên phía HLE nó bị ngập ấy. Chả biết là phải đánh sao luôn. Hai cái cánh nó thua nhiều á, cái cánh gần này với cái xa thua nặng. Biết rừng nó không có liên quan mấy. And a very small chance of just frustrating the other team enough that they can't make a clean play. So I think for the experienced teams, just making it last as long as humanly possible, just to annoy the other team is usually the right play. Well, we'll see whether HLE can annoy them as they knock on their front doors. Inhibitor turret here towards the bottom side going to be next on the menu here for BLG. But you can see HLE still pushing them away. Baron buff still up for another 30 seconds, a little bit less than that. BLG will just slink back into the enemy jungle to find another point of attack. We have to remember as well that both of these teams need Baron to get any sort of siege happening. We mentioned already that there's about 0 range, and so sieging these turrets ain't great, but there's a pulverize under too. Featherstorm has to be used very, very early on, but Elk is still alive. The equalizer goes down. Not the most massive value, but that blade caller was gorgeous. The ulti to come through. The impale is decent as well. Peter trở chỉ là càn bị cái xà bắn ăn bạn, cái xà vẫn còn rở, BLG cần phải bình tĩnh. VK còn một stack nữa rở mà thôi. Everyone in Hanwha was colliding with him on that point, but without him being CC'd, Viper couldn't ult in. Then the ultimate from Bin buys space so the Kai'Sa can't actually get into the fight. And BLG get a moment to rally and push back Hanwha, but still an incredibly close fight there. And I think HLE is really impressing me. Nghe đẩy nhà lính đường giữa có lời không? Nghe đẩy nhà lính đường giữa đâu có áp lực gì đâu. Kiểu đối phương thì lúc ra mục tiêu thì vẫn là để mid xong rồi ra mới ra mục tiêu mà. Để đấy đường nữa kiểu có thể bị bết ấy. Tuy nhiên đối phương lời về tiền. Cái nhà lính trong Liên Bình Thoại nó bết lắm nhé mọi người. Nhà lính trong Dota 2 thì nó khác. Đẩy nhà lính trong Dota 2 là auto lời luôn. Mình vừa có tiền vừa có cái này có kia. Nhà lính trong LOL nó bị bết. Cái nhà lính trong LOL quan trọng là ở cánh thôi. Kiểu nhà lính chạy top hoặc nhà lính bot đó thì nó quan trọng. Liên quan tới mục tiêu rồng với Baron. Cái nhà lính mid là kiểu đúng bết luôn đó. Rồng không lỗi mấy ông LCK lại bỏ rồng cắm mặt farm đến phút 30 thì sao? Không có cái nhát cả. Căn bản là nhà lính Dota 2 nó trừ tiền. Kiểu bạn ăn lính bị trừ tiền mấy thứ. Nhà lính LOL là mình bị lỗ mà.
Phải ở đây thì có lẽ bên phía BLG hiện tại không có spell, ăn xong rồi chạy đi mà sẽ rất là hợp lý, quay lại cái này không có tốc đến, cần phải cẩn thận. Nhưng mà wow, mà Zeka bị on outplay rồi, vừa mới R lên. Thế thì cái R của Ari nó bị delay, bạn R1 thì không thể dụng R2 liên tục được, bị Rakan túc biến RW vào. On xử lý ác. Cái nhà lính đường giữa nó kiểu mình ăn xong á, thì thể lính của mình nó sẽ có con lính siêu cấp, còn lính siêu cấp nó sẽ giúp, nó sẽ làm mình đẩy lính lên đấy. Thì như thế thì cái thể lính mid của mình nó sẽ không farm được. Cũng chẳng biết lợi thế ở đâu ấy, tại vì lợi thế thì là họ phải đẩy mid xong rồi họ mới ra mục tiêu. Chỉ là có Baron 1 thôi, Baron 2 thì auto nhà lính là cũng lợi mọi người. BLG fight back. Gigabin for me in this game. He dominated Doran in the top lane early here. Blue side each take a game, and this is going to be a hell of a series. Just an incredible performance from Shun as well. Controlling that early game, getting those leads for Bin, dictating the pace of that bot lane. Thả zone này, cái what the fuck. Cảm thấy BLG nếu mà không thả zone này thì Thọc nghĩ sẽ hướng tới Blabik gần na, nhưng mà kiểu chả biết đấy. We are going to go to a short break. When we get back, everyone's going to break that one down and we'll have game number 3. Do not go anywhere, don't you dare. Game rồi đổi đường ghép quá nên cũng ca biết cô có Yon thì có khác gì không? Cảm ơn Katinat nhá, chào bạn. Mấy cái vấn đề này có hai bên xử lý thế nào thôi. Cảm nghĩ thì bên phía bên HLE thì cảm thấy bên phía bên kia là kiểu gọi là lấy được những cái con toàn từ nước tay mà kiểu Rakan thì với cây xa. Có nhận thì cái con Poppy rồi game hơi phiền thật. Không có Poppy thì chất tướng Rakan với như Reo on đánh ác. Nhưng BLG thì đội xanh thì cảm thấy nó dễ pick hơn, đội đỏ thì không biết thế nào. Run away, run away, run away.
hit by the charm, but now on. He gets his way in there. Knight looking to just return the favor onto Zeka. He's not allowed to play the game this time around. G2 is showing up now again. Đó là thảo vào đường hợp lý, thảo vào đổi đường là các đoạn giữa game mà, các đoạn đây là vòng rừng 2 mà. Vòng rừng 1 đổi đường chất tướng nó đâu có hợp lý đâu. Kiểu mình nghe được thiếu một chữ nên là nó bị lỏ ấy. Life again on blue in the next one. That's the side they've selected. Red back to blue. They would win, right? But I don't want to have this reductionist approach to a best of 5 with so many intricacies. But how much was it the blue side, and how much was it the blue side choices that were made, and the approach in the lane swap? I mean, I don't think it's that much about the side, to be honest. Yes, they did let the Yone through, but I think that was more of a bit of a test to say, okay, we're throwing down the gauntlet. Knight, can you actually have a good game on Yone? Turns out the answer is yes. But I think it was more about execution, and I know Emily wanted to talk about the lane swap. To me, that's where this game was largely decided. I'm on desk. Let's talk about some lane swaps. So this is basically just going through some key decision making. Prior to this setup, you're going to note that on the mini-map here, we initially had a 2v2 in mid with Zeka and Delight, and then Knight and Bin. Bin is going to TP in up here, and then HLE have a choice, right? Because Doran is still here. They could either send Doran bot, because right now, this bot lane is pushing hard in for BLG, right? And Shun actually was able to get his own blue. He did get the big wolf stolen from him, but then he's able to path here, go into the red side jungle as well. So he's going to get a good jungle start off of this additionally. And then this sets up, Bin is actually able to play this out, gets all this XP. He's in a great spot. Meanwhile, on the bot side, BLG zone off Delight completely because he's by himself, right? And so the big question is, now that Doran's here, do you go for the entire 4-man dive, right, and swap, or not? And what this ends up setting up is this setup onto Doran, where he just did not have a good time. Shun was responding to every peanut gank, and then he just kept revisiting topside. And that is something that we know Doran does. And I think part of it is a run of effect. The game state was already rough, but he has been known to try and dig himself out of a rough situation, only to end up even further underneath the ground. And unfortunately, with that repeat gank from Shun, that was the case here. For the uninitiated, was HLE bad at lane swaps? No, not really. I think that just in this specific instance, BLG really outplayed them. Well, I mean, to me, I think they were bad in lane swaps in this game. Well, Because at the end of the day, it's like, they just tried to do two things. And I think in a lane swap, you have to commit fully to doing one thing really, really well. If you kept the light top and did a 4-man dive, I think that Bin dies. And if you actually just TP Doran down to bot and you can hold the tower too, I think that works well too. What do you mean? They did commit to running it down. It got out of hand real quick is what I'm trying to say here. And I think that's also to the credit of BLG, right? You have to catch if someone throws. But I also think they had the initiative. They had the blue side. They had Knight on Yone, which I think was passed with flying colors to say something, but this isn't really a game state in which it was Còn bò ra càn rồi này. Cái zone R thì nó bị thế. Kiểu nó nếu mà dùng đơn thì rất là khó trúng, nhưng mà khi kết hợp với những chất tướng cố định CC khác thì nó gần như là đối phương chết chắc cả. Ví dụ mọi người xem Ari dùng R xong rồi dùng thêm R zone này nữa xong rồi sống. Really pushing their advantages hard when they get them. This was the top team in the LPL, and it was great to see Knight pop off on this Yone because it was a risk to leave it open. And I just think it's always interesting in these games, you know, what is the takeaway for HLE from this? Tôi nghĩ gần nào vào zone này ban tại game này không á. Nhưng thì bên phía BLG chắc chắn 100% ban zone này rồi. Chỉ họ làm gì có những con như kiểu Smolder được với zone này đâu. Hay có Aura được với zone này, nhưng mà rất là đặt cược ấy, tại vì top đối phương biết chơi Aura mà. Đồng ý lên ban xong rồi ban thêm con Poppy nữa được. Nhưng mà cho free rất là nhiều, kiểu cho free rắc chẳng hạn, hoặc là cho free chả biết. Nhưng để xem họ xử lý thế nào. Nhưng nhất là nhiều cách xử lý ấy. Ra thì một ban pick nó đâu có vấn đề gì đâu. Chỉ đơn giản là pick nó bị lỏ, ban không có vấn đề, pick nó bị lỏ. Đối phương lấy cho mình con này con kia thì mình pick con này con kia, cutter nó hợp lý xíu rồi.
Pick cho mình là Arivi đối đầu với Celot, what the motherfucker. Cái một là bị dễ tại vì vị trí của HLE khi họ đội xanh họ ban cho mình là con scanner. Họ ban cho mình một chất tướng OP nên là mình có thêm một slot nữa để ban con rắc, phải biết. A relatively even game state with what I've seen thus far in the series will always favor. I mean, they were 7 or 8,000 gold behind, right? If you take some of these fights that were this close, when you're down 2 or 3k even just a little bit, it could have easily gone their way. So it is a little bit interesting. Obviously, they are going to be going back to blue side. I think everyone's going to be favoring blue side in this meta because there's so many must bans on red. But I'm really excited to see what the next evolution is. I do want to give BLG credit for immediately pivoting and draft. Like the Poppy, the Silas, one of the biggest piece of criticism we saw to all teams last year. Cái này chưa có uống ở đâu béo. They do it after game 1. Yeah, and we're wow, I nice say, thing. yeah, I know, synchronization. And now they have a tough time, right? Because they're back on red. They don't want to give up Yone. They don't want to give up Cái này nó bị ngọt quá. That means they have to then decide, okay, is it the Silas? Because we already know Zeka is going to first pick it. Is it the Poppy? Do we not want Peanut on that? We don't think the Silas was a problem. So back to Isaac's draft point over here, I'm also curious to see what BLG cite as that first round pick that they want to take off the table in addition to the Aurora and Yone, or if we'll see them full open it and the Aurora versus... Thì bên phía Peanut, con Thunder không hay được. Kiểu con Thunder nó không phải chất tướng đa dụng á. Không phải chất tướng kiểu Peanut hay chơi kiểu Sezoni, Poppy, Maokai cái thứ kiểu nó thiên hướng carry nhiều hơn, kiểu nó có phần đa dụng hơn nhưng mà nó thiên hướng carry nhiều hơn. Throw it all out, right? You say like Aurora, Yone, we'll leave them both up and just see what happens. Well, I think especially when you want, okay, Đâu bị gì không? but I think it is curious to see if this Jax bang gets right, because Poppy, the Silas, personally I feel like were bigger issues than actually a Jax coming through for Doran. So I am curious if that third ban here. Ok, BLG đỏ, HLE đã chọn cho mình đội xanh. Tiếp tục là ban Caleta để tránh trường hợp Caleta slot 4. Aura rồi này chắc chắn rồi. HLE thì tự ban Scanner. Game đấu đầu tiên thì họ ban slot 3 với ban Scanner. Một chất tướng khác nhiều là Jack hiện tại đang quá OP. Jack hoàn toàn có thể là bằng đổi đường luôn. Rất là có lợi thế khi cho bạn đổi đường. Thì bạn hoàn toàn có thể đánh cánh giới luôn á. The order did change for HLE, so they're waiting on this Renekton ban to see if they want to keep it because they would want to be able to respond if BLG change up in the final ban phase. Các bạn là con cuối mà mình HLE ban gì? Ban cho mình là Vi, không tại vị trí có Swin. Bây giờ hai cái ban Vi cảm thấy rất là tướng rất là khó vận hành, nhưng mà đối phương cứ ban. Ban cho mình là SRU của Viper hợp lý, mà chất tướng của mình đánh không quá nhiều nhưng mà đối phương đánh quá bay. Có cho mình là Jack. Thế bây giờ tự tin rằng là trong cả cái đầu Jack này, đây rồi, Silas Gna. Đừng có sát Rumble. Đấy, Silas AC thay đổi hoàn toàn luôn. Gần như là Silas AC kết hợp với Bram này. Cái này thì phải đánh Ari đúng không? Cái này phải đánh Ari Zihin, Ari Varus à? Ari Zihin. Đợt này có mỗi Ari Zihin. Ari Zihin. A big BLG fan right now from the first two picks because the Renekton ban I think triggers the Jax ban a lot of times. So BLG can still just pick Renekton on 3. I think have a good matchup. They'll still have great ultimates for Silas. They'll still have push with Ashe that can block the Kalista pick. I think they're just getting so much red side value out of these first two picks already. Ari Norton. Bram không? Ban Lucian, chắc chắn là ban Lucian này. Rakan ở đây ấy. Ra cũng được. G5 để AD mình sẽ chơi xíu. Ra có Rakan cũng vừa được á. Gna cũng cần pick, cảm thấy pick top chứ. Top làm gì có tướng đó. Nó có cái chân tê mà. Có cái chân tê, có Gna.
Keen has been pretty outspoken saying that Jax just kind of wins in this matchup, but Ban Lucian. it's certainly been seen as Ban Lucian cần ban ở đây. over the years. And I mean, this tells me that the Renekton ban's gone for the rest Ban of the Rakan series. Lucian. The fact that Jax still got Không, first ban pick, cái the xa. fact that Renekton didn't get Sợ rằng đối phương tiếp tục là đổi I đường. still really do like the one Tại vì hiện tại là mình không có Bram á, nên là ban chất tướng đai. I think the biggest problem is Không chỉ cảm thấy đối phương chắc chắn phải đổi đường á. how locked in. There's Mình pick AC, mình pick G5 mà đối phương không đổi đường là đối phương đầu game đi đường đúng đỏ, nên là ban cái xa. Một con mạnh nhất trong việc đổi đường. Đam có. So as everyone jumps in onto the back line, Ashe is kind of left on her lonesome, and in theory she has the range, but you don't really have anyone to sit beside her. So I'm curious if we even get something like a Renata to nearly round out this Chuột á? competition Đây là con chuột. just to give some What the sort of fuck? backline Con chuột chỉ có LNG đánh thôi. And we'll see what type of flexibility BLG can show because Con chuột có đuổi ai đánh được. Ba chuột, what the fuck? Thì ông Bible cười kìa, nó làm gì có đánh chuột, what the fuck? Nó đánh Lucian thì sao chứ không ban Lucian hả? Dùng Big. Big Bram sớm là gặp Lucian đó bro. Big dừng chứ. Dùng Big support cái này gặp Lucian chắc rồi. Là sao có thể quên con Lucian ở trường hợp như này luôn hả? Là có thể quên con Lucian ở trường hợp này luôn hả? Đó là gì để đánh Lucian. Thực ra thì HLE là một mẫu những người chơi không có thiên hướng đánh Lucian quá nhiều. Còn tốt nhất cho họ có lẽ sẽ là con Jihin kết hợp với Reo. AD cộng 1 cộng Reo chẳng hạn. Tại vì con Reo thì để cho Sadat đỡ cấp trên cuối. Reo cộng 1. Reo Zairi rồi. Zairi đổi đường. Mất rồi. Zairi hiện tại bị nép á. Từ đầu tiên xuất hiện trong cái thế giới luôn. Mặc dù là bị nép cảm thấy có xíu à. Hú công nó điên à? Là sao á? Nhưng con dầu dữ rồi, mình có Salat, mình có Gna, mình thích con dầu luôn. Yeah, and that's where my head's at is, hey, you just farm to level 6 alongside the Nocturne and become really strong. Also, when you look at BLG, you know, Ashe should have pushed into that bottom side of the map. Bây giờ cứ bắn Big đúng kiểu đặt cược và cho vị trí của Beam với Xuyên rất là nhiều luôn á. Pick AC Rakan luôn ạ. Xong rồi để gọi là có những cái đa dụng gì đó cho vị trí của Xuyên cũng như là Beam chơi game. Kiểu bắn Big nó hơi riêng biệt một xíu á, không như những đội khác. Họ Pick bởi vì nó Pick AC hầu hết sẽ là đánh theo AC. Nhưng Pick AC kiểu này đúng kiểu đánh cho Gna với Wukong luôn á. And I just want to say, as far as ultimates for Silas are concerned, I imagine Knight's feeling pretty good. You mentioned Nocturne and stuff like that being really important. Both teams have a Nocturne. For all intents and purposes. And one of them has more mobility than the other. So bây giờ thua bắn Big bây giờ tốt hơn mà. is I think going to be very confusing for us, but something that both of these teams really do need to take into account as well. But it feels to me like back-to-back really good drafts coming out of BLG moving into this game. And this is for match point, right? You win this and you have so much extra leeway in this series. And you can choose which side you win on if they manage to take. Nói chung thì mà thấy họ rất là tốt đó. Đối phương Big Jack hầu hết thì sẽ hướng tới đổi đường, họ pick luôn mày AC để chống biệt đổi đường, kiểu AC nó chiếm bụi mid trái á. In the Swiss stage, so they didn't have side select coming in, and then the loser of every game in the series gets choice the next time. So if BLG did win this one, even if HLE could choose blue in game 4, if they then won game 4, BLG could get blue game 5. So it's just an extra little wrinkle that would really put them in the driver's seat if they win. Certainly would. It's like losing a service game, right? And that is not great when it comes to tennis, unless you're really good at not necessarily being a server. It's a different game and not one that I'm all that familiar with. So we're going to get off that topic. You're brave to go down that one because I've got no experience in tennis. I like that Roger Federer guy. He was pretty cool. I was sad when he retired. It's okay. Knight is going to find Delight. And Delight is just going to crash his way out of there. All right, 15 love. Spells needed. Deuce? Yeah, do we have... Who's serving on the next play, We're done. Did you actually just go from 15 love to deuce like straight away? Damn, it's like a triple kill. Okay, beautiful. Well, we're grouping. We're trying to get something done here. As Peanut, some dust bringer value as Doran off to the side, avoids a little bit as the volley does come on through, slows him down momentarily, but he does make his way out. Delight was ready for the crash over the wall. Zeka moving on in now, so
Will we have some relatively normal lanes? That's the question, as I think we're going back to Australia. Never mind. Yeah, and the fact that Bin is already on this lane and the bottom side hasn't shown is kind of given an opportunity here for him to get that push. You can see Doran immediately trying to get on towards this bottom side. Rồi, đội đường lại đỏ rồi. Con rắc lại mất tele rồi. Zell getting nice damage here. That's a flash in Cái from này khó HLE. Ban pick này không đổi đường đúng khó luôn đấy. already having to flash. Kiểu ra đi với con AC đúng khó luôn đấy. Gna đi với rắc đi đường được nhưng mà kiểu đầu game ra lên mất tele xong rồi ra lên gì hơn nữa, không bị lỏ. Nói chung là kiểu đối phương có AC rất là khó để đổi đường các mọi người. Đổi đường kiểu gì đấy, AC setup. Đấy. Kiểu này mà đối phương không cầm Kindoran luôn. Cái này không cầm Kindoran khó đấy lắm mọi người, phải ganh nhá. Mà dừng công xong mà ganh. I'm also curious what On does off this crash. Not going to look for any sort of invade, I believe, it's shown actually, although he is not doing his red buff, so maybe they want to look for some sort of play now. He's just going to, finish his red buff there, but I think he might need to come and cover mid, because Knight getting a hell of a lot of damage put down with Zika. Has just ticked over to level 3, so we'll have access to all of his abilities, but not in the best of spots in this early stages. This is the true mirror matchup, right? As far as how game number 1 is concerned. Cái này Bin lên khiên đấy, giữ. Còn lên khiên đấy. Cái đầu tiên thấy con Gna lên khiên thôi. Gna lên khiên thì đi trong cái kèo cái này gì đó lên. Viper đúng khó. Đúng khó luôn đấy. Nhưng BLG cảm thấy chuẩn bị rất là tốt luôn á. Đối phương mà đổi đường thì mình sẽ đánh AC. Tất nhiên là không đổi được thì đối với AC rồi. Cái này trồn vai. Cái kèo này phải lên khiên thì bọn mày lấy hết được nhiều. Đánh cái thế này thì nói chung kiểu cũng ổn đó. Cảm thấy sâu vẫn thuộc về con setup. Adequate items, steals your Ahri ultimate, you're just better than Ahri at that stage in the game. So that's how it played out in the first game. Zeka actually was down about. Cái khó với BLG đó là rừng của họ. Hiện tại là con cô giới đã thuộc vị trí của Peanut rồi. Trong hai người đi rừng đều rất là kinh nghiệm luôn đó. Không đôi lần là hướng tới chạy ra mid rồi mới ăn cua. Hướng tới đó là đi từ bên trái sang ăn cua chứ không phải là đi từ những cái cánh ăn cua. Đi từ cánh ăn cua gặp một vấn đề đó là khi bạn không ăn được cua thì bạn rất là khó có thể chạy lên những cua còn lại. Nhưng mà chỉ người đi rừng nó mới có gặp vấn đề đấy. Kiểu có hai đường bố sông đúng không? Đường này và cái đường này. Bạn đi đường trên thì nếu mà đối phương ăn cua thì bạn rất là khó để xuống con cua dưới rồi. Nhưng mà bạn đi đường này, đối phương ăn cua ở đây thì bạn rất là dễ gọi là thấy đối phương ăn cua bạn chạy hẳn ra xuống cái cua dưới luôn, rất là dễ. Đánh trường hợp gọi là đối phương hai cua free gì đó. And the respect has been there from BLG towards Doran's Jax this whole series. Like, can you believe that BLG actually banned Jax 2 games in a row when Bin is on the team? Like, I've never seen that before. No, I don't understand it. Viper gặp kèo khó, bách về mua đồ rồi đánh vẫn không lại. AC sau này vào 5 tới nơi. Buộc gọi Peter lên đây để xử lý quê lính. Mà đây là đi đường ác quá. Mà on xử lý ác. Né được cái E của con Norton này. Quyền tới đây với cái tốc biến của mình. Sao quê lính vẫn là thành công, quê lính mọi người giao tranh với phút 5 phút rất là nhiều. Tại sao lại giao tranh ở thời điểm này? Mọi người luôn luôn muốn đẩy đường bách về, có một cái tempo nhất định để tiến tới khu vực sâu. Người làm việc đó tốt hơn thì hiện tại chắc chắn là vị trí của BLG khi họ giao tranh thắng. Not exactly happy about that terror shot, but definitely taking control in this top side. But needs to get a reset in 25 seconds until Void Grubs like to spend some of that gold and make sure that he can get his health back up. Okay, so here towards this bottom side, Doran just once again pushing in another. Đây là vị trí của cái này, tempo cũng rất là tốt cho con sâu này. Đào sâu sau một xíu nhưng mà không sao, chắc chắn sẽ đánh nhau sâu rất là mạnh. Đây đường tốt mà nhìn mọi người kìa, nhìn kiểu cái game đấu mình tại đỉnh cao kìa. Các kiểu các thứ tranh chấp quê lính đường trên, tranh chấp quê lính đường mid. BLG khó khăn khi con AC của họ chơi bách về. Tempo nó hơi lỏ xíu từ vị trí của AC.
Bắt buộc phải bỏ sâu thôi. AC cứ bị kẹt với 10 con lính ở khu vực đường trên rồi. Mà không sao. Nói rồi bên phía HLE làm không có tốt á, tại vì họ tạo lợi thế cho con rắc của họ. Nên kiểu ý là kiểu mình có lợi thế ở vị trí của đường trên rồi thì đường dưới của mình không cần phải ra mid kiểu đấy á, kiểu Doran ra mid vào đấy rất là thừa, khiến cho mất cho mình một sách trụ, bị đan cho mình một sách trụ rồi. Doran hiện tại gặp khó khăn luôn. Trong đánh cái kèo cái na rắc này đầu game bạn đánh thua thì mai thắng. Bin còn lên lợi hái luôn, đấu mà. Scripting or something. Like I'm not sure what it is, but I know he's on stage, so it's impossible. He's just that good with his movement. I can confirm I've spoken to him and he did not sound like an Dòng nước luôn. Dữ vậy. Dòng nước cực kỳ tốt cho chất tướng đi đường ở thời hiện tại. Chất tướng nhiều máu như kiểu là Sadat cũng như là Gna. Những sức mạnh tiếp theo hiện tại là người đánh giá cao hơn có lẽ là HLE. HLE chỉ bị lỏ một cái, đó là cái cánh rắc của họ. Cánh rắc đang cực kỳ lỏ. Nhưng mà những người khác đang lợi thế rất là lớn. Mid rừng của họ đang muốn hướng tới collab lên khu vực cánh trên. Nocturne là level 6, Ari level 6. But look at where the wave is. So Elka and On have to aggress here, and that just sets up. First, you don't succeed. Go for another one here as On is Rồi. going to look to turn this one around. There's the paranoia. Tốc biến đấy được, nhưng mà vậu đấy sẵn phải nằm xuống thôi. Lượng đam đang là quá nhiều. À sao mid đối phương lên trên từ bao giờ rồi không chạy về vẫn thăm để lính vậy? À, bởi vì HLE đánh đúng vào điểm yếu của BLG luôn. Điểm yếu của họ là cánh trên, con đá xe vẫn chưa bách về. Nhưng mà thật sự là thắng được không? Điều mạng dành cho JK cũng như là Viper. Nhưng mà cánh dưới Bin đang làm bố ở khu vực này rồi. Ideal. Zeka gets a kill for his time, and then Viper, the hyper carry, who was in a tough lane situation early against Ash. Sao không về á? Wailing đấy bị lỏ, Wailing đấy bị lỏ lắm. Nói chung là liên quan tới con solo đầu tiên á, con solo đầu tiên mình đánh không lại nên là Wailing cảnh trên mình áp lực lớn lắm. Người ta ăn sâu ăn cua lên ở level 6 áp lực, rồng mình cũng buộc phải xuống dưới ăn rồng. Bên đấy rất là khó xử lý luôn. End up being in a fantastic spot, or sorry, in a terrible spot as a result. And Delight, Viper, just waiting here. You can see in River, the chase down is so good. Delight gets on, and at this stage, they try to trade forward. You think with the ultimate for Elk, he's okay, but really great stuff from Hanwha. And Viper being able to. Nhưng pha này thì đơn giản là họ không nghĩ JK ở đây thôi. Họ nghĩ JK về rồi chẳng hạn. Teams are prioritizing Ari so much. I know there's a lot of conversation about it being a bait pick, but just the space that you can cover there when the other team is just trying to crash a wave. Like it's a relatively normal lane thing, but if it's a different mid laner, they actually can just có thể đổi lại đường để cho con rắc có thể chơi game. Nói chung là họ đánh thắng ở đoạn cánh á. Vậy cánh của Viper thắng nên là có thể đổi đường được. Nhưng hiện tại Gna cũng đang rất là khỏe. 1 phút nữa sẽ là mốc 6 sâu. BLG đang một thế trận rất là khó khăn luôn. Gna không có tele. But after this start, things could be getting a little bit hairy. However, do want to just go back to the fact that this is not a massive gold lead by any means. It is one Drake in favor of BLG as well. And these Aries have just been instantly dying. And if that happens again, I don't like HLE's chances in this one, so I wouldn't be counting any chickens just yet. I think the nice thing for Hanwha, though, is that they've already sent Doran to this top side. He's going to be able to keep pressure there. Bin TP to the bottom lane, so for the Void Grubs that are in 45 seconds, this could be a potential 6 grub buff for an Ari and a Jax on a side lane. So there's definitely some avenues of attack here for Hanwha, and I think what we've seen is that BLG, when they start to fall behind in this series, haven't been confident enough to kind of get the lanes assignments correctly the first time around. They take a second or two to get everything back in order. So this is where I want to see BLG just from this point now start to figure out how they want to get onto the map, and a lot of that is going to be Bin rotating up to the top side, being in a position to try and contest these Void Grubs, and finding some sort of fight off the fact you have a pick with the Ashes. Exactly, and we are going to take some time just to have a look at the beautiful Adidas Arena and some of our players Max. here, as there is a little bit of a pause. Who paused, Max? If it is that guy on the screen right there, I can tell him right now he does not have a static shiv. That's why it's not going off. Just to go back to some drama in the LCK. It was an HLE peripheral issue, and it might be that gentleman on your screen right there, as we can see. But hopefully we get that one sorted out as quickly as possible. I love it when we hear peripheral issue, because it's the least difficult to solve. You know, my stuff is broken. Please fix. You know, and that's the long and short of it. We hang out in CP mode for just a little bit, and then we go back. Yeah. So it was Doran. Maybe it was a sippy cup incident. I hear there are a few of those all across the world. They've been
shockingly absent at this World Championship, but I gotta say, Oh, you shouldn't have said it. this is such, yeah, they'll never happen again. This has been such a cool venue for quarterfinals. I know we're only on day 2, but a lot of times with these quarterfinals being like a Thursday, Friday, Rồi, Saturday, nghe tiếng chat rồi. sometimes it doesn't like Tiếng chat allow trêu trêu hay là tiếng vô rồi? games, especially if you're in Europe, maybe because G2 didn't make it, it's not going to be exciting. But the fans here have just been absolutely incredible. They bring so much hype. Chỉ có BLG là không có người Hàn phải không? Nhờ Nhờ độ không có người Hàn mà. I agree. I actually can't remember an event in Paris that wasn't completely bananas as far as like the turnout as well as just the passion from all the fans. So I would 100% agree. Episode làm gì có người Hàn So đâu. lucky, right? Like this, the Adidas Arena has only been here for a couple of different events, and then we get to take advantage of it right now. So absolutely joyous. You're having a look at it right now as Delight getting ready to get back into this one. As I believe we've given Doran an extra keyboard or an extra mouse or an extra headset or something like that. And he is ready to play some League of Legends again, and we are ready to watch him. And so here we go. Back onto the Rift once more. Zeka going to continue clearing out that ward. As Shonanon will be able to get rid of this control ward as well. BLG just moving towards some control of these grubs, which is exactly what they've been looking out for the last little while. Yeah, maybe the tipping point to the series here, especially in Game 3. The early trades going back and forth. I think HLE definitely punched back in a meaningful way, but you know if Embo đang cực kỳ lo với vị trí của BLG. Cảm thấy pha này gặp khó khăn đến phía BLG rồi. Mốc 6 sâu, họ có biết là đội hình này của họ phải bỏ không? Đội hình này đánh ở Tham Minh hiện tại gần như là tự sát. Muốn đánh, nói chung là đánh một con sâu thì được á, đánh tầm đến con sâu thứ 2 rất là khó nữa. Đối phương bắt đầu đẩy lính đây, Jack bắt đầu đẩy lính, có thể tìm góc trên. Bên dưới thì có Viper cũng bắt đầu đẩy lính. BLG vẫn ôm nhau ở đây. Viên chọn vị trí ok, hợp lý, bỏ. Hai được 2 con bỏ, hợp lý. Nhìn góc kề vãi. Các bạn là bên phía Pháp rồi, HLE không mạnh á, tại vì người mạnh nhất của họ đó là con Ari thì nó ở dưới rồi, nên là không có đáng sợ mấy. Con Ari nó mà đứng trước mặt được mà nhìn đúng ghê luôn á. Đây là cũng một phần đấy tại sao bên phía của BLG được 2 sâu, ngăn chặn được cái mốc 6 sâu rồi. Thế trận vẫn đang rất là căng thẳng. Being the one that's going up against the Ari, because when you look at the itemization coming through from Doran, he's definitely going more towards the, hey, I want to go up against the on-hit and R, whereas you're going in towards the melee matchup. Now, same could be said obviously on the opposite side, because you've got the steel cap boots for Bin as well, but I think when you've got a little bit more range there, it's easier for you to deal with an Ari than the Silas who just wants to jump onto Doran every time. I will say though, BLG has camped this Silas top lane with no teleport, so the Dragon, if HLE wants to set up and kind of hard force it, they'd be in a pretty good position to do so because they could get a 5v4 and probably just stop BLG from contesting altogether. Not to mention the fact that Doran's pretty okay in that matchup as well. Rồi, giao điện ra đi rồi. Mốc sức mạnh của gì đã tới, không có gì nó không phải tướng đến khi nó đạt đến cái đạn giao điện đấy. Giao điện thì bắt đầu đường rất là nhanh, để lính các thứ trao đổi rất là ok. Tham ở mid rất là nhanh. Di chuyển ra những cái trụ cánh, lấy trụ cánh chẳng hạn. Hiện tại bắt đầu khó khăn dành cho BLG rồi. Cánh của bạn đang rất là mạnh. Salat và Gana đều là những cái cánh mạnh của phía BLG. Nhưng mà hiện tại đó là Salat không có tele, nên là người bị chịu áp lực lớn nhất có lẽ là vị trí của Bin. Đúng không? Hiện tại là bên HLE là muốn gây áp lực vào cánh dưới, một cánh có mình con rồng cũng như là con cua. Thế bây giờ bắt buộc phải bỏ thôi, đánh theo cánh của Gana, đánh từ từ giữ thế. Nhưng hiện tại mà con Nari nó đang quá mạnh, nó cứ đứng ở đây xong rồi đánh. To potentially contest, Nar moved top so he could teleport down, and then they gave it away anyway because Shun wanted to go get Trinity Force, and the timing is just not quite there. So no one really cares about one Cloud Drake. I've noticed. I don't think BLG is going to be too sad about that. I think BLG are basically saying, look, we don't really want to fight. Let's just scale into our 2-item spike. Yeah. Because a huge amount of it is funnel those resources on towards Knight, leave Bin to actually be able to put pressure into this matchup on the top side. You can see he's got a 600 gold lead for himself, and as long as we are denying a potential dive on the bottom side, we're perfectly happy. Hulk can fire off a couple of arrows, maybe fish for a pick, but let's just wait until we hit this second item and we really come online. You can see Bin is going to have that back interrupted. He's
Cả con Google này nó không có làm quá nhiều điều đầu game á. Đến thăm mình có Wukong chưa nhỉ? Trong đội hình này đánh Wukong cũng được á. Wukong Rakan Sarat G2 rất là mạnh. Nhưng mà phải đến cái ngưỡng 1,5 đô. Đây, cái này bắt đầu làm bố từ JK ở khu vực cánh của con Ari thì nó lại quá yếu. Mặc dù lợi thế hơn là 500 vàng, 600 vàng các kiểu các thứ nhưng mà đánh không lại. Đánh con Ari bị thế. Back về bỏ tiếp tục là khu sâu. Hiện tại thì bên phía HLE đang đánh theo Viper. Viper là người có lợi thế, có lẽ là duy nhất rồi. JK thì cũng có lợi thế nhưng mà hiện tại cánh không quá mạnh. Tham hiện tại đang là tham minh cánh. Những chất tướng như kiểu là Silas và Gana đang phát huy sức mạnh của mình. Cái thế giới lại đến tham minh, lại đến kiểu meta cứ cánh như thế nhỉ? Kiểu cứ Silas Gana, Silas Achok xong rồi Zone gì đó. Toàn mấy con như thế mà. Lần này thì con sát rất là mạnh á, nhưng mà đến cái đoạn ba đồ thì con đang đi tu ấy team fight liên tục, kiểu con đến cái baron thứ hai á thì con đang đi, nếu mà bằng đồ thì nó lại mạnh hơn. Thì kiểu nó cơ động hơn á, lúc ấy sát ba đồ thì nó kiểu phải đánh nhau á, bộ chiêu của nó không có pốc, Ari cái RE nó rất là khó chịu. Tham mình hiện tại pin hơn 1.200 vàng lấy cho mình cái trụ. Nhưng mà đối phương thả cho mình sứ giả, BLG cần đép cánh dưới có cho mình tele thì Gana bắt buộc phải đép để đối phương có lấy cho mình trụ 2 thì có lẽ sẽ gặp khó khăn khi con Ari rất là mạnh. Đại Hoàng Tiễn là bắn xuống cánh dưới và bắt vào vị trí của D-Line nằm xuống với combo 3 chiêu cuối ở đây, nhưng mà Xuyên ở đây cũng bị tóm với cái CC của mình, cần người đỡ cho mình Xuyên. Nhưng mà Rakan tới, Rakan nãy được RW vị trí của Rakan. Viper cũng tới, cây này giết được vị trí của Binus nhưng mà cây này sẽ phải nằm xuống hai chàng. Tốc biến né được, cây này đang quẩy nhưng mà cây này phải nằm xuống. Viper ở đây mà đánh nhau nó đúng liên minh thoại đỉnh cao rồi. Doran làm gì ở đây? Giết được vị trí của On nhưng mà sẽ phải nằm xuống mà thôi. Doran ăn hai mạng dành cho vị trí của Bin. Nhìn ác đấy. Trong một pha macro hơi lỗi về phía BLG, họ dùng quá nhiều tay game khu vực trên tạo lợi thế đối phương hút vào trụ 2. Nhưng mà những cái pha xử lý kỹ năng cá nhân của họ như là quá hoàn hảo rồi. RAC kết hợp với Salat cũng như Wukong đứng kem. Ngay được một người đang trên đường lên cái giày thủy ngân, hiện tại là vẫn chưa có giày thủy ngân. Này pin rất quy trật, cái chúng trọng thế. Cái này Viper tới trước đấy, nhưng mà khó cái đam đấy. Bin tele tới Viper vào vị trí khó. Viper bị ôn nhìn mà còn Gana mạnh quá, nó tele xuống như bố rồi. Ý là bảo Bin Gana mà dám thả ra. Ý là kiểu HLE vào cặp 4 năm này họ biết đó là gap của mình ở đâu á. Ý là tại sao lại kiểu cho Bin như thế từ quá thật tay ấy. BLG đánh nó các kiểu nó không phải BLG luôn ấy. Nhưng BLG có Gana nó như là kiểu cái này nó từ lúc xem BLG đánh Gana. Just has to watch, but does provide a leap strike target, and Doran, they do get the turret, and he just makes his way out. Knight doesn't quite find the chains. Actually really important that Doran was able to escape this, even though it's likely going to make him reset. How good is Elk? Back-to-back cross-map arrows. Yeah. But they're trying to make this into a big tempo play. How long they delayed these recalls. Yeah, they're trying to delay it because Dragon is in 20 seconds. So if they can deny the back once again, Delight doing a great job of blocking the potential quill there from On. Now they get to move over on towards this bottom side of the map and actually match. Doran doesn't have TP, but Elk ultimate down. The ultimate coming through wasn't really burnt by On there, so BLG still have a chance. Has been sitting just shy of this mega narc. Bin mà nhìn đổ ghê vãi, đánh cái gì nữa. 1.000 vàng lợi thế cho bên phía của BLG. Các bạn là Viper, người rất quan trọng của Tham Minh hiện tại mất hết spell rồi. Nên là nó không thể nào có thể, nói chung là con Zedi hiện tại teamfight nó rất là dễ ăn mạng. Chất tướng Zedi mà. Nhưng mà hiện tại là không có spell thì bên phía HLE vẫn muốn đánh à? Vẫn muốn đánh. Viper có được chơi game không? Wukong, Gana, Silas, Rakan. Ryu. HLE. Ryu.
Tự tin đâu ra đánh này. Tự tin kiểu gì đấy? Both teams ready for a battle here. Extendo beam not going to quite find it there as the arrow will connect onto the jacks. They all dive forward. Can he get the counter strike? And he does manage. Nhìn cái này quẩy. Đâu đánh cái what the fuck rồi. Viper. Does not matter. It's neither able to pick up a double and HLE. They are more than on the ropes now. They're going to lose their outer turret. Vấn đề của HLE lộ rõ rồi. Mid top rừng của họ, cách mid đội hình của họ bắt đầu lỏ rồi. Kiểu phải bắt đầu phải vào thế pin rất đánh tanh, xong rồi Doran với cả JK đánh chất tướng carry ấy. Nhưng mà kiểu con Ari thì nó không có cái khả năng gánh team như những con như kiểu là Selat. Có lẽ họ phải quay lại đánh mấy con như kiểu là Smolder chẳng hạn. Doran thì kiểu nó trường hợp pin thì khó. I really think HLE needed to give it up, but they want to keep the train moving. They're going for night. Yep, Charm is going to connect there as the chain lash not quite going to work out. Peanut is going to make him a little bit afraid as the over deception comes down. Còn Vec BLG đánh kiểu gì đúng update luôn á. Xử lý đổi đường bằng AC. Update cho thì mình như con như kiểu là Rakan đối đầu với HLE cũng như Salat. Có cho HLE cúc rồi. Ok, vừa sát chôn rồi. It's one of those things where HLE is just not in a good position, so you're kind of just waiting to see who BLG picks to kill, and once that happens, I just don't kiểu nhìn cái một nó đánh rất là mạnh á, có lẽ là do tướng á, kiểu tướng nó là mình nhìn mình đúng mạnh đúng không mọi người? Salat với Gna đang ở trong cái thế giới hiện tại đang có tỷ lệ thắng 100% á. Con Salat hiện tại tỷ lệ thắng 100%. Gna thì trong tay pin thì chưa thắng 100% nữa. This one certainly looking like it's turning towards a BLG favored game. Still, gold lead nowhere near. Một vào chung kết rồi mà. HLE still in with a shot. We'll see what they can Chung actually thì get done. Feels like the game plan from nói chung là có những cái vấn đề này vấn đề kia không chả biết. Đó là hai game đều bị gặp vấn đề về shop đường mà, kiểu Bambic rất là hướng tới shop đường nhưng mà không có shop đường được ấy. Game một thì shop đường xong rồi bị đối phương các kiểu các thứ lỏ luôn. Game 2 thì đối phương chặt ẩu luôn, khó. Nhưng mà kiểu không biết là đâu cần phải shop đường kiểu đấy đâu. Đội hình này cần shop đường giữ game. Reset their mental here, realize they're behind and try and take some smart fights. And that's why they're trying so hard to punish Knight on the side lane, because they need to try and deny this 1-3-1 setup. Maybe looking at on here. Yeah, there's the paranoia to dive in. They should be able to take down Elf. There it goes. The Magnus Storm is going to come through as well. As there's the Cyclone. Should try to turn this one around is on. He's not going to be able to help. Viper mai chơi game. And the teleport from Gigabin into that backline. Second nowhere to go. Tôi nhìn một con xe không có tốc biến. Nhưng mà những người khác collab lại thì khó. It was such a good start to the fight. You all forgot about Bin, the TP in with the Meganar, and that's what I was about to point out. He was nearly 3,000 gold ahead of Doran on a side lane. It's only exploded even further now. This Nar is taking over this game, and there's zero Hanwha have a response for. The gold lead is Bin. Bin is the difference. It was a good look, as you mentioned, on the Ash, but once you're flying in there with the Rel and the Nocturne, the protection that could exist for Viper. Hiện tại cảm thấy teamfight rất là quan trọng á. Nên chất tướng teamfight những con thì kiểu Nocturne vì nó không thật sự chơi được. Chả biết nữa. Kiểu mấy game đó này mà nói thì một phân tích cũng khó. Kiểu nó chỉ có một cái nhỏ thế. Cảm thấy những cái hơn nhau nhỏ đặt từ những cái phía cạnh. BLG cú công hai đồ sắp có thể thủy ngân luôn rồi, đánh cái gì nữa. Yeah, Norton đó là một phần chả biết. Nhưng Big Jack kiểu đi với Gna đi với AC thế là nó một thứ đổi đường đấy. Đổi đường khó vậy. Đổi đường thì có lẽ chất tướng sẽ chơi được thôi. Nhưng mà họ thấy kiểu đổi đường thì đổi đường, nhưng mà đừng có đổi đường kiểu gọi là vào bù đỏ với đối phương á. Đổi đường mà mình đứng ở trong rừng mình thôi á, thì nó sẽ hợp lý hơn. Con rắc xuống cánh dưới luôn á. Đối phương mạnh như thế mà dám lao vào bù đỏ, nó bị lỏ.
Kiểu đường như thế làm cho đoàn ra đường rất là chậm trong cái kèo đấu gần A, xong rồi vất tay lên để nói. Straight between the uprights, but in the best way. And they both celebrate by spinning around after they trade places. Man, Cirque du Soleil, I love it. Could they do that again if they tried? I don't think so. Excellent stuff from Dorian to get away from that. But yeah, I think for BLG, it's great to see them coming back into form because yes, they did drop singular games, but I think there was a definite issue with their meta read, how they were approaching fights coming in from space. But this is more like it, and it's Knight coming onto his champions, like the Ari looking great, the LeBlanc looking great. The Silas has domestically been an incredibly strong pick for this guy. He had like a 2v5 base hold against some teams back in like 2022 spring on this champion, but we haven't really got to see him bring it out on the international stage. But now you're seeing why it's so feared domestically. And they're going to be trying Coi to nhận bây giờ kiểu cái vòng bảng nó bị lỏ. Nhìn trận này với trận vừa rồi đánh nó ác. Kiểu tập trung vào điểm mạnh của họ. Đi đường này nó bot thắng, top thắng. Chất tướng carry dành cho Swin mấy thứ. Hiện tại bên phía HLE vẫn tiếp tục là phải đánh teamfight ở đây. Đội hình này đánh teamfight vẫn nhìn nó đúng hợp luôn đó. Chứ thật sự đánh teamfight được không? Tele ở mid chứ không phải Tele xuống cánh dưới. Tại vì đối phương có Norton. Đánh cái gì nữa? Nó có mở cái này đánh cái gì nữa? Hiện tại thì meta Salad bắt đầu quay trở lại, còn Rakan bắt đầu mạnh. Kiểu meta đấu sĩ thì có Rakan rất là mạnh á. Tại vì có Rakan nó cần cái bàn đạp. This is also the second game in a row they've kind of put Doran in the dirt, which has got to be concerning for HLE. Last year on Gen G, Doran could not match Bin in that best of 5, and I'd say these last two games have been a bit of a disaster. Yeah, I think that there's just something there. I don't think Doran can really figure it out against this guy. Bin just has extra confidence against this player. As now they've started off the Baron down to 50%, as now Viper is starting this off. Let's see what they can actually get done. Đánh cái gì? What the fuck? Counter strike might be able to get something done, but no, he's just pushed away. Ari Tele. Có lẽ phải chạy. Để ai sẽ là người ép trụ đường giữa. Tụi mình trụ đường giữa. Nhưng người ép đánh hơi hứng cái ép Baron chi vậy? Yeah, might be a little bit of an opportunity here as some local gold from this turret as well is going to be helping out, opening up the map as well for them, and some bounties going to be layered on. So down to about a 3,000 gold advantage. We're going to have a look at this one more time around this dragon. And this is where it's just very difficult because you, never mind. There's another battle coming on through here as the arrow is going to connect as Peanut spell shields it because he wants to kill a blue buff, and he will not be delayed. Extra quick as well, thanks to the attack 100%, speed. yeah. Extraordinarily important. The arrow misses this time and it's the least impactful. I do want to say though, like the way BLG are playing around Elk is really good because he is so vulnerable in this game, and we actually haven't got to see that because every time he's pushing it midway for objectives, he has help. He has someone to protect him, and now on trying to play security guard for Knight on the top side. As well as BLG has played, and as far behind as Doran is, I'm looking at Zeri, and I'm seeing 3 completed items. Yeah, and I'm looking at the nameplate and it says Viper. So those two things together make me think HLE still have a chance. We'll just have to see because we haven't certified a Zeri moment just yet. He's 1, 3, and 4 right now, not necessarily running away with the game. But you're right, Viper has certainly performed some. Các bạn, cái vấn đề của con Strat đó là con này phối đội hình nó dễ lắm. Còn Tham bên cánh của nó rất là mạnh. Đi đường đầu game mọi người cứ nói là yếu, nhưng mà con này đi đường kiểu khó có thể đánh mục tiêu thua lắm. Con sơ một gần như là auto của Strat á. Bin has the control side, Knight does as well, so you're going to be late to objective setups by default. And then you are going to have Bin who has his flash up, Shun flash up, Knight flash up, On flash up. There are so many people that are diving on towards Viper, so he has to play this clutch now. Thì bên phía HLE vẫn kiểu rắc ấy, kiểu con rắc này đúng bẫy đó, đổi đường. Các bạn cái cách đổi đường của họ nó cũng bị sai nữa. Xong rồi cảm thấy Northern Ari đối đầu với Strat cũng chắc chắn là một lựa chọn không nên tích. Kiểu Ari này vẫn thiên hướng về, nói chung là kiểu dừng carry nhiều hơn. Một là pick Ari Northern, Zeri, Zac. Thật ra là chất tướng phối hợp rất là đẹp, nhưng mà liên quan tới khả năng đi đường nữa. Zac đi đường khó với Gna, xong rồi Zeri cặp kèo AC cứ Rakan cũng khó nữa.
Sorry, I'm just laughing at Odd. Like he just likes to bluff. It's like, I swear Knight is still behind me as Knight starts to show him mid-wave. He's like, never mind, I'm gonna get out of here. He's on the perfect like walking ward champion as well, though. As Rakan can basically get out of anything kind of for free. I mean, it's one of the champions he made his name on, right? It was Rakan and Renata that he was really renowned for. Why he became known as the like handsome support for his handsome plays. Bây giờ Gra sang tay BLG nhìn nó kiểu mạnh nhất rồi, con là con G5 mạnh nhất ở trong giải đấu này rồi còn gì nữa. Nhưng mà kiểu họ không Black Pick ấy, tại hiểu sao? Đây là cái đầu tiên họ đánh Gra họ Black Pick, nhưng mà những game sau khi gặp những đội mạnh hơn thì họ không Black Pick nữa. Cái này là được không biết rắc họ phải pick Gra. Not so far this game though. This Rel has not been able to find quite the things that he's wanted to get going. Zeka finding a little bit here. Does have 3 items now completed. Void Staff done as well. Trying his best to do damage. Absolutely, and it's going to be sole point here. HLE had 5 people. Người ta có sát này tướng nó có kiểu gì ấy. Có sát này là mọi người coi xem, tức là kiểu bị nép rồi ấy. Kiểu đối với sòng nó là con tiến tới bảo trước thế giới đây là nó bị nép rồi. Nó bị nép cái đam quy 1 giây cooldown này. Nó bị nép về đi mid nhưng mà book về đi rừng á. Ở cái bản 14.15 hay 16 á. Xong rồi tự nhiên 14.18 được sử dụng luôn. Con này trước có nói cho phê mấy lần rồi mà. Nhưng mà phê cứ không. Nhưng con này thì cũng có vấn đề riêng của nó. Chả lát kiểu đối phương biết con gì cũng pick luôn. Rồi Bin chọn vị trí mà Bin đánh có thật sự là cần nguy hiểm như thế không? Chọn vị trí láo xong rồi bị Northern vào. Đợi vì tele thôi. Trốn đấy. Rồi đối phương mất rất là nhiều R. Cần tele, thật sự là cần tele không? Cần cái gì nữa 4-5 luôn, sợ gì? Đội này 4-5 thắng à? Nhưng mà không nhìn Viper ấy, phải nhìn Viper chứ. Sao Wukong không có biến quy vào Viper vậy? Nhưng mà không sao. Nhưng mà không sao, má nhìn cái này cả một mình một V9, một mình một góc VS9 thì là cái gì nữa? Và Viper ai cứu Viper? Ari trong cặp bộ 5 này đang có tỷ lệ thua đó là 100%. 3 trận Ari, 3 trận đều thua. Thua Salat cũng như Zone gần như đang quá mạnh ở trong cái meta hiện tại. Ở đường trên thì có lẽ sẽ là Gna. Rừng thì nói chung là mỗi đứa nó không liên quan cho lắm. Support thì có lẽ là Rakan đúng không? And then because BLG tried, because HLE tried so desperately to get on Bin, that was really their last chance. They were never going to win a straight up 5v fight without the Ahri ult against the level 16 Sylas, and we saw the conclusion of the fight when they did actually fight. Rồi con Salat này thằng đánh cũng nhiều. Kiểu đánh thằng đánh Salat với Smolder ấy. Xong rồi kêu Smolder mạnh. Xong rồi đánh hồi con Smolder đó thành meta đấy. Xong rồi con sát này chắc cũng thế. Nghe hợp lý không? And then gets the grand entrance back out with that charm onto everyone, and that's what buys that space for Bin to get the reset off. And then Knight uses the cover of everyone. Nhưng mà lại chọn góc kiểu này là tại vì nó không có R á, nó có R mà nó chọn góc kiểu này đúng trôi luôn á. Nhưng mà hiện tại con sát đồ này đúng kiểu chọn góc này khó bị gì quá. Nó còn dấn quỳ vào dàn sau nữa tao. I mean, they survive, but they're pushed away from their own jungle, not able to get that money, and everything is going wrong as we move towards the late game. There's just no way for Doran to get gold at this stage in the game because the Baron push is going to be so fast that he needs to group with the team. Bin doesn't need to group because his team is much stronger. Salat Wukong vừa là more and more head off the side lane. So kiểu Salat Wukong là chất tướng cực kỳ tham luôn đấy, nhưng mà top Gna đi thắng không rồi Asen đi thắng nên là game nó dễ thở hẳn. Got to do something very quickly because Ben is now in this mid lane. BLG starting to support him. He's about to start mending now, which gives him an opportunity to actually take pop shots at this turret. Elk sitting topside again. Akali meta hiện tại không phải tướng. Ý là nó đi đường ok nhưng mà ra cánh nó không phải tướng. Lên cánh nó không có mạnh. Cái những con nói chung là phải có DPS đấu sĩ cánh ấy. Kiểu vừa là chất tướng đấu sĩ vừa là chất tướng DPS ấy. Thì nó mạnh, còn Akali thì nó không có DPS. Như ở Salat chinh phục này nên toàn đồ cooldown có DPS này, xong zone này gầm suy vong mấy thứ.
Perception doing some damage to Elk, as you can see there, but HLE, it's just scraps that they're able to pick up right now. As Delight going to be allowed to set up. Nhưng mà con Akali có nhận gì mạnh thật? Another minion wave, Conga lines in and Xong rồi BLG. đánh nhau mấy thứ This nó is mạnh. by the book as it gets, but it looks like no way in for HLE at all. Nhưng mà kiểu mấy cái tham anh đánh nhau đầu game như thế là chỉ có đánh đập thì mới đánh nhau nhiều thôi. Chứ nếu mà mình đánh giải gọi là chỉ nói chung là khó nói. Cảm thấy nó vận hành khó lắm con Akali. Nhưng mà mọi người thấy cái con Salat với con Zone này, nhưng mà có game nào đi đường thắng đâu. 3 game đều bị con Ari nó ăn 2 sát chủ à? 3 game con Ari luôn đấy. 3 game gặp Ari, con Ari lúc nào cũng ăn 2 sát chủ. Đấy. Không sao. Content. Ra thì phút quý trước hay là W trước lợi hơn thế sọt. Hiện tại cái lối đó là nói chung là cứ tăng, chắc chắn là 3 quy trước rồi. 3 quy rồi tính gì tính. Nhưng mà khó quá thì tăng 4 quy, 4 quy. Dù càng khó thì tăng quy ấy. Quy để bạn clear lính á, bạn cứ 2 quy rồi hết lính. Nhưng mà nếu mà ra cánh thì cái điểm W nó rất là lợi. Điểm quy thì đều ngon đấy, nói chung là bạn tự tính. Cái này thì cứ 3 quy mắc W auto. Đánh nhanh có thật sự là mình đi đường mình bị đè như con được không? Khó. Intermediate mid đấy. Intermediate mid chất tướng mid cảm thấy cũng rất là ok. Nhưng mà hiện tại là lối lên đồ con Chitame bút rất là nhiều luôn. Có một đợt thầu nghĩ tới con Chitame đi mid mà. Nhưng mà biết lên đồ gì? Con đấy lên đồ gì? Bây giờ gom suy vong Chitame ở chắc là gom suy vong. Gom suy vong Navori không nọ thần. Navori gom suy vong nọ thần. Gom suy vong đồ 2 là Tiamat. Đó. Gom suy vong ốc diệt nọ thần. There for Elk as well, so if they do dive on top of him again, he can go golden. Has a bit of an answer here as now Peanut gonna get stunned up here from Knight. This is a little bit too còn chỉ phản kích chứ. Nhiều si vong chỉ phản kích. Nọ thần luôn. Tôi nghe đổ giống con tôi này đấy. Không nghĩ Chitame đi mid được á. Ngoài đi mid nhìn rác á. Xét tướng nó cũng y hệt con Salat với con dân với cả con gì à? Nên đồ zone này mà còn khỏe hơn zone này á. Nhưng mà con đấy đi đường đi mid đâu lại zone này đâu. Ngoài đi top thì lại zone này, đi mid khó. Cảm thấy cái meta hiện tại pick đội hình ngon là thắng. Như là BLG kiểu chiến đấu được cái pick này nó cũng chả hiểu sao không ban AC với Gna của BLG ấy. Kiểu hai con này nó được nhưng là cái con AC thì một là pick đi sớm để đi chứ. Cái con Gna này của BLG thật sự là không ban đâu. Kia thật sự là không ban Gna. BLG might be nearsighted, but their sights are only on semi-finals in this series. They see themselves one game away from history repeating from 2023. Shun wants to beat Peanut again. Bin wants to beat Doran again, and they are one game away from accomplishing that feat. I'm feeling some pretty crazy deja vu, man. I was home last time, and this time I'm in Paris, so I know it's a different thing, but the story is feeling dangerously similar. We'll see whether Harmalive can turn that one around. We are going to go to a short break. When we get back, game number 4, and then hopefully some silver. Đối thủ đang đứng sau mà cười dữ vậy. Suy làm tao tay gì đấy, cứ quay đi quay lại. Bên này cái sân vận động là kiểu thi đấu bóng đá hay sao, hay là thi đấu gì đấy sao tự nhiên kiểu nó đi vô một cổng ấy, anh phải đi cổng khác ấy. Nên là con Ari thì Thảo nghĩ vẫn rất là chất tướng mạnh á, nhưng mà trong tay của HLE nó không mạnh á. JK là một người chơi Ari được, kiểu đã từng đánh cái kèo Ari, Salat, Ari, Akali rất là nhiều lần rồi. Nhưng mà lúc đấy rừng của JK đó là BO6 với chất tướng như kiểu là Lee Sin cũng như đó là Virgo thiên hướng carry nhiều hơn. Hiện tại đổi là Peanut rồi.
Nên là cảm thấy Ari trong tay Zeka nó bớt đáng sợ đi ấy. Kiểu không nên pick Zeka kiểu đấy. Không nên pick kiểu con Ari kiểu đấy. Kiểu Ari xong rồi Norton. Nhưng mà vẫn mạnh nhưng mà kiểu cái cách phối đội hình xong rồi phối player của mình này, kiểu mình là một người chơi đam hay như kiểu là Bin thì nói chung là phối rất là dễ, cứ sai lát xong rồi chứ bình thường mình đánh Ari với Norton thằng top mình phải đánh chứ, kiểu hoặc thằng đam mình phải đánh hay thì mình pick mấy con CC của đấy chứ, chứ mình pick CC xong rồi mấy thằng đam của mình đánh không hay thì mình pick làm gì, đúng không? Duran thì nói chung là cái đến đoạn này là lỏ. Viper thì không có Ezreal, đánh Jerry đi với AC nó mà sau đấy cái con Jerry đi với AC cái đấy không phải kéo mà cái đấy là chỉ có bị đánh à. Mình nghĩ là nói chung là kiểu cái mindset của họ nó từ năm nào rồi á, cái kèo Ari với Stelat nó từ năm nào rồi á, nhưng mà bên kiểu cái cách phối rừng nó sẽ rất khác nhau á. Kiểu Ari thì cần đam nhiều hơn, Stelat thì cần chất tướng như kiểu Sejoni, Maokai, nói chung là kiểu hỗ trợ nhiều hơn á, kiểu nó phối với đội hình nhiều hơn á. Game này phối Wukong tại vì kiểu họ tự tin rằng là top với bot của họ sẽ giành những cái mục tiêu đầu game á, kiểu Bin với cả AC đấy. Thấu từ lúc sửa cái bóng vuốt đâu có limit được đâu, cái bóng vuốt hiện tại rất là mạnh á, có thể sửa. BLG ác vậy. Duran kiểu gặp Bin chắc phải 59 lần rồi chứ. Duran tổng Duran gặp Bin trong kèo đấu vô 50 lần rồi mọi người. Nếu xem cặp trận này thì kiểu cả T1 cũng như đó là Tenji cũng phải trên Sylas cũng như chất tướng xoay quanh con Sylas nhiều á. Trong sòng nghĩ năm nay thì chất tướng nó phù hợp với T1 quá luôn á, kiểu bị phối kiểu bị hợp quá. BLG mọi người nghĩ mạnh thì thôi chứ thật sự có mỗi con Gna của họ mạnh à. Kiểu bên đánh Gna với bên đánh những con khác nó kiểu hay GK GK đánh canh không có được các thể hiểu sao thì tí có đói bụng cô A Duy. Em béo chứ mới ăn rồi à? Hồi trước nói BLG ngập, nói chung BLG ở vòng bảng nhìn nó đúng cú tem mà, nhìn đúng là con boss thôi. Nhưng mà kiểu nói chung thì mình ở trong giải xong rồi mình có nhiều thời gian sửa, kiểu chất tướng update liên tục á. Tại chất tướng mà họ từng chơi mà, như kiểu Sylas trong tay của Kenai là Kenai chắc nó chơi rồi nên là làm quen nó rất là dễ. Như kiểu là mình chưa chơi, mình là một thằng mid mình chưa chơi với Sylas bao giờ, xong rồi giờ kêu mình chơi Sylas làm sao mà chơi được, đúng không? Cả số Counter zone này nhưng sao không có team nào pick cả số mid vậy? Cả số đi mid không có đánh được, đâu có lợi thế quá nhiều với zone này. Cái đường trên với đường mid nó khác nhau. Đi top thì chắc chắn là Counter nặng á. Đi mid thì nó chỉ là một phần thôi. Vì lúc có zone này khó thì dùng spot ra đơn giản xử lý quay được rồi. Mình làm mấy ông tuổi hay.
tough time as is. We don't need to single me out, Aphia. I gotta say, he had a great game. Yeah, he had a great What about game. his smile though? And they won on red side. What about his smile though? His smile was great too. Okay, nice. Very cute. All right, I just want to get that out there. Also, kind of the release, I guess, and also the fact that probably that you have the confidence that also on the red side you can pull this off. Or do we think there was a little bit of draft hinting on the other side? Yeah. So, do we want to get into it right from the get-go? We can do it later also, but you can do it now. Because I do think that just reducing it down to draft is gonna not do justice to what BLG have been able to do. Yeah. So we'll come back to it. Yeah, BLG's team fighting specifically is something that even in the game that they won in game number 2 looked a little bit shaky, right? Because Humble Life was actually able to kind of pull back, and in this game 3 we saw none of that. Well, it started though. It looked great for HLE, right? Like we were talking about topside and how it got attacked over and over and over again. And First Blood actually came for HLE setting up the Ahri and Phải thôi, ăn cho mình mục tiêu xuống cánh dưới, Ari lên cánh trên, nhưng mà có lẽ là thông tin hơi bị sai lệch một xíu, tưởng là Ari về. Tức Ari ở đây sao mà xấu? Peanut là 6 thì có thể sống được chứ. Yeah, absolutely. I mean, this was a great start from HLE, but one of the big differences, because this felt very reminiscent, I think, to game number 1. One of the big differences between game number 1 and game number 3 was the fact that BLG drafted a lot more ways to start fights. They were way more proactive. In game 1, I felt like they sat back and waited for HLE to make a mistake that they were hoping they could capitalize on. HLE never gave it to him. This game, I felt like BLG just took the game by the throat. They took control of it. They were playing aggressive. They were playing with confidence, and that's what you want to see from your number 1 seed. Yeah, I also like that as you refer back to that first game, that even here, right, even though the first blood goes over, and we were saying, ooh, it looks like Ra tỷ lệ thắng 100% cho cặp đấu 45 này. a lot again. That is what Mà đây là sát trong tay BLG thôi. Chứ sát trong tay immediately, and I was pretty impressed by that. Really was, and particularly the synergy between On, who I think had a rough Swiss but has really stepped it up thus far, and Shun was so big. That Rakan and Wukong combination. Cái đó gặp hai ban. Yeah, we also have a bit of a role of the Ash arrows because they were beautiful, and thanks to the reliable Cisco network, Alec able to initiate time after time after time. Azael, I know you were definitely calling this out. There's one later in the bot lane that was sick, but so are these. Yeah, I think this was actually from the previous game, unfortunately, but it was obviously pretty incredible how many Ash arrows he was able to hit. It was just a tease, He was smurfing, I feel like, on this. Had some really long-range ones. The one that they saw in the roll into the play on the rel down on bot lane, got them a pick there. He had some really good ones as well, catching Zeka out and putting him in difficult situations. And it just felt like he was such a key component to this game. And it's not an easy game to play as Ashe because there's so much dive on the other side. This is the arrow that we were talking about, catching out Rel on the other side. Delight is trying to posture forward to get the charge on the tier 2. They hit the Ashe arrow. It's an immediate pounce from BLG. They jump forward, they get the first kill, and then the teleport comes through. Everyone from BLG arrives to run over the fight. And you mentioned how difficult it is to play Ashe. He really has to be on point and have the synergy, like you pointed out, Chronicler with Shun and On in particular. But he was getting so many key hits on target, so it became so much more difficult for HLE to start fights on their terms. Not to mention for the Zeri, it was not a good time. And I think that is where, after this graphic, we can kind of parlay this into a bigger draft discussion, because this does mean that HLE, despite being on the blue side, is up against match point. And those memories from last year, they are creeping back in, right? So what is the strat here? Well, if we can pull up the drafts, because I think particularly in this final game, oh, is this it? As I was saying, I think if we look at specifically the ability of BLG to completely neutralize Viper, because I don't think Zeka has been having the performance of really that we are expected of him coming in. Because you get the Ashe, he gets a huge power pick here, and simultaneously, Viper ends up going towards the Zeri, which just doesn't feel that strong. He didn't get to play the game, and I think they need to make sure that who I think is their best performing player gets a good pick early on. Well, it's also one of my concerns coming into this series is that it's like Zeka got a lot of Yone earlier in Worlds. He wasn't going to get it clearly coming into this series, so he needs to be able to find those other picks that he can perform at the top level on. Yeah, and my other thing is this champion here now has a 0. I'm circling the Ahri. Sorry, I see. We see it. I should be tighter on my circles here. But 100% loss rate. Yeah. Right. So they've tried to find answers. They go out the knock Ori combo, prioritize the Jax as their first pick, which is actually what allowed, to Chronicler's point, the Sylas and the Ashe to come through on the red side.
I think Ari is very strong. I also think these two players in particular are very comfortable with the champion, but it has not been working for what the answers we've seen from the other compositions. And I want everyone to cast your mind back. 2021, Viper was down 2-1 to Dumb1 Gaming, came back to win the series. 2022, Zeka against T1, down 2-1 to win the series. And just a couple of months ago in summer, Humble Life was down 2-1 against Gen.G, and they are your #1 seed. And I hope that they don't get knocked out, and that they just do it again. Peanut and Doran were down 0-2 last year versus BLG. Yeah, what they happened? They got back to 2-2. That part was great. So we're gonna go to game 5, surely. So what do you want to see from them then? Yeah. What's the adjustment here from Zeka? What's the draft? For Zeka, honestly, I think they will be on blue side again. Getting in that Silas again, if there's an opportunity, is 100% my main prio. I think we drop the Nocturne, give Peanut something that he can have more impact on. He also hasn't really gone back to his Maokai yet. If the Silas is a prio pick, I understand. But if you get it yourself, 100%, the amount of control that he has, and with how dive-heavy this series has been, him going back to something like that comfort could be huge. Yeah, regardless of our joking around here, this is a very serious matter, specifically for Peanut, for Doran, for all of HLE, the first seed coming out of the LCK, and BLG, who find themselves again on a match point. Is this the end? It might be. Yeah, it certainly could. I didn't know that was the throw, so I got a little bit confused. But that's absolutely fine because, the 2-1, that's given me hope. And I'm so thankful to you, Chronicler. Thank you for that, because we've made this point so many times that actually being up 2-1 in a series is a trap. It's bait because you often just lose. That has been the case in the LCK. This is a very different story. But here, in our Champ Select, powered by Omen and HyperX, this is where the things really need to change. Because, man, just what was your line, Jack, just like 2 minutes earlier? Tục và giữ nguyên ba. Họ đang hướng tới Salad. Có lẽ muốn hướng tới Salad rồi. Và thả rác cho Bin. Cảm thấy có Salad xong rồi để đối phương có rác. Ba cho mình là AC. Hợp lý. Hướng tới Salad đây rồi. Đây là ban pick như nào đây? Rác Salad. Rác Salad. Rác Salad gần na. Ba một con top. Ban Salad sẽ là hợp lý nhất rồi. Xả Salad cho đối phương xong rồi pick vừa na cái nước lọt lỏng. Ban Sezoni chất tướng phhợp với Salad. Nhưng mà vẫn còn đó là Maokai. Meta has shifted through the series. I'm surprised to see that come through. And it's only Shun that's played it so far. There's the side. Thank you, Dad. Obviously they were listening and well, they weren't because they came up with this. Các bản Salad Ari của họ, các bản nói chung là họ dẫm được mà. Nó từ với Ari các bản là mấy cái cánh khác nó lỏ quá. Như nào đây? Vừa nào đối đầu với Salad thật sự là không có hiệu quả. Rắc hợp lý. Các bạn là con gì trong đây vị trí cái này? Rakan pick sớm, bờ lai pick Rakan. Láo quá rồi. Copy trong vị trí của Peanut, thậm chí là copy và top. Copy của Na, copy này có thể flex. Bây giờ tại sao ban Sezoni á? Nếu mà không ban Sezoni thì là Salad Sezoni của Na đội hình rất là đẹp. Thật ra thì Salad Poppy với Gna cũng rất là đẹp rồi đấy. Tại vì Poppy này Poppy đối đầu với Rakan với Rắc mà. Pick xài ra sớm. Đây thì ban hơi nhiều nha, phải ban Ezreal này. Cây xa cũng ban cành cũng ban nhiều. Cái cây xa kiểu này thì phải ban cho mình đó là ít Fortune không phải ban được nhỉ? Con gì chắc chắn phải ban con Saya, phải ban cái Saya, đội hình đối phương có Saya đẹp quá. Ban Saya trước đã. Còn đây là con bắt buộc phải ban. Ezreal, mình có cái Salakan mình thật sự là sợ Ezreal á. Ban Saya chắc rồi nên là vị trí Viper có lẽ sẽ đánh chất tướng. Mid rừng xuống cánh dưới đối đầu với Salad. BLG có lẽ sử dụng chất tướng như kiểu là Maokai trên xe. Đấy, thích cái xa cả này đúng kiểu lộ là đánh cái xe luôn á.
Đúng lộ đánh những con AD ấy, những con như kiểu là dây xe, những con ao meta. Đang công rồi, lộ có dây xe rồi, có dây xe ở đây rồi. Dây xe rắc ra can gây xa đội hình đẹp dữ rồi, mau cài nữa, dây xe mau cài đội hình hoàn hảo luôn đấy. Rồi ban xe hợp lý. Mau cài dây xe đoán được không? Ban công này cái xe nó không đoán được rồi. Ra công đi cô cũng rồi. Rồi bạn thấy dây xe chắc rồi gì đó. Chắc là bạn thấy dây xe rồi. Dây xe mau cài. Chắc chắn là qua con đấy là hết tướng rồi. Phải có trường hợp đánh công cộng 1, công cộng Nico hay gì đó, nhưng mà trường hợp này chắc chắn là dây xe rồi, hết tướng rồi. They show the Nocturne, more than likely that combo that we're going to see come through, but you have to take the Nocturne portion first, or else Peanut just takes the other side. Kindred Aria. He's hovering it for now. Oh my, okay. It's it. That's a Kindred. So this is what I thought we might get with Shun coming Kindred back. Nico, Kindred Ari. Kindred guy, he is the Nidalee guy. Thật ra thì nếu mà Poppy dừng thì đánh Nico, Poppy support thì đánh Ari cũng được. Con Nico là con cực kỳ counter nặng, con Poppy đồ nặng. Xong rồi kiểu đi với Salad, nói chung là đi được á. Ra cánh thì có Rakan với cả Kindred backup rồi. Mid Fortune, còn AD nói kêu cần ban á. Trong slot con Ezreal á, đấy là ban Saya với Mid Fortune. Mid Fortune và Real. Vậy sẽ là Nico hay sao? Galio bay quá rồi. Nhưng mà rất là cần khả năng, rất là kiểu đa dụng thì nó có, nhưng mà cần một con Kindred xanh á. Nhưng mà con Kindred nó liên quan tới mục tiêu đánh được thì xanh á. I am excited for this game. I favor HLE. Galio Kindred đó nhìn ảo trình dữ này. Thật ra đây là Galio Kindred mạnh nhất trong thế giới này rồi. Kiểu xuyên Kindred xong rồi cái này đánh Galio chắc chắn là mạnh nhất rồi. Nói chung Kindred Galio cái vấn đề của nó là rất sợ pháp sư. Nhưng mà với việc là đội hình của bên phía của HLE không có pháp sư, đây chắc chắn là những chất tướng sử dụng được. Nhưng mà kiểu đây là lần đầu tiên người ta sử dụng trong giải đấu nên là có thể sẽ gặp những cái vấn đề này, vấn đề kia. Nhưng mà cảm thấy đội hình bên phía BLG đã đánh giá là nhỉnh hơn. Kaisa, Rakan, Mid Fortune, Real, Yuna. Game này thì cảm thấy bên phía BLG sẽ gặp khó khăn nha. Đây là Mid Fortune Real nha. Mid Fortune Real á. Không phải Mid Fortune nhỉ? Cái Kaisa nhưng mà không phải Mid Fortune. Đây còn Kaisa, Rakan. Sao lại Kaisa, Rakan? Kaisa, Rakan đi Mid Fortune Real sao đi? Cần đổi đường á. Đây là cần đổi đường á. Đầu game rất là cần đổi đường. BLG còn bên phía HLE thì ngăn chặn điều đó hay không? Họ có Poppy, họ có Salad, chất tướng kèm bụi rất là mạnh. Rất là cần đổi đường đến phía BLG. Ngày không đổi đường rất là khó vận hành luôn á. Áp lực của con Kaisa Rakan này rất là lớn, thì từ đầu với Fortune gần như là đi đường không được luôn. I want to see 5 games in so many ways. For HLE here, the number 1 seed of the LCK. I will say though, for most of the year, considered the number 2 team in the LCK. It was a surprise that they were able to defeat Gen.G to get that number 1 seed, but either one of these teams going home in quarterfinals is a massive disappointment compared to their expectations, and especially for HLE. I know we've hit it many times, but it is probably in the front of Doran and đổi đường không vào dừng đối phương hợp lý. Đây cách đổi đường của con rắc tao nghĩ thế. Kiểu con rắc cũng khiến cho mình có thể đổi đường kiểu default kiểu này. Đó là đổi đường không vào dừng đối phương. Rắc xuống dưới tự chơi Kaisa với Rakan cứ ở trên cánh trên đóng băng lính mấy thứ làm gì cũng được. Lại còn giúp rừng ngăn bẫy chim nữa, dữ này. BLG brought him across to take over from JDG, be the top team in the LPL. BLG đang hơi bay nha. Rồi là ở đây rất là khó khăn luôn á. Không dám lên trên. Đối phương đổi đường rồi. Mọi người nhìn Bin kìa, Bin xuống dưới, đi từ cánh trên xuống dưới để có thể ăn cho mình những đợt kinh nghiệm không biết ăn được chưa. Phía bây giờ đổi đường tốt á. Đấy còn Gana ở cánh dưới rồi. Còn đứng trong bụi để gây áp lực bách về.
had been able to find their angles. So I can imagine that they'd feel like winning this W để đường nhanh hơn từ vị trí của On. Jack và Rakan đẹp trước Poppy, Bifatum và Reo. Chắc chắn là sẽ gặp khó khăn thôi. Poppy và Reo lại chất tướng băng trụ rất là dễ dàng. Reo đánh trụ, Poppy E và tường kết hợp với gây đam. Rakan thậm chí là sẽ gặp khó khăn. Rakan đi vào trụ của người ta khó khăn cho BLG rồi. Có lẽ để có Jack chết xong rồi tele à? E khiến đối phương QW hợp lý, nhảy vào lính W thành công nhưng mà tốc biến E vị trí của Peanut không reset đam trụ. HLE lỏ rồi, không reset đam trụ, pha hơi đen cho vị trí của Peanut. Tốc biến E là tốt nhưng mà đam trụ vẫn chưa được reset. Vẫn pha cầu máu thành công nhưng mà để băng trụ pha tiếp theo sẽ cực kỳ khó khăn, chắn lại rất khó khăn rồi. QE nhảy thẳng vào chôn vị trí của Vin rồi. Doran là người tanh trụ, Doran sẽ là người nằm xuống hay chăng, nhảy ra vị trí của Doran nhưng mà có cho mình là TD tới vị trí của Bin ở đây. Hai sách trụ kết hợp với mạng của Bin chắc chắn là không lời bằng rồi. Bin hoàn toàn có thể xuống dưới ăn cho mình những lượng kinh nghiệm ở đây. Kinh nghiệm không mất đi quá nhiều, tốc biến để có thể cancel, tốc biến để có thể cancel cái các trong phát. Không biết là quân lính ở cánh trên vị trí của Kaisa có dự lính hay không. Muốn đẩy lính vào băng trụ cánh trên rồi. Doran thế cái thế bị băng trụ rồi. Cái thế Easy Love rồi, đây là Easy Love hàng real mọi người. Easy Love kết hợp với dựng băng trụ con Gna luôn, đây là kiểu cái mối liên kết. Rồi, Gna tên lên xuống dưới à? May là Gna tên lên xuống dưới, Gna tên lên cánh trên là chết chắc rồi. Má con Gna pha này tên lên cánh trên là chết rồi mọi người. Cái nét là 4 băng trụ 100% à? Gna bắt buộc phải tên xuống dưới. Vì thì người lên cánh trên đó là Viper cực kỳ lỗ 14 chỉ số lính mà thôi. Mà gỡ lại được thì có cho mình mạng. Hơi lỗ vì tiền khi đối phương ăn cho mình sách trụ. Nhưng mà lượng kinh nghiệm được hơn rất là nhiều luôn á. Quay lính cánh trên đẩy về, quay lính ở dưới cũng đẩy về. Thực sự là một thành công cho phía BLG. Người lỗ ở đây có lẽ là vị trí của Peanut. Lỗ nặng thì có lẽ là người đi lên cánh trên. Má người nào đi lên cánh trên đúng lỗ nặng luôn á. Các bạn đầu đường của này thì có cái xa rất là xanh mọi người thấy. Cái xa hiện tại là 4,5 rồi, Jack thì là 3. Cái kiểu gọi là đầu đường Jack cái xa ấy. Và thấy đầu đường của này là gần như là vô địch ấy. Nhưng hiện tại meta hiện tại có cái đầu đường nên là ban pick nó cũng gặp vấn đề ấy. Ý là game vừa rồi thì đánh con Jack HLE đánh con Jack thua con Gna. Xong rồi game này đánh con Gna gặp con Jack từ đường như là kiểu nó bị khó chịu ấy. Thế là mình nên bắt thêm Jack hay cái Gna. Kiểu xem game này thì xem game trước thì tao nên pick Gna. Xem game này tao nên pick Jack. What Knight is going to try and achieve there with it. So I think that's where having this Silas is going to be crucial for Zeka. But already we're swapping the lên trên là mình có sách trụ. Khu vực cánh dưới Doran bị đóng băng lính chứ có thể đứng xa xa quy mà thôi. Yep, and we do have to say as well that Zeka in a melee matchup as this Silas as well, like you're favored in a matchup against the Tôi kiểu tôi nó là cái bắt pick của mình nữa rồi. Chả biết phải xử lý như thế nào. Tôi là cũng phải để tuyển thủ nó xử lý kỹ năng mấy thứ nó tốt thôi. Hiện tại mà Xuyên xanh quá rồi, Xuyên 44 chỉ số lính với what the fuck. Xuyên đầu game chỉ có thì farm rồi, đồng đội làm hết rồi. Peanut thì phải băng trụ xong rồi băng trụ 2 lần, băng trụ 3 lần, các kiểu các thứ tanh trụ này nó mất tốc biến. Xuyên thì cứ farm sâu trên ra rồi cua dưới đang bị mắc ở đây. Không biết là ăn cua dưới hay là ăn sâu trên đây. Cái thế này là cái thế lên trên đánh luôn đấy. Ở trên của đối phương có lợi thế mà. Nhưng mà Peanut không có tốc biến, Peanut bị tóm lại nhưng mà siêu hùng hàng thế được bung ra. Nhưng mà không sao cả. Về BLG óc đi với cờ này, đi với delay pick cho mình là con Rakan, 3 game pick Rakan không thể toàn có lợi thế luôn. Là con Rakan này Black pick nó không bị phạt á. Ở cái pick Milton với Real nếu mà đi đường thì sẽ là phạt á, nhưng mà không có đi đường thì Mark was on the first scuttle crab on the bot side, he's now on the another scuttle crab on that bot end of the map, so he should be able to run down and pick this one up, but level 6 rồi, what the fuck. Cái thế kim đẹp của Xuyên. Cua dưới rồi, Peanut ăn được cua dưới không? Đấy, cua dưới có lẽ sẽ ăn được với cái trừng phạt của mình, nhưng mà Xuyên tới rồi, Xuyên có full spell.
Vẫn deny được một gì đó. Cái này thì với lối quá thuộc của vị trí Galio rồi, đó là tắp được kháng phép. Được, Duran gần như là không được chơi game. Lên ở dưới thì gặp Kaisa. Cái thế Kaisa với con Gra lại quen nha. Thế Kaisa rắc lại những quen đấy. Ba con đi hết luôn. To the sequence we saw right at the start of the game, where HLE had a gold lead, but we were saying BLG had experience advantages and tempo advantages, and they just cashed some of it in there by being able to get level 6 first nhìn in ngập. and Bin trying to cash in more. Yeah, in a little bit of trouble. However, he does get to his turret. Elk is now the one that's having some issues here towards his bottom side. HLE hiện tại vẫn chơi game được. Mifoton và Reo của họ vẫn đang rất là mạnh, liên tục gây áp lực. Nhưng mà đây là Galio cũng như Kindred mà, hoàn toàn có thể xuống backup. Nhưng mà Kindred xuống backup á, đáng nghĩa là phải để Galio xuống backup ấy chứ. Bắt đầu có những động thái Mifoton và Reo đang có quá nhiều lợi thế, bắt buộc Shin phải bỏ vòng rừng và xuống dưới để cover. Còn Mifoton Reo nhìn áp lực dữ này, tức là kêu phải bắn Mifoton á. Em bắn Ezreal chi? Mình đánh cái xa mình sẽ Ezreal what the fuck. Nhưng mà công nhận là mình mà chốt đánh Kindred thì mình nên bắn Ezreal thật. Cái con Kindred có con Ezreal đúng lỏ luôn á. Mà hiện tại cái thế trận nó hơi lỏ lỏ với phía BLG, có mỗi con Gna là không chơi game được cả. Những người khác chơi game đúng free luôn á. Find some battles in this early to mid game they weren't able to find in the last few games. Still, this game certainly slowing down. 500 gold the lead for HLE, but it means basically zero. And Bin versus Doran here on this top side of the map, still something that if you are an LCK fan, does make you feel very, very wary. As on taking damage continually here in this bottom lane. But at least for now, Doran's holding his own into the Jax. He avoided the solo kill early. They did manage to actually kill him at the very end of their early dive, and as long as he doesn't overextend, the Kindred's not an incredibly potent ganker. Trời ơi, được cầu máu nữa. He found him. Now it just buys the team time, knowing that he's on the other side of the map. Well, I think it was those to poke his head in for the Scuttle Crab respawn. Again, just thì vì nên farm nó từ từ nó bắn mình kìa. Khi mình lên 7. Đây kiểu đúng cái cảm với phần tôi cái trái. You have Knight at least pushing in mid, but they would love for Jax to come across for this. Yeah, Bin now just gonna try and turn Trời this one này luôn. Má nhìn nó ngược. just smacks him against the wall, knows that he's not going to be able to fight this. Bin just going to be distracted by the wave for the moment. Oh, it's a trap. It's a crab trap. Yeah, Knight is going to come on through. Peanut is able to lock down the crab, and now Zeka looking to try and push them out of there. BLG là mất vẫn còn cua rồi. Hai đồng nguyên ấn thì mất hết rồi. Không đồng nguyên ấn thì bị chịu xuyên. Cảm thấy cái thế của bên phía BLG cúc ra. Có mỗi con Gna không được chơi game rồi. Cảm thấy mid của họ thắng, xong rồi bot của họ cũng thắng. BLG có 3 sâu. Thế này hơi khó cho BLG ấy. Ăn sâu kiểu gì đây? Sâu này nhìn khó quá. Đã có những động thái back về từ vị trí của Viper chạy lên khu vực cánh trên, nhưng mà Gna mất tele rồi. Đồng đội chuẩn bị ăn sâu để gọi là các kiểu các thứ để tempo, nhưng mà mất tele rồi. Vậy thì Saika sẽ là người xuống cánh dưới. Trong xử lý vẫn có những cái độ hợp lý nhất định. Saika xuống cánh dưới. Bên phía BLG thì chơi đường đúng kiểu bỏ sâu luôn, tập trung xuống cánh dưới để dồn tài nguyên cho cái mục tiêu của họ, đó là hai sách trụ ở khu vực đường dưới. Cái này sẽ là người giữ tele lại để có thể backup cho khu vực cánh trên nếu bị băng trụ. Naka cắm mắt ra gần đến level 6 để có thể băng trụ con Salat này. Băng trụ con Salat level 9 cực kỳ khó khăn. Biết rằng đối phương bỏ sâu rất là tốt từ vị trí của HLE di chuyển xuống khu vực để backup cho mình cái trụ này, không cho đối phương lấy thạch trụ dễ dàng. Đúng là lên mình thả đỉnh cao. Một sách trụ mà thôi. Thằng này là pha Zeka chỉ tăng mình 3 quy mà thôi nên không clear hết được lính. Nhưng mà 5 quy thì chắc chắn là một cái đai lưng tên lửa kết hợp với quy là cái clear. Cái áp lực ở đây thì bên phía BLG muốn tiến hành và ăn bồ đỏ thôi, tầm này ăn trụ gì nữa, kéo người vào ăn bãi chim, bãi bồ đỏ một cái. Mà đánh nhau ở trong khu vực rừng là hơi căng nha, đánh nhau trong khu vực rừng là hơi căng nha. Giả vờ đánh nhau xong rồi cho cái xa bách về lên trên không? Không, đánh nhau. Không ăn chim chứ, có lẽ ăn chim bách về à? Pi rất khéo, đúng khó chịu luôn đấy. And of course, Zeka's just on Silas, maybe looking to make a play. The Quickness looking to try and catch Shun here, as you can see. Level 8, so does have
BLG làm gì đấy, nhưng mà không sao. Lợi thế ở cánh dưới vẫn có cài sao hoàn toàn có thể back về và swap lên cánh trên. Cái dead của Shin bắt đầu bị sát down hoàn toàn, không ăn được một tí thành viên nào rồi. Ezreal ban gì à? Ezreal Miss Fortune Saya. Con nào cũng phiền đấy. Ý là kiểu nếu mà Big xe thì không phải sợ Ezreal á. Xe Makai đấm con Ezreal như con luôn đó. Ban Big cái này thì phải đánh cái gì? Still, it's going to remain on those rift scholars, so maybe one of them is able to pick up. Bottom side of the map is where the next one is. Titan on, moving up towards his top side of the map as Doran needs to build up that Naba. Peanut just wants to... Video xử lý ác WR đi. On going to be taking a little bit of a journey away and Zeka's... Thôi, phía BLG rồi. Cánh dưới của họ thì còn mất luôn cái trụ rồi. Mà HLE xử lý ác. Tele cover các thứ, nhưng mà bị Tele đằng sau lưng rồi. Một đồ Kindead Viper có lẽ sẽ phải nằm xuống, không có thanh thể vị trí của Viper, không có Tele cover luôn, hai người nằm xuống. Ấy. Đó, cái mạng Viper cũng được. Bình thường dành cho vị trí của L. Nhưng mà hơi đáng tiếc cho vị trí của Xuyên. Vẫn tiếp tục là không đồng nguyên ấn, không, đây là đồng nguyên ấn đầu tiên tại vị trí của Xuyên. Cái cách của Xuyên ở game đấu hiện tại gặp vấn đề rất là lớn. Vấn đề duy nhất của game này thì có lẽ là kèo bot mà thôi. Fortune và Reo quá khó chịu. Nó áp lực á, khiến cho vòng rừng của mình nó bị lỏ. Đầu game mình có lợi thế như thế, nhưng mà kiểu mình đánh một cái pha mình phải xuống backup cho bot ấy, nên là cái vòng rừng nó bị lỏ. Lợi thế đang rất là lớn dành cho vị trí của HLE. Nhưng mà phía BLG chơi được. Chơi được không? Hình như không chơi được cái sao? Mình sẽ nhìn team họ mạnh đấy. Yeah, and I think this is where they're going to unlock now. Bane again moving up towards this top side. Rift Tower is up and available, and you could potentially... Khó thôi, BLG đánh cái gì đấy? Tầm này phải đánh Win Team Fight, đánh Team Fight thằng vào thắng. You can see the Dorans on the bottom side still no TP, so I think BLG trying to rush this with 5-man advantage. Di chuyển ra cực kỳ Onin ở pha team fight này, 5 người stick ở đây, Doran có tele nhưng mà không có Gana khổng lồ. Việc HLE cần làm đó là cầm chân không cho đối phương back về xuống khu vực đường dưới để có Gana lấy được cái trụ 2. Nó không gây đủ áp lực rồi. Gana back về và hoàn thành tâm mình cái tao hợp kiếm. Yeah, that was a bit of a fake contest from HLE, trying to make BLG maybe peel off of it or try to burn a few cooldowns because Doran was getting so much free time on the bot side. And I do think it's a bit of a side quest this game to make sure Jax doesn't get too far ahead of the Nara. So I'm actually totally fine with HLE taking that trade if it means Doran can get free gold. Going to be spotted here as Peanut is going to be sweeping out the area. And for HLE, they kind of now are in a position where they can take the reins a little bit. They're starting to get these big item completions coming through. The first item starting to be done. This is where you're in a position to, hey, Zeka can start threatening these side lanes. You can start looking for plays on towards mid lane as well if Elka's ever left by his lonesome. So it makes things a little bit easier now for Hanwha to open up with Delight and Peanut on the map, which is where... Rồi bên phía lại đánh được mà, Gana có tele nhưng mà Gana không có cái nội nhất định á, nên là họ không đánh. Đội hình này đánh được mà. Đối phương stick sớm nhưng mà mình có nhiều tài nguyên để R Bobby với R Big Fortune nhìn đúng mạnh luôn. Đó, trao đổi kiểu gì với con Fortune này đây. Áp lực phải back về rồi. Trên đồ 2 thì đang hướng tới cho mình một cái dìu đen. Get some damage mid lane, stack up his Bloodthirster shield, but Bin just free time on this turret up here, and Zeka's matching without teleport, so BLG definitely more well prepared on the map for this Drake. Yep, Justice Punch going to get Knight into the brush, but Doran not going to be caught napping on that one. It stops his reset though for Triforce, which is what he was really hoping for. So again, giving more space for BLG to work on this bottom half of the map. Dragon now going to be started by them. Knight is resetting, has the ultimate to get back into place. Actually, going to cancel that reset. So looks like BLG go for Dragon. Hanwha, potential trade for the top side turret here. Yeah, it looks like Zeka without teleport. They had no intention of actually contesting for that Dragon. So it should be Earth, Wind and Fire coming on through here as well on the cards for BLG, who have already got those first couple of dragons. Tiếp tục là bỏ mục tiêu tới cho mình cái trụ 1 nhưng mà có cho mình nó còn sứ giả. Đi lại cũng back về, tempo bên phía HLE đánh chuẩn chỉ ác. Hiện tại họ cứ dồn tài nguyên cho Silas Gna đánh ở cánh yếu. Silas sắp cho mình là 2 đồ rồi. Thật sự là con Silas này xử lý được. Chỉ có Silas lực.
Đồ hai vị trí cái này hướng tới cho mình đó là cái quyền trợ ác thần. Nói chung là tại sao lại là cái đồ đấy nhỉ? Cái đồ đấy thường đồ rất là lói. Giác cái này có lẽ là không một lơ lo. Ngay cả Bin trong kéo này mặc dù đầu game cảm thấy có những cái lợi thế nhất định nhưng mà cũng không thể làm được gì con Gna. Để sắp tới Gna nó tự chơi cũng được ấy. Kiểu nó có cái Q cái E của nó cứ đợi cooldown nó lên ăn lính được à? Mặc dù toàn những cái thế lính rất là khó nhưng mà vẫn ăn được. And then Doran and Peanut that haven't been able to pass that test. We'll have to see. This game so far so good. That would get them to a game number 5. Then they'd have to probably win. Ác thần nó cộng AP theo máu. What we all want is 5 games. That's about it. There's now Peanut going to be diving out. Shun making his way in, going to be able to steal away a red buff. Very nicely done. Was that another mark? No, still sitting on 1. So not a great cadence when it comes to marks. One every 20 minutes is probably not what you want. I mean, it's been very unfortunate. The lane swap happened. He doesn't get the mark on top side, and then the mark spawns on bottom side. Gì dùng hết mana đấy chứ bạn, đối phương dùng hết mana, đối phương hết khả năng không cho bạn golem mà. Every time they've gone for a play on bottom side, it's actually spawned at the top half of the map on that Scuttle Crab. So he's been very unfortunate with the way this one has gone out. And you can see it on the Krug there. Yeah, and I don't think marks can actually be on red buffs. Nhưng tầm này hai người trên đường trên nó hơi phế, chỉ đơn giản là coi mid rừng. Và đi, cái phía BLG vẫn đang cần đó là cây xa 2 đồ, cần tụt tới gần trong cây xa. Thì tại Gna với Zac thì đâu liên quan quá nhiều tới game đâu. The thing that I've noticed in this series though is that BLG have kind of got off to very quick starts and they look great, but almost team fights have come in clutch and may need it here. Let's see what can happen as Crashdown just going to get to Đã 2 đồ rồi nó thì nó lực. Anything happening right now is Peanut lurking. More vision going down, as you can see. Both of them getting the information. Shun comes on over. That's going to make sure that BLG have control. And 1 minute away from Baron. Topside vision could certainly be important as Zeker is sweeping things out. Knows that that ward is there, and now looking to try and get under the turret. Rồi ôi mà Sylat nhưng mà Sylat chạy đường. Sao CC nó bị đứng ở đâu ấy nhỉ? Đó là kiểu cần giao tiếp tốt hơn từ cái Galio R với Rakan R. Nhưng hai cái này ra một Rakan R nó khó phối hợp với nhau lắm. Nhưng không nên phối hợp ấy. Nên đơn giản là một cái R W Rakan để gọi là lấy tài nguyên mà thôi. Nhưng mà Onin mở lại thì phát hiện đối phương không có spell, Xuyên là người bị tóm, Xuyên không động đậy được. Khó khăn trong BLG khi cái họ muốn bách về số khu vực đường dưới, khu vực đường giữa để có thể phòng thủ. Cái này tên lê thì có thể đón được đợt lính, nhưng mà đánh kiểu này thì con cái xa nó hơi thọt. Thì cái gì mới ép đòn không? Wanted to go for that play, but you could see Bin was completely missing on that bottom side, so they invest the TP from Doran to get into the play, but I think Shun didn't want to use the Lamb's Respite with that Dragon just coming up in a few minutes time, wanted to make sure that at a pre-Dragon fight, he would have that ultimate available. Không thì cái gì cái xa với cái xa với Rakan có thực sự bị chết được không? Là kiểu nó bị lấy nhiều tài nguyên đồng đội quá. Đồng đội đánh Kindred Galio rắc các xanh như thế nhưng mà kiểu nó vẫn là thế khó. Tôi cảm thấy bot mà không thua nhiều như thế. Các bạn game 2, game 3 bot đều thắng á. Tại 2.000 vàng lợi thế và cái tham minh này cảm thấy bên phía HLE nó thắng toàn mọi mặt diện. Tại sao đã 2 đồ mà có sự bắn được không? Thì nó tới đồ rất là gì nữa, dắt lửa xong rồi Solari xong rồi lên cho mình là một cái dắt cài ngục. Cần đợi sẽ tưởng đánh tay bên phía đối phương, dắt với cây xa cũng như là cái nét bắn tay rất là nhiều. Cái dắt cài ngục là món đồ rất là ngon nhé. Thì cái value của nó rất là cao, nhưng mà khen băng thì không. Khen băng thì cái value nó bị giảm á. Nó chỉ value khi thằng kia nó ít nhất là 2 món chí mạng thôi. Pushing that bottom side for Bin though means he gets to rotate across first, so BLG going to try and gain access to the wave here, but this is so dangerous because Peanut ultimate can separate the fight and immediately start things off with a flash stun onto Shun over a wall, so this is risky for BLG trying to take this position. Một đánh một pha team fight rất là Odin ở đây, EW lên nhưng mà lượng máu có lẽ sẽ là lỗ hay sao? Bin có một cái thế trận tuyệt vời ở khu vực cánh dưới, ôm mid tốt, BLG đánh kiểu gì đây, ôm cánh à? Ôm cánh, Galio Rakan ở cánh trên hợp lý.
Team 2 nhìn căng vãi. JK bị kẹt ở cánh dưới, không có tele, JK đang làm gì vậy? Nhảy vào Onin và Kai'Sa, Galio được bung ra, truyền bật ra được. Đấy, nhưng mà Viper chết rồi. Viper bị rắc của Bin chết rồi. Đấy, nhưng mà JK cũng tới, JK cũng dứt điểm được những mạng còn lại. Eo ăn được 2 mạng. JK tiếp tục làm được việc hay không? JK rồi, JK cút luôn rồi, end game rồi. 3-1. Bên phía HLE đánh team 2 nhìn đúng lỏ luôn á. Cái pha vừa rồi mid để không lại. Thì các bạn là cái pha từ trước các bạn mất tele đấy. JK người mạnh nhất game đấu này thì lại ở cánh dưới. JK mạnh vực lớn nhưng mà ở cánh dưới. Đối phương đang đánh rồng thì mình vẫn đang xử lý quân lính. Thì đánh cái gì? Cái nghe ra cho một đứa như kiểu yếu như kiểu là con Kana ở cánh dưới chứ. Xong rồi Viper thì gần như không được chơi game khi có một con rắc. Mình không cầm thanh tẩy con rắc đứng ở vị trí này xong rồi chơi game. Biến Onin rồi Rakan on và Bin thật đào hoàn toàn vị trí Viper. Nhìn không hợp. Ủa em béo nhá. Không rồi, cái gì đấy? Dùng tài nguyên cho con Kai'Sa Rakan làm được việc. Khó rồi end game này. And Zeka is standing there kind of with his arms going, what do you want me to do, lads? Sure, there's a Kindred here, but I can't kill him. And the entire backline is being devastated. Well, now hopefully we're going to reach some normalcy as you can see. Oh man. Ý là kiểu Zeka mạnh như thế nhưng mà kiểu nó phải đi cùng đồng đội để gọi là lấy tầm nhìn sớm á. Đánh theo Zeka với Viper mà. Is absolutely incredible. It was constant limit testing when he was Jomong. But now we might need to do it again. It's Hanwha. They're flipping it. They're just doing better. Pha Onin Baron thì phía HLE không chịu được áp lực nữa rồi, bắt buộc phải Onin đang làm cái gì vậy? Galio tele có cho mình siêu hùng giáng thế. Ai là người sẽ áp lực cái siêu hùng giáng thế đây? Một người làm bàn đạp để lấy siêu hùng giáng thế. HLE đang làm cái gì đây? HLE On đi bọc ở đây, cái này vào cánh trước, cái này vào thẳng vào cái dẫn của mình thì sao? Bin bị Onin vào nhưng mà cái hùng giáng thế không ai theo được, Bin nhảy vào. Cái này hùng giáng thế để chạy, cái này chọn góc kỳ vậy. Cái đánh Galio chọn góc kỳ vậy. Nhưng mà đang muốn Onin Baron nó điên là chạy đi chứ, bỏ Baron đi set để mít cái. Nhưng mà vẫn ăn Baron hả? Là sao? Là sao? Ăn Baron. Mà giờ Guinness được vùng ra trôn rồi. Đây là cơ. Bây giờ Onin vào. Đấy, bây giờ làm gì đấy? Mà eo bắn được. Tháo sẽ để mít không ngon hả? Cái này trồn xong rồi thằng nào con Baron cũng trồn luôn. Đánh Baron cái gì đấy? Thế là đối phương còn nguyên con rừng mà. Photo 3 đồ rưỡi. What the? Cái phần này làm gì ta? Ông chưa biết là bên phía HLE làm gì, xong rồi cái này này. Cái này chạy góc. Tiền chạy vừa W con Bobby cái. Đấy là chọn cái tóc ở ngoài xong rồi đợi một đứa nhảy vô xong rồi mình rỡ. Nói chung là nhiều cách đánh ấy. Trong cái pha này tiên chạy thẳng vào Ambaron. Bin jumps in, I'd say a hair early to try and get some level of execute. Viper played this amazingly, and they clean up. Counter-strike there, as you say, was a little early. He doesn't time it the second that Kindred ult ends, and it means that they're able to bring it back. Viper 3 đồ rưỡi 6.000 đam về ra, Kai'Sa cũng thế. Như là kiểu xuyên kiểu game này là bắn như là cái pha đấy xuyên côn chắc à? Không chả biết nữa. Như là Baron chi à? Không ngắm Baron ra để mid, đánh phá các trụ mid là endgame mà. Đội hình mà kiểu đánh đội hình pick theo Kai'Sa xong Kai'Sa nó xanh vực rồi xong rồi thôi. Mà hiện tại khó rồi. AD của họ cũng xanh. Baron nữa. Galio flying in after you, Kai'Sa Rakan being able to flank you from any angle, and it just works. And now they're in a position, 5,000 gold up, first setup on this next Mountain Drake, hoping to push us to a game 5. In that moment,
Này cái này thì hai bên đều dồn thành viên cho Viper với cả L à, nên là hai con đứa hai đi chơi game rồi. Từ mấy đứa top như kiểu Jack với cả con Gana đâu có động gì nhiều đâu. Con Gana thì tại đồng đội nó thắng nên là nó thắng teamfight, nó bắt đầu có đồ nhiều hơn con Jack. Rồi tiếp tục là ép. Bin vị trí đẹp nhưng mà thật sự là đồ hai đồ có thật sự là vòng được hay không? Viper không có tốc biến. Combo đẹp. Rakan có tốc biến, Galio có R. Cần người, nhưng mà cái này cần chọn vị trí đẹp để có thể R. Nhưng mà đối phương cũng có Galio R. Đây rồi. Galio không chơi game, Viper không chơi game, muốn Oni và Viper, hai cái siêu giang thế được bung ra. Viper chắc chắn là cover rồi, siêu giang thế là một chơi cover rất là mạnh mà. Nhưng mà L bay vào, L muốn Oni và Viper nằm xuống với ulti vị trí của Kaisa. Cái đội hình Oni đánh cái gì? Cái ông HLE lại trôi rồi, không có như là cái thật sự cover đâu. Đây không có spell ra đánh teamfight bị nó 450 cái chiếc quái vào người. Biết vấn đề của HLE đâu không? Ra phải đánh được ấy. Nhưng cái vấn đề của họ đó là họ ôm cánh phải. Nhưng mà ba cái bộ cánh phải của họ không ôm cái nào cả. Viper cô có Esrian thở không nổi rồi. Mai quẩy. Từ cái bên phía HLE đánh teamfight nhìn đúng lọ luôn á. Ý là cái pha đấy họ đánh rồng, họ ôm cánh phải thì đơn giản là ba cái bụi ở cánh phải đây, ba cái bụi này là phải phục tầm kiểm soát của họ. Nhưng mà họ để con Jack nó lọt vô cái bụi này dễ quá rồi đấy. Đấy con Jack này. Ý là làm gì Jack lọt vào đôi của này. Jack không đánh nó đi. Đấy. Con Jack vô đây Viper đúng khó luôn đấy. Đánh hồi con Jack ở cái sau xong mà đánh. Nhưng mà thỏ nói về vấn đề giao tranh rồi, bọn ôm cánh phải thì ba cái bụi này bọn phải có mắt tím, bọn phải có tầm nhìn. Đánh hồi con Jack ở cái sau nó làm bàn đạp cho những chất tướng như kiểu là Rakan, chất tướng như kiểu là Galio, Kaisa xong mà đánh. Con Jack không hai mà nó có thể tìm vị trí như thế được. Ở đấy Bin dính cũng quỷ á, nói chung Bin thì dính là đâu liên quan đâu. JK chỉ đơn giản là đứng cái bụi đấy áp ca là xong game được. Ở đấy có Jack đánh lại con Salad. Zeka trying to 1v3 and giving away his bounty at the end could be a tilter. That means to me he thought he needed to do that. They still had the lead. You cannot give away that 800 gold in that situation. BLG's back in it. But Mountain Soul in 2.5 minutes. That can be the next war cry for BLG. But Hanwha already snuck away a Baron. Để cái đam là cái pha mid chứ pha teamfight rồng có đâu gây đam đâu. Cái pha đứng ở mid rồi, có tính bộ. Crucial items that can really be the difference maker, that can keep you here at this World Championship, or that could send you back home empty-handed. As Peanut is Pha đấy thọc như là thằng chắc đâu có thua đâu. Ấy. Rồi siêu thấy được bung ra nhưng mà đối phương toàn là những sát thương vật lý, tốc biến này được nhưng mà vào thế thua rồi, toàn những chiêu cuối để tấn công nhưng mà lại phải dùng để chạy đây sao đánh. Đánh hồi trong tự nhiên mất 2 spell rồi. 30 giây nữa Baron mất 2 spell siêu đáng thế, what the fuck? Bắt tháo. There. But these are the same traps Hanwha set for FlyQuest. The same traps that are catching BLG. And just when it looks like BLG had got their footing, it's Hanwha fighting back now. They're going to be able to get the mid lane turret, but how much more can BLG go for? I don't think they have the cooldowns for this. But Baron's in 7 seconds. Knight is up in 20 seconds. A 20-second difference. I think they're just gonna rush it. Nhìn Baron không có siêu hùng dáng thế. Có lẽ sẽ phải bỏ Baron rồi. El không có đồ chơi nhưng mà vẫn muốn đánh thì vị trí của BLG họ muốn câu giờ cho cái này tự nhiên đáp xuống. Nhưng mà ai sẽ là người làm bàn đạp đây? El không có spell, Viper gần như đang free 4 đồ có giáp biến thần có tốc biến. Bin bay vào bết được đồ. Tiêu Galio tới nhưng mà Bin chắc chắn là sẽ phải nằm xuống rồi bết cái gì nữa. Đồng đội có được chơi game đâu. Phòng thủ được con Baron mà vẫn phải pốc, cần pốc eo ơi. Được Baron nữa, ra mid đẩy cái này Baron thì sao? Được Baron thì sao? Được không muốn tên Baron mà sao tiến ra để mid rồi? Xuyên thì vẫn đang muốn kiếm con mình đồng nguyên lần thứ 5. Đúng Xuyên là làm việc đúng tại vì có thể hồi máu chứ eo phải đứng ở đây nãy giờ chứ. Vì W tốt, có máu tốt.
Truyền level 16 EL không có CPL, EL vẫn có cho mình chiêu cuối. R Galio đã hồi lại, on có bàn đạp ở đây, RW vào ấy. Ấy, on. Ấy. Điều thế được bùng ra, on vẫn chạy được nhưng mà không, on nằm xuống rồi. W Galio và Galio không có tốc biến. Gna nhảy vào, Gna xử lý kỹ năng gì vậy các bạn? Kinet, Galio siêu dáng thế, eo bắn được, chắc chắn là eo bắn được rồi. Này cái khó rồi, không có tầm nhìn, có tầm nhìn. Đánh ác, hồi lại rồi, luôn. Chưa luôn. Mình lỗi. Mà game nhìn ác đây. Có rồi, HLE rồi. Mất tap tinh thần diver, hết đồ chơi rồi. Đồ chơi của họ nó hồi lại lâu hơn thôi cái đối phương. Pha này on W cái what the fuck. Yeah, ăn W thì đúng rồi nhưng mà timing chuẩn chim chứ. Đợi người ta lấy tầm nhìn cái gì. Pha này Gna cái pha này nhìn quen dữ vậy. 7 nô nhảy lên cái what the fuck là sao? Chấp người luôn. And then Elk sidestepping Zeka's Silas at the end to make sure it's a trade. Sidestep Fatty. Cái xà quá, nhìn nó ác. And he almost gets all of them. The stopwatch on Peanut's ultimate. The sidestep from Zeka's chains. And he's barely able to get it. And you can see Sean, the delight. Khó thôi, HLE rồi. Tiếp tục là cái xà ăn mạng. Rồi, hết đồ chơi từ vị trí của HLE. Rakan có tốc biến. AD hồi spell, Viper sống kiểu gì đây, không giáp viên thần, không tốc biến. Onin vào vị trí của On nhưng mà Onin fail rồi, nhưng mà vẫn có hiệp dụng dáng thế. Làm mà làm được hay không? Bin vẫn chưa vào góc, On lại trôn nhưng mà W được vào. Onin được vào vị trí của Viper chắc chắn là sẽ phải nằm xuống cover của gì. Nhưng mà El không có đồng hồ, El cũng phải nằm xuống nhưng mà Swin đang bắn. Ta đánh 4 luôn ạ. Nhưng mà Zeka đang quẩy, W trượt rồi. Zeka A trượt. Viper đúng khó sống luôn, nó chả biết sống kiểu gì. On nhìn trôn như thế cũng khá. And it's once again Zeka against the world as Delight is trying to canter his way out of this one and he might be able to get that flash to a game này kiểu không thấy con Gna nó làm gì nữa. Bản đánh nhau loạn quá. Con này Viper gánh được, không có đồ này, không có đồ kia thì đối phương Onin mấy tỷ cái Onin sao mà đánh. Rắc nó có tốc biến vào xong rồi bị chính sơ tôn không có thanh tẩy. Giờ cái xa vô bắn thì không lại. Các bạn nó cái xa xanh quá. But Sean has been magnificent in these fights thus far. The fact that you pick off Elk, you think that Hiện tại đồ chơi của họ bắt sắp hồi lại nhưng mà mất Baron, mất cho mình là linh hồn rồng đánh cái gì nữa. Chung là mấy ông BLG toàn thì thắng trôn vãi tiền mất Baron xong rồi các thứ. Vâng ha, cái này không kiểu này cô có S chơi Lucian Nami đỡ nổi cô SofM. Được các nhưng mà HLE không phù hợp. Cái đội hình của họ đúng phù hợp để chơi Lucian Nami được đó. Đối phương dám pick Kinred ở shot thứ 4. Rồi Kaisa Rakan đánh với Lucian Nami mai đánh luôn đó. Mà HLE thì cái delay là mỗi người chơi không có đánh Nami được. Hoặc là không đánh. Nhưng mà họ đánh Real với cả Fortune cũng được mà, đâu liên quan đâu, họ vẫn gánh mà. Cái là đâu, vấn đề đâu phải do họ. Cái này họ gánh ác cái chứ. Bin also now level 17 jacks, 3.5 items, really just able to free hit throughout this fight. And there's too many things flying at Viper for Viper to stay alive. Yeah, and it's shown again, like dodging away from Zeka on the chains, having that black cleaver to make him somewhat tanky and also shred for people like Bin. But Elk just going to push out this wave. I looked at that map, there was a lot more red members on that top half of the map, so he will be fine. Yep, it was, and they will start to push in. When it was Zeka that was backing, I was thinking maybe he's going to look for something there, but like you say, a lot of bad guys in the area, and now, with that Mountain Soul, with the Baron buff, now rotating around BLG, this is a huge advantage for them. Not represented in the gold or in the items just yet, but the game state should be a massive balloon of wealth to be bị out skill nặng rồi, khó thắng. Kinred 3 đồ rưỡi, Kaisa 5 đồ, Jack 3 đồ rưỡi rồi.
Nhưng mà đội hình lao vào này không biết là để được trụ không. Bên này Galio bị drop lại E để cancel CC, nhưng mà làm gì có sát thương từ bên kia đâu. Có từ mình tele, có lẽ phải tele lại. Rồi Bin đẩy trụ này. Tele để cover Bin luôn, có Kaisa mà Bin cứ đánh thoải mái ấy. Kiểu có Kaisa với Galio nó có những cái chơi bay ấy. Cái đúng kiểu cái này thể hiện những cái gọi là của khu vực các mọi người. LPL thì đánh những chất tướng như này rất là hay, kiểu nó thiên hướng với kỹ năng cá nhân, xử lý của kỹ năng con tướng á. Còn bên phía LCK thì nó thiên hướng về macro rất là nhiều luôn á. Những vấn đề của game đấu HLE có phải toàn là đi đường. Xử lý con tướng á. Nhưng phía của BLG gặp phải thì toàn là xử lý macro mấy thứ mà. Đó, phải đánh cái gì nữa. Bay vào luôn không? Làm có tay nào? Eo bay vào, on lao vào luôn rồi kìa, on lao vào chung dáng thế bung hơi trôn nhưng mà không ảnh hưởng gì mấy. Bão đạn được bung ra, on tí thì chết. Cái dáng thế bên này cũng được bung ra. Cái gì nữa? Bin back về vô tình ra bên thần, tele lại để đánh cái water. Tele không? Không tele. An toàn. Đợi bronze sau. Không trôn. Nghĩ là trong cặp bộ 5 thì Duran thắng được Bin nào nhé? Cảm thấy Duran nó gặp Bin như kiểu lộ nguyên hình luôn. Anh với mấy đứa khác còn ok, có thế có game thắng, có game hòa, có game thua, mà thua có xíu. Anh với Bin thì cảm thấy toàn thua nặng không à, kiểu bị thua nặng ấy. Miraculous, desperate last stand. Mountain Soul, 3 inhibitors down. BLG fill in their pockets. Oh, look at the items. Look at the items on Elk right now. Max item Kaisa. Trời, cái gì cái đồ mới này, cái đồ này là đầu tiên được lên trong tải đấu chuyên nghiệp rồi sao chứ? Ở trong chung kết thế giới thì chắc là đúng hơn. Cái đồ này chỉ số nó bị ít ấy. Quá ít về giá thành. They deserve to be in the top contenders of 2024, but Homwa have to find some way to prevent them. Zeka nearly at its full items. Maybe he can make it work on this Silas. This has been the pick of the series, but he might be about to get picked as nice. Đây khó rồi, cái này thua chắc rồi đấy. Scaling is something we haven't really been talking about because it feels like the game hasn't let us, but Shun is so incredibly powerful now, despite not having very many marks early on. He has 7 at this point in the game, and he can shoot them from so incredibly far away. One Nexus turret stands in the way. Trying to walk it in. Between BLG and another date with Weibo in a best of 5, and they're pretty good at those. They're now going to dive in, looking to finish này, this one. Nhìn vào. Hơi trôn rồi, không trôn. Đánh nào không à? The number 1 seed from the LPL struggled in Swiss. They were 1 game away from elimination. Đi ra chào giữa chào khán giả gì? All sins are forgiven. They will now move on to the semifinals. And that deja vu only continues here, as it was Genji with Delight, Doran and Peanut that fell in the quarterfinals last year, and once again it has happened. BLG now a date with Destiny. Là HLE thắng được mỗi game đấu Viper đánh Ezreal. Nghe lỏi. Yeah, I don't know. I want to hear what Emily Rand has to think of that series. Yeah, my word, I am stressed after that one. Yeah, please let us know, guys. How did it go? I think that was one of the best games I've seen at Worlds of League of Legends. I just have to say it, and I'm equally heartbroken for HLE and for Peanut as I am happy for BLG, but it is right now HLE that we see taking their final bow at Worlds. Maurits. For me, even though the score looks worse, Cái gì mà cái bà con cừu ấy. I think he had a redemption moment in this series nonetheless. I think that he played his best game. The problem was it just wasn't. Cái phim hoạt hình Bin hay coi cái phim cái gì mà sói đen cừu trắng ấy. Tiếng Việt nó là cái gì? You said it all there, right? BLG, you felt the momentum shift. I
À con dê à? Cừu chứ. Tiếng Trung bên đấy gọi là cừu. Lạc. And I just had a feeling like this whole game, even when they were down early, Cừu vui vẻ và soi sáng. going to win. They had just been playing better. They drafted a really strong scaling composition. The double AD carry threat worked out really, really well. Even though there's some positive interactions, with the Poppy making it hard to actually play this Kindred, Shun played it safe. He farmed up, and even in these late game fights, even if you lose your AD carry, it didn't necessarily matter because they had the Kindred who was dealing so much damage. Well, and to be in this position and be like, okay, Shun, like it's your time. You came in, you subbed. We're having such issues in the Swiss stage. He comes in. This is one of his signature picks. And they draft this composition. They know they can execute. The big thing for me is we set this up as an 80 carry battle. Ba là trận nào ấy à? And Elk came out ahead, not necessarily because it was like him versus Viper, but because BLG set up Elk so well to succeed. I mean, his mechanics in that fight by Baron was mind-blowing. Like, that literally had me jumping up and down screaming. It was insane. Like, that is one of the best team fights I've seen from an AD carry that at Worlds ever. This is why you should watch it now. More people should watch it. It's fun. Có T1 kiểu đúng hai dấu hỏi chấm luôn. Here's a graph. Oh, we can get the actual. Oh, nice. You can see it from his position. Come on, you picked it up. Come on, tell me. Yeah, I mean, I think it was just incredibly impressive. He obviously bides his time. This is a fight with a lot of threat on him. This isn't the Mấy ông BLG đánh vào thấy thắng không? Cứ làm content không? Cái gì MRW, Bobby cancel cái pha này xong rồi các kiểu các thứ. SofM vía đỏ. Chúc em live vui vẻ. Cố W cái mắt cái hai chuột phải, cái mắt tím ai cắm ra chí mạng rồi. Không có mắt tím rồi cảm thấy game này cúp rồi. It's just nuts to watch the guy play. And he didn't even get to use his ult. Thơm án các bạn. And Peanut actually canceled it, so he got stuck over the wall. But still, ba người. The impact. And you know, obviously, I was rooting for Hama, but you can't be mad after a game like.